Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Toàn dân xuyên không đến thế giới sinh tồn, khởi đầu mỗi người một mảnh đất. Mỗi sinh linh đều phải tự xây dựng căn cứ của mình mỗi ngày, chống lại zombie, cố gắng sinh tồn. Đây là thế giới tập hợp mọi chủng tộc trí tuệ trong vạn giới. Chào mọi người, ta là Lâm Vũ. Hoan nghênh đến với thế giới mới do ta sáng tạo. Tất cả mọi thứ nơi đây, chỉ cần các ngươi niệm thầm trong lòng vừng ơi, mở ra, sẽ rõ ràng ngay. Chúc các ngươi sống vui vẻ. Âm thanh vừa dứt, trực giác mách bảo cô gái đây không phải đóng phim, càng không phải diễn kịch. Cô có lẽ đã xuyên không rồi. Mở hệ thống. Phát hiện ngươi sở hữu Thái Sơ Bạo Kích. Đang đổi kỹ năng cho ngươi. Thái Sơ Bạo Kích. Lâm Vũ bản năng nhìn về hạt châu vàng trong tay. Viên châu đó ngay lập tức phát sáng, rồi hòa vào cơ thể của cậu. Chúc mừng ngươi nhận được kỹ năng duy nhất, Thái Sơ Bạo Kích. Thái Sơ Bạo Kích. Hành động tiếp theo của ngươi sẽ có hiệu suất tăng gấp 100 lần. Thời gian hồi chiêu là một ngày tự nhiên. Thưởng thêm 3 lần bạo kích, hiện tại còn 4 lần. Tên kỹ năng bá đạo vậy cơ à, lại còn là kỹ năng duy nhất. Nhìn kỹ lại mới phát hiện, không chỉ tấn công mới bạo kích, làm đồ gỗ, mở dương báu, khai thác, chặt cây, bắt cá, đều có thể bạo kích. Có thể bạo kích phẩm chất, cũng có thể bạo kích số lượng, tùy vào vận may quyết định. Tuy nhiên cũng có giới hạn, ăn uống tốt nhất đừng để bạo kích, không thì cơ thể sẽ bị nổ tung. Công trình cũng không nên bạo kích, lớn quá sẽ gây hư hại, sẽ phá hỏng tường không khí của lãnh địa. Cậu nhìn xuống chỗ gần chân mình, ở đó có nhiều công cụ đang nằm, còn có một số hạt giống đóng gói. Đây chính là vật tư khởi đầu. Mở bảng thông tin, một loạt dữ liệu hiện ra. Người thử thách, Lâm Vũ, mã số, địa cầu đến Hạ Quốc, điểm đánh giá căn cứ, 0 điểm, sức mạnh 13, thể chất, nhanh 14, 13, Lâm Vũ hiểu rõ. Điểm căn cứ có thể nói là cốt lõi của việc sinh tồn và mạnh lên, nhưng hiện giờ, quan trọng nhất là phải sống sót. Cậu điều khiển giao diện ảo để mở kênh thế giới, phát hiện tình hình hoàn toàn hỗn loạn. Chuyện gì thế? Chuyện gì thế? Tôi rối loạn hết cả đầu óc rồi. Hu, tôi muốn về nhà. Mọi người đừng hoảng, đây là ký viện trong truyền thuyết, chúng ta chia tay vận rủi, sắp gặp may rồi. Tinh linh, trong căn cứ của tôi có một cô nàng tinh linh xinh đẹp quá. Thông báo, kênh thế giới có giới hạn thời gian phát ngôn, mỗi ngày chỉ nói được một lần. Mọi thứ đã rối tung rối mù cả lên. Cậu biết thời gian rất quý giá, lập tức có kế hoạch ngay. Buổi sáng gieo trồng nông sản, buổi chiều dựng nhà gỗ tạm. Vừa định trồng hạt giống ngô, thì cậu bỗng nghĩ tới một chuyện. Chẳng phải còn 3 lần bạo kích sao? Sao không thử một lần? Niệm thầm trong đầu, bảng thông tin hiện thông báo, hành động tiếp theo chắc chắn sẽ bạo kích. Hiệu suất tăng 10.000%. Lâm Vũ gieo xuống một hạt giống thảo dược. Hạt giống thảo dược có thể mọc thành cây chữa trị vết thương, có xác suất rất thấp để biến dị. Thời gian trưởng thành 30 ngày. Phép màu đã xảy ra. Hạt giống vừa gieo xuống lớn lên nhanh chóng thấy rõ bằng mắt thường. Chỉ trong chốc lát đã biến thành hình dạng nhân sâm, lại còn to bằng bàn tay. Nhân sâm giúp bổ khí hoạt huyết, kéo dài tuổi thọ. Sau khi dùng, tăng vĩnh viễn 2 điểm sức mạnh, tăng 2 điểm thể chất, thêm 2 năm tuổi thọ. Lâm Vũ đổ mồ hôi ướt cả người, ngay lập tức cảm thấy toàn thân khoan khoái, sức lực dồi dào không cạn. Xem lại bảng chỉ số, đã mạnh lên thật rồi. Theo đà đó, Lâm Vũ khai phá luôn 3 mảnh đất trồng, lần lượt trồng ngô, lúa nước và thảo dược. Bước tiếp theo là xây nhà gỗ. Lâm Vũ đảo mắt nhìn khắp nơi, rồi cầm cưa đi về phía một cụm rừng nhỏ. Kịch bản: thêm một đơn vị gỗ, thêm một đơn vị gỗ, thêm một đơn vị gỗ. Sau 3 tiếng đồng hồ, đã tích lũy được 80 đơn vị gỗ. Lâm Vũ nhấn chọn mục nhà gỗ nhỏ. Xây nhà gỗ cần tiêu hao 30 gỗ và một ít bạc. Xác nhận hay không? Bạc là đơn vị tiền tệ phổ dụng ở thế giới Lâm Vũ. Mỗi người được cấp 100 điểm bạc lúc bắt đầu. Xác nhận xong, trước mắt lóe lên ánh sáng. Một căn nhà gỗ nhỏ liền hiện ra. Bước vào trong xem thử. Bên trong chẳng có gì cả. Nhà trống trơn 4 bề. Lại tốn thêm 10 đơn vị gỗ. Là một chiếc giường gỗ đơn giản, một cái bàn gỗ, có thể dùng được. Xem lại thời gian, bây giờ đã là buổi chiều. Làm từng này việc rồi, sức lực được cho ban đầu cũng đã cạn sạch. Phải rồi, hồ chắc chắn có cá để câu. Mở bản đồ thì phát hiện giữa hồ có một chấm đỏ. Theo giải thích thì, chỗ nào có chấm đỏ trên bản đồ, nghĩa là có đơn vị thù địch cố định. Có thể là bộ lạc người nguyên thủy, cũng có thể là mãnh thú gì đó, đã không câu được cá. Vừa nãy hình như thấy đồng bằng có dâu rừng. Nếu không nhìn nhầm thì, những quả dâu này đã chín mọng rồi, không hái ngay thì sẽ bị hỏng. Lâm Vũ xách giỏ lên và lập tức xuất phát. Cậu nhanh chóng đi đến một bụi cây và bắt đầu hái. Tổng cộng hái được 3 quả dâu rừng. Cậu lấy một quả cho vào miệng ăn thử. Ngon quá, rồi ăn liền 2 quả nữa. Cảm giác đói bụng trong dạ dày giảm đi đôi chút. Sau đó cậu nghĩ tới một chuyện. Nếu dùng bạo kích để hái dâu, liệu có thể một lần được 100 quả không? Ánh mắt cậu nhìn về phía một bụi dâu khác xa xa, rồi nhanh chóng bước tới, niệm thầm trong lòng một câu, dứt khoát hái xuống một quả. Bạo kích gấp trăm lần được kích hoạt, tỷ lệ thu được của hiếm tăng 10.000%. Nhìn lại của trong tay, đúng là không phải quả thường, mà là một quả to đỏ như quả táo.
Chu Long của, sau khi dùng, vĩnh viễn tăng 5 điểm sức mạnh, tăng 2 điểm nhanh nhẹn. Trong vòng 3 ngày giữ độ ẩm cơ thể ở mức 100% và kháng được muối mỏng cùng bệnh tật. Chúc mừng, bạn thu hoạch thiên tài địa bảo, nhận kinh nghiệm trồng trọt. Cấp độ trồng trọt từ NV1 tăng lên NV2. Tuyệt thật, cậu ăn luôn của ngay tại chỗ. Cảm thấy cơ thể tràn đầy sức mạnh, bảng chỉ số cũng thay đổi theo. Sức mạnh 20, thể chất 16, nhanh nhẹn 15. Chỉ trong một ngày ngắn ngủi, cậu đã từ mức trung bình của người trái đất đạt đến mức trung bình của người vũ trụ. Cậu tiếp tục hái dâu rừng, dành ra 2 tiếng đồng hồ, cậu đã thu hoạch toàn bộ dâu rừng ở đồng bằng. Đây một giỏ lớn, vừa đúng 100 quả. Lúc này trời đã sẩm tối. Lâm Vũ, người đã làm việc cả ngày, đến bên con suối nhỏ nhánh phụ của hồ, dùng tấm gỗ hứng nước để tắm rửa. Khi chuẩn bị nằm xuống tấm gỗ, đột nhiên còi báo động vang lên. Cảnh báo, khu vực số 9527 nơi bạn đang ở, có một bầy sói hoang đang xuống núi kiếm ăn. Chúng sẽ hành động rải rác, có thể tấn công ngẫu nhiên các căn cứ sinh tồn. Hãy chuẩn bị sẵn sàng. Ngay lập tức có người hét lên trên giao diện chat. Chuyện gì vậy? Mới ngày đầu mà đã có tấn công. Nguyện nữ thần vĩ đại bảo vệ mọi sinh linh. Mình bị tập kích rồi. Mọi người đừng hoảng. Ai có nhà thì trốn trong nhà, không thì trèo lên cây. Nhất định đừng bị thương. Bị thương mà không có thuốc thì tòi. Xem ra đêm đầu tiên đã có người bị loại. Mà cái giá của việc bị loại là cái chết. Tiếng sói tru vọng lại từ xa. Lâm Vũ nhìn ra ngoài cửa sổ, thấy 2 con sói hoang đang lắc lư tiến lại gần. Mỗi con to cỡ bằng một con bê nhỏ. Chẳng mấy chốc ánh mắt chúng đã tập trung vào căn nhà gỗ của Lâm Vũ. Soi sàm đến giã tính 80%, loại chủ động tấn công. Lâm Vũ thấy bầy sói đi vòng quanh căn nhà, có vẻ không làm gì được người bên trong. Nhưng khiến cậu tức giận là chúng bắt đầu phá hoại ruộng vườn. Mất ruộng thì không sao, nhưng mất hạt giống thì không được. Hạt giống thì chỉ có một ít thôi. Cậu liền cầm gậy gỗ lao thẳng ra ngoài. Một con sói lao đến tấn công ngay tại chỗ. Lâm Vũ né sang một bên, tránh được cú nhảy. Thấy con thứ hai cũng lao lên, Lâm Vũ ném luôn gậy vào đầu nó. Bạo kích gấp trăm lần được kích hoạt đến đòn tấn công tiếp theo. Sức mạnh tăng lên 100 lần. Đầu con sói bị đánh nát thành máu thịt lẫn xương vụn, chết ngay tại chỗ. Cậu lập tức nhìn sang con sói còn lại. Con sói xám này dường như đã bị dọa sợ. Lâm Vũ lao đến, đá mạnh một cú vào eo nó, đá văng nó ngã lăn xuống đất, rồi đạp lên đầu con sói, chuẩn bị kết liễu nó. Bỗng nhiên trong lòng cậu lóe lên ý nghĩ, chẳng phải còn một lần bạo kích sao? Thử thuần hóa sói này xem sao. Hoặc bị ta thuần phục, hoặc chết. Kích hoạt bạo kích gấp trăm lần. Tỷ lệ thuần hóa tăng lên gấp 100 lần. Thuần hóa thành công. Cấp độ thuần hóa của bạn đã tăng lên NV2 đến sói xám. Sức mạnh 9, thể chất 12, nhanh nhẹn 14. Lâm Vũ buông chân ra. Sói xám lập tức bò dậy, nhìn chân cậu một cách dễ dàng. Tên cậu sẽ là Anh Đại. Ngay sau đó, Lâm Vũ nhìn về phía xác sói xám kia, kéo nó đến bên suối nhỏ, bắt đầu phân loại các loại nội tạng, vứt xuống suối, nhưng lại thu hút được đàn cá. Nhiều cá tụ tập đến, cạnh tranh nhau ăn nội tạng. Cá nhỏ chỉ bằng ngón tay, cá lớn trông nặng khoảng 2 đến 3 cân. Lâm Vũ vui mừng khôn xiết, lấy một ít đá chặn hai đầu suối lại. Trông giống như một cái ao cá nhỏ, dù không chắc chắn có giữ hết cá được không, nhưng chắc chắn sẽ không ít. Sau khi chế biến cá xong, Lâm Vũ dùng bật lửa nhóm một đống lửa, nướng thịt sói cho khô và muối chua, bảo quản lâu dài. Lúc này còi báo tấn công đã kết thúc, giao diện chat khu vực lại sôi động. Mọi người có sao không? May là tao biết trèo cây. Bọn nó không bắt được tao, nhưng chúng đạp mất của tao trồng. Sau tấn công chắc chắn sẽ có giao dịch. Không nói nhiều, ta đi xem chợ giao dịch đã. Tao cũng đi, Lâm Vũ nghĩ thầm. Mở chợ giao dịch luôn. Cây trồng giống, kiếm gỗ, rào gỗ các thứ, sàng sắt, lưới đánh cá giá đều không cao. Mọi người cũng không có tiền, vật phẩm thực tế không có nhiều người mua. Nếu bán của than tổ, có thể kiếm được chút tiền. Hơi tiếc là hạn sử dụng chỉ có 3 ngày. Không bán thì phí lắm. Lâm Vũ mỉa mai đẩy giá mỗi của lên 8 tỷ. Đợi một lúc, không ai hỏi mua, cậu liền đăng tin ở kênh Thế Giới. Có người bán cổ phiếu Pinetus ở chợ giao dịch. Nhanh đi mua đi, 1 giây, 100 cổ phiếu bị tranh mua hết. Tài khoản Lâm Vũ có thêm hơn 250 tỷ, chắc là cậu đặt giá quá rẻ rồi. Cậu phát hiện xung quanh đầy rết, rán, ruồi, muỗi, tất cả đều xếp hàng, nhờ da của Phật thủ. Mình có 3 ngày khả năng tránh côn trùng. Lâm Vũ tò mò, đi lại gần đám côn trùng, chúng vội vàng chạy trốn. Côn trùng cũng là thức ăn mà, lượng calo còn cao hơn thịt bò, vị thịt gà giòn tan. Cơ hội hiếm có, cậu liền dùng một cành cây nhọn, xiên những con rết như vậy. Dự định thu thập một số làm thành món ăn, hầm thành món đặc sản đen tối. Không ăn thì có thể đem lên chợ bán. 1 tiếng sau, đã bắt được khoảng 40 đến 50 con rết và các loại côn trùng. Hiệu quả rất cao, nhận được đặc tính cá nhân, kẻ thù côn trùng đến dị giới, gây thêm 10% sát thương lên tất cả côn trùng. Miễn nhiễm 10% sát thương từ côn trùng. Tăng 2 điểm nhanh nhẹn vĩnh viễn.
Còn có đặc tính cá nhân khác. Lâm Vũ biết đặc tính cá nhân rất khó nhận, chỉ có may mắn hoặc tình cờ mới có thể nhận được những năng lực đặc biệt này. 1 sao là thấp nhất, 5 sao là cao nhất. Sau khi đang bán một phần thịt sói, cậu tiếp tục bắt côn trùng. Vài tiếng sau, đặc tính kẻ thù côn trùng được nâng lên mức 5 sao. Nhìn lại bảng chỉ số, sức mạnh 20, thể chất 26, nhanh nhẹn 27, thật là tuyệt. Chỉ trong một ngày, đạt mức sống trung lưu vũ trụ rồi sao? Lâm Vũ cuối cùng không chịu nổi nữa, quay về nhà gỗ ngủ. Sáng hôm sau, Lâm Vũ tỉnh dậy từ từ, cảm thấy tinh thần tỉnh táo, xem qua tin nhắn hệ thống. Quả nhiên, 10 miếng thịt sói hôm qua đã bán hết. Tài khoản hiện có 3.400 bạc. Tiếp theo cần mở rộng căn cứ sinh tồn. Tường gỗ quá yếu, phải thay bằng tường kiên cố do hệ thống xây dựng. Nhưng gạch đá thì tự làm, cần một con dao cắt đá. Mua đồ cũng có thể được chí mạng sao? Cậu thầm niệm trong đầu. Chọn mua trong cửa hàng hệ thống, dao cắt đá giá 100 bạc. Bạn mua dao cắt đá và kích hoạt chí mạng 100 lần. Nhận được món đồ trị giá 10.000 bạc, Thiên Cung Đao. Thiên Cung Đao sắc bén và nặng nề, là một vũ khí lợi hại, cũng có thể dùng làm công cụ. Tăng nhẹ hiệu quả cắt, đào bới. Một thanh đao đen xuất hiện trong tay, mua đồ cũng có thể chí mạng. Lâm Vũ bước tới tảng đá, sẵn sàng khai thác. Một nhát chém. Khối đá cứng rắn bị chém làm đôi ngay tại chỗ. Một nhát đứt lìa. Ở thời cổ đại chắc cũng được xem là thần binh lợi khí rồi. Lâm Vũ ngay lập tức bắt đầu chém đá điên cuồng. Chỉ nửa tiếng đồng hồ, đã cắt ra 1.000 viên đá hình chữ nhật. Nhìn vào khu vực chat. Tối qua thế nào rồi? Mọi người vẫn còn sống chứ? Muỗi chớt mẹ mày. Tôi ít nhất bị hút máu một lần, đau chớt đi được. Bọn côn trùng trong đấu trường ảo đã thách đấu loài người trái đất. Tiền cực thắng thua là 2.000 bạc. Lâm Vũ nhấn vào đấu trường ảo, phát hiện giao diện nơi có võ đài. Phòng chat như nổ tung, hai bên lời qua tiếng lại. Người trái đất toàn là kẻ hèn nhát, chửi rủa thì có ích gì, đánh đi, đồ vô dụng. Người trái đất còn thua cả côn trùng. Toàn lời lẽ tục tĩu, nhiều người đàn ông cứng rắn của trái đất đã không chịu nổi. Nhưng ngay cả khi muốn đấu, cũng phải trả trước 2.000 bạc. Thắng được 4.000 bạc, thua mất 2.000 bạc cho bên thắng. Người chiến thắng không chỉ được người xem mong đợi, mỗi người còn phải trả 10 đơn vị bạc. Số tiền này cũng vào túi người chiến thắng. Người trái đất 20 bí mật trả bạc vào đấu trường. Mọi người đều trả bạc để vào xem trận đấu. Lâm Vũ cũng đứng trước xem, màn hình ảo xuất hiện trước mắt. Bên trong là một phòng rộng khoảng 500 mét vuông. Hiện có 2 người đứng đối đầu trong phòng. Con côn trùng kiêu ngạo kia là một quái nhân mặt mũi xung khắc. 2 cánh tay người đàn ông như lưỡi liềm của con bọ ngựa. Phía sau có một đôi cánh mỏng, nhìn là biết thuộc loại bọ ngựa. Còn người bên nhân loại cũng là một người đàn ông, nhưng người này che giấu số hiệu và diện mạo, chỉ thấy hình dáng khỏe mạnh, không nhìn thấy mặt. Hai bên đối đầu bằng nhân vật ảo. Quái nhân bọ ngựa tấn công với tốc độ cực nhanh. Người đàn ông phản ứng và né tránh. Lưỡi đao dài trên tay anh lập tức vung lên. Lưỡi liềm của bọ ngựa chém đứt lưỡi đao dài. Tiếp theo là một cú quét ngang chém người đàn ông. Knockout. Bọ ngựa chiến thắng 4.444, thời gian 2,3 giây. Vẫn là 2.000 bạc. Người trái đất dám đến nữa không? Người trái đất 20 bí mật trả 2.000 bạc. Vào phòng đấu, người đàn ông này, thân hình không như lực sĩ cơ bắp cuồn cuộn, nhưng trông lại rắn chắc và khỏe mạnh. Thanh đao đen trên tay lại khiến người ta cảm thấy rùng mình. Không cần nói cũng biết đây chính là Lâm Vũ, người côn trùng. Chỉ sừng đường dưới đế giày mà ngước nhìn chúng ta, loài người. Bạn nói gì cơ? Bọ ngựa côn trùng lao lên. Lần này rõ ràng mạnh mẽ hơn. Đặc tính kẻ thù côn trùng kích hoạt, công thủ tăng 50%. Lâm Vũ đột nhiên kích hoạt phòng thủ, tốc độ bộc phát dường như còn nhanh hơn cả đôi cánh bọ ngựa đang vỗ. Nhát đao dài của Lâm Vũ trong giây lát, chiếc cánh trước của bọ ngựa đột nhiên biến thành cái khiên, trực tiếp chặn lại cú tấn công chớp nhoáng của bọ ngựa, rồi một nhát chém thẳng vào thân bọ ngựa, chém bọ ngựa làm đôi. Knockout. Người trái đất 20 chiến thắng, thời gian 1,6 giây. Cả phòng chat lập tức bị người trái đất làm tràn ngập. Bất bại, ai đây bất bại vậy? Chớp tiệt. Cao thủ võ lâm, đúng là cao thủ võ lâm rồi. Anh thật tuyệt vời, xin cho biết tên, xin phát, xin được kết bạn. Bọ côn trùng chỉ đáng để ngước nhìn dưới đế giày. Đẹp trai quá, quá đẹp trai. Bạn đã chiến thắng đối thủ, để tiện cho lần vào đấu trường ảo sau. Bạn có thể để lại một bí danh. Bí danh, vậy gọi là Vũ nhé. Là tên người Hoa. Anh Vũ, bạn là anh hùng trong lòng tôi. Bất chấp mọi lời bàn tán trong phòng chat, Lâm Vũ trực tiếp thu tiền, không thể rút lui. Nhìn vào tài khoản cá nhân, số bạc đã lên đến 6.800. Để tôi xem có thể mua gì hay ho. Anh mở cửa hàng ra xem. Ở cửa hàng 1 tháng được đánh cơ rít 1 lần. Tháng này đã dùng hết lượt. Cửa hàng còn giới hạn lượt cơ rít. Cứ tưởng được cơ rít vô hạn chứ.
Lâm Vũ mở bản đồ, nhưng phát hiện góc phải trên bản đồ có một hàng chữ nhỏ màu đỏ, ấn vào xem. Thông báo khẩn cấp, trước khi kết thúc tháng sẽ có một đợt tấn công cường độ cao. Cường độ tấn công sẽ mạnh hơn các sự kiện ngẫu nhiên bình thường, là mối đe dọa lớn nhất với các thử nghiệm giả lập. Các bạn xem bản đồ, có thấy thông báo tấn công cuối tháng không? Thật là choáng váng. Phải làm sao đây? Tôi và các chị em mới vừa dựng được nhà gỗ. Mọi người phải cố gắng sống sót nhé. Phải tăng tốc xây dựng tường bao, các công trình phòng thủ ở căn cứ cũng phải sắp xếp hàng ngày. Cẩn thận nhìn giao diện nghiên cứu, xem kỹ các kỹ năng công nghệ phòng thủ. Giai đoạn đầu có bẫy, tháp bắn, tháp quan sát và những thứ tương tự. Nhưng ánh mắt của Lâm Vũ lại hướng về một thứ, nỏ tự động phóng tên, có thể lắp trên tường bao. Các điểm như tháp bắn sẽ tự động bắn tên và nhắm vào kẻ địch. Đối với căn cứ chỉ có một người, không nghi ngờ gì là lựa chọn tốt nhất. Nhưng muốn mở khóa cần có một nghiên cứu tiền đề. Kinh phí nghiên cứu 5.000 bạc vẫn có thể chấp nhận được, nhưng nguyên liệu xây dựng thì phải tự chuẩn bị. Trước cuối tháng, phải xây được tường thành kiên cố và mở khóa. Công nghệ tự động, tạo ra hệ thống tự động. Lâm Vũ trực tiếp tiêu tốn 5.000 bạc, mở khóa công nghệ lõi phòng thủ tự động. Vác đao thiên cung, mang theo dao đi tới mỏ quỹ Bước vào hang động, Lâm Vũ không nói gì bắt đầu đào khoáng. Đào khoáng thất bại, kinh nghiệm đào khoáng của bạn tăng lên. Do cấp độ đào khoáng, thất bại là điều bình thường. Lại một nhát đao không thể chọn, lần này rơi xuống một viên đá đen. Chính là thành quả của việc liên tục đào khoáng đen trắng. Chẳng mấy chốc bên cạnh đã chất thành một đống nhỏ. Cấp độ đào khoáng lên NV1. Cuối cùng cũng thăng cấp. Đúng rồi, làm sao mà vận chuyển đây nhỉ? Lâm Vũ thổi một tiếng còi nhỏ. Quân tử đang tuần tra cánh đồng. Anh Đại lao vội đến, chốc lát đã xông vào bọt nước. Anh Đại, đi lấy 20 khúc gỗ tới đây. Siêng năng liền đi ngay, rất nhanh đã chuyển được 20 đơn vị gỗ. Lâm Vũ mở giao diện xây dựng, tiêu hao 20 khúc gỗ, 10 bạc. Xây dựng một xe kéo nhỏ, anh Đại chuyển hết đống đá lên xe. Sau đó tự buộc dây thừng kéo về. Anh Đại gật đầu lia lịa, ngay lập tức bắt tay làm việc. Một người một con sói làm việc 4 tiếng đồng hồ. Lâm Vũ cảm thấy hơi mệt, còn anh Đại kéo xong xe đá trước. Mệt dã rời như con chó, nằm vật ra đất không nhúc nhích. Trở về nhà sau, cho anh Đại ăn một vài miếng thịt, phục hồi khá nhiều, nằm ngủ trên mặt đất. Kết thúc một ngày bận rộn, Lâm Vũ rửa mặt bên bờ suối, cảnh báo tiêu chuẩn vệ sinh căn cứ sống quá kém. Tỷ lệ nguy cơ bệnh tật tăng lên. Chẳng lẽ là do vừa nãy đại tiện bừa bãi trong rừng? Làm giảm tiêu chuẩn vệ sinh căn cứ, nhìn lại chỉ số vệ sinh căn cứ, hiện tại chỉ có 18, rất thấp, mà 60 mới chỉ đủ tiêu chuẩn, nếu đạt hơn 90 thì sinh vật trong căn cứ cơ bản sẽ không bị bệnh. Theo mô tả, còn có các tranh luận khác. Lâm Vũ tiêu tốn 30 khúc gỗ, 20 bạc xây dựng phòng tắm đơn giản, lại mua ấm sắt với giá 15 bạc để đun nước. Chốc lát sau, Lâm Vũ trần như nhộng bước vào bồn tắm. Lúc này trên thảo nguyên có làn gió nhẹ thổi qua, ngước nhìn lên trời, sao lấp lánh khắp nơi. Em gái còn khỏe không? Phải cố gắng sống tiếp nhé. Lâm Vũ lúc nhỏ cùng em gái lăng lăng nương tựa nhau mà sống. Thu hồi suy nghĩ, Lâm Vũ mở chat khu vực, mọi người đều đang bàn về cuộc tấn công cuối tháng. Thông báo bạn giải trí thư giãn. Tâm trạng vui vẻ nhận bắp. Cuồng hành động 3 ngày. Cuồng hành động tăng sức mạnh, thể chất, nhanh nhẹn 10%. Hiệu quả công việc tăng 10%. Tắm nước nóng còn cho bắp cuồng hành động. Lâm Vũ trong lòng vui mừng nhỏ nhẹ, đứng dậy về nhà ngủ. Sáng sớm Lâm Vũ đến mỏ quy anh thầm niệm trong lòng, rồi dùng dao đẩy xuống, kích hoạt đánh chí mạng bội 100 lần, tăng hiệu quả đào khoáng, tỷ lệ sản xuất khoáng hiếm tăng 10.000%. Một miếng vàng cỡ nắm tay gồm 10 thỏi lăn xuống đất. Một khối vàng rất lớn. Anh Đại bên cạnh cũng vui mừng hét lên. Lâm Vũ cất vàng lại, bất ngờ một trận rung động xuất hiện trong mắt, ngay sau đó một đống đá vàng lớn lăn ra, lớn bằng cái chày nghiền. Chốt tiệt, vàng. Khoảnh khắc tiếp theo, khối vàng trước mắt bất ngờ bung ra, lộ ra bộ dạng thật của Lô Sơn khi bạn đào khoáng hiếm, đã khiến bọ kim vàng tức giận. Bọ kim vàng hoang dã 85%, chủ động tấn công. Kim giáp trùng lập tức lao thẳng về phía anh Đại. Anh Đại lập tức nhảy lên lưng tướng quân, bị cắn xé khiến thân thể rung chuyển. Anh Đại bị hất văng ra, Lâm Vũ nhìn thấy rất rõ. Anh Đại tránh ra, để ta. Lâm Vũ cầm thiên cung đao, xông lên vung mạnh chém vào tên côn trùng kia, chém một nhát cực ác. Côn trùng lập tức bị thiên cung đao bổ ra một vết nứt sâu, đau đớn điên cuồng, nó lại lao tới chỗ Lâm Vũ, cộng thêm bắc. Lâm Vũ dễ dàng né được cú tấn công đó. Thuần thú thất bại, tỷ lệ thành công hiện tại 8%. Tỷ lệ thành công sao lại thấp vậy? Thời gian hồi còn tận 10 phút. Theo mô tả, nếu đối phương đang trong trạng thái hoảng loạn hoặc cuồng nộ, tức là tinh thần bất ổn, thì sẽ tăng tỷ lệ thành công. Anh Đại phối hợp cùng ta, thấy Lâm Vũ chỉnh lại tư thế, bỗng nhiên nhảy qua nhảy lại trước mặt côn trùng để cứu, còn dùng đao chọc tức nó.
Côn trùng bị trêu chọc vài lần, giận dữ đến mức phát cuồng, Lâm Vũ một lần nữa kích hoạt kỹ năng tích lực, thuần thú thành công, tỷ lệ thành công hiện tại 61%, kim giác trùng đến sức mạnh 16, thể chất 30, nhanh nhẹn 3. Từ giờ nhiệm vụ vận chuyển khoáng sản ra cho ngươi. Kim giác trùng bò tới trước một vách đá, rồi bắt đầu đào bới. Sau 7-8 nhát đào, moi ra được một khối hắc ban thạch. Đúng là một con bọ đào mỏ thật sự, không chỉ là khối thịt, mà còn là một tiểu công nhân mỏ chính hiệu đấy. Chỉ là đào hơi tệ. Sau khi nghỉ ngơi một lúc, Lâm Vũ lại tiếp tục đào khoáng sản. Trong nửa ngày tiếp theo, Lâm Vũ ngâm mình trong xe quy ngơ từng đống hắc ban thạch đều được kim giác trùng kéo xe vận chuyển về, còn anh Đại thì tiếp tục lật lại nghề cũ. Kỹ năng khai thác khoáng của Lâm Vũ đã lên cấp 2, còn đào được cả quy ngơ. Lúc đó đồng hồ của cậu đã chỉ 3 giờ chiều. Lâm Vũ kết thúc công việc khai thác hôm nay, cậu bắt đầu cắt đá. Trong 2 ngày đã đào được 3.000 đơn vị đá, xếp thành đống gần nhà gỗ. Lực lượng của bạn tăng 1 điểm, sức mạnh hiện tại 211, có thêm điểm thuộc tính rồi. Sướng quá, cắt đá đến tận khi mặt trời lặn. Buổi tối như thường lệ, tắm nước nóng rồi trò chuyện. Sáng hôm sau Lâm Vũ bị đói mà tỉnh dậy. Hiệu quả no bụng của xương rồng cốt đã hết, phải giải quyết bữa sáng trước đã. Ra ngoài xem khu trồng trọt một chút. Anh Đại vừa tỉnh dậy đã nằm sấp trên ruộng tắm nắng. Kim giác trùng thì từ từ bò về phía mỏ. Công việc của nó chỉ là vận chuyển hoặc đào khoáng. Lâm Vũ nhìn qua hoa màu, tạm thời chưa thể ăn được rau củ tươi. Lâm Vũ đi tới con suối nhỏ, đập ngân nước đắp từ trước vẫn còn đó. Giữa cơn mưa, anh nhóm một đống lửa. Sau khi ăn hết cá, bắt đầu đi men theo rìa núi. Đi được 1 giờ thì tìm thấy một lối nước rất nhỏ, chính là chỗ lý tưởng để xả nước thải. Lâm Vũ mở bảng xây dựng lên, miệng thoát nước đơn giản, 10 khối gỗ, 50 viên đá trắng. Sau khi xác nhận, một miệng thoát nước bình thường hiện ra bên rãnh nước. Tiếp theo là đào một rãnh nhỏ để đặt ống thoát nước, tính toán sơ lược hướng đi thẳng của đường ống, rồi bắt tay vào làm luôn. Chưa đến nửa tiếng là xong. Lại chặn tay một cái, chế tạo ra một đoạn ống thoát nước dài, kết nối trực tiếp vào miệng thoát. Cuối cùng là đến nhà vệ sinh. Toilet sang xịn thì không làm nổi, nhưng toilet bằng đá thoải mái thì làm được. Lâm Vũ chọn chỗ cách nhà gỗ tầm 7 đến 8 mét, tốn 3.000 khối đá lớn và 80 bạc để xây một toilet bằng đá. Mở hệ thống, chỉ một cái toilet đã tăng 30 điểm đánh giá nơi ở, giảm thiểu nguy cơ mắc bệnh một cách rõ rệt. Anh lại mở bảng thông tin của mình. Mục điểm đánh giá căn cứ vốn là 0, giờ đã tăng lên thành 6.060 điểm, chứng tỏ sau khi tổng kết cuối tháng có thể nhận được phần thưởng 600 bạc. Xây xong toilet, chôn luôn đường ống thoát nước. Lâm Vũ bắt đầu lên kế hoạch xây tường bao. Tường bao không cần quá rộng, bao quanh nhà gỗ, vườn rau, toilet cùng các công trình tương lai. Sau khi cân nhắc một lúc, Lâm Vũ quyết định xây tường bao cấp cao, cao 5 mét, dùng hắc ban thạch làm nguyên liệu. Cả vôi lẫn tê giác cũng không đầm vỡ nổi. 1 mét tường cần 100 đơn vị đá xây, còn cần thêm 210. Không nói nhiều, bắt tay xây luôn. Đống đá xây bên cạnh biến mất rất nhanh, còn trước mắt là bức tường cao 5 mét, mọc lên sừng sững, nhưng anh nhanh chóng phải dừng lại. Hết đá xây rồi, tường bao cấp cao tốn nguyên liệu cực kỳ lớn. Phải quay lại đào khoáng thôi. Vào buổi tối, Lâm Vũ lại đào được một đống khoáng đầy ắp. Lúc này đang ngâm mình trong bồn tắm, thưởng thức sự thư giãn sau lao động. Anh mở giao diện giao dịch. Lâm Vũ đem 100 đơn vị món ăn từ côn trùng đưa lên kệ bán hết, đang bán được 10 phút, không ai ngó ngàng. Thật sự không có ai thuộc tộc Mão Nhật Tinh Quân sao? Món nướng rết, hầm nhện đã đăng lên rồi. Hương vị đặc biệt của vũ trụ, ai mua nhanh lên. Huynh đệ có món rết chiên giòn không? Nhện mà hầm thì ngon hơn đó. Ta chính là người của tộc rết đây. Ai dám ăn đồng tộc của ta, ta rớt chót hắn. Nói gì cũng có. Lâm Vũ chẳng thèm bận tâm. Anh cười tít mắt bắt đầu thu tiền. Chỉ vài phút sau, toàn bộ món ăn đen tối bán sạch. Nhắc đến côn trùng, Lâm Vũ mở đấu trường ảo lên, dạo qua từng phòng thi đấu. Có tên phòng, mô tả chủ phòng và tiền cược. Tên phòng đủ loại kỳ lạ, nhưng lại có tới 7-8 phòng cùng tên. Chắc chắn là tộc côn trùng muốn phục thù, phải cho đám côn trùng đó biết tay mới được. Anh lập tức nhấn vào một phòng đấu. Lại là một nam tử tộc bọ ngựa. Cuối cùng ngươi cũng xuất hiện rồi. Hôm nay ta đến bọ ngựa lang, sẽ để lại ám ảnh tâm lý cho ngươi. Hai bên cùng hét lớn lao vào nhau. Cả hai lướt qua nhau rồi đứng yên tại chỗ. Đầu của nam tử tộc bọ ngựa rơi xuống, còn Lâm Vũ thì không hề hấn gì. Dân ngươi chỉ cần một nhát là đủ. Anh rời khỏi phòng đấu, lại bước vào một phòng khác của tộc côn trùng. Kết quả vẫn là một nhát đao. Chưa đầy nửa tiếng, đánh bại tổng cộng 7 phong tộc côn trùng. Nhìn số bạc của mình, vừa đúng một nửa. Chúc mừng ngài đạt được chuỗi thắng, điểm đánh giá sức mạnh tăng cao. Ngài đã đạt được thành tựu thí luyện giả hắc thiết. Hoàn thành thí luyện giả hắc thiết, chuỗi công nghệ tương ứng đã được mở khóa. Trước đó xem hướng dẫn, đạt cấp hắc thiết sẽ mở khóa công nghệ lính đánh thuê. Xem thử mục nghiên cứu, quả nhiên chuỗi công nghệ lính đánh thuê đã mở. Lâm Vũ tỉ mỉ đọc kỹ hướng dẫn hệ lính đánh thuê. Trong phần mô tả, anh mới nhận ra đây mới đúng là con đường siêng năng. Đấu võ đài thì có thắng có thua, lính đánh thuê thì lời chắc chắn. Quan trọng là độ an toàn cực cao. Mở khóa công nghệ trở thành lính đánh thuê cần 5.000 bạc và một viên tinh thạch.
Bạc thì dễ kiếm, tinh thạch thì phải đào mỏ, dựa vào vận may, xem thử nhà đấu giá có ai bán không. Lâm Vũ lập tức kiểm tra, không có ai bán loại đá quý hiếm này cả. Bỗng nhiên anh phát hiện có hạt giống cà chua, sau khi mua về, Lâm Vũ đi ngủ. Sáng sớm, anh khai phá thêm một mảnh đất trồng mới, trồng cà chua xuống, khi gieo hạt giống cuối cùng. Lâm Vũ hơi do dự, hôm nay nên dùng lần chí mạng để trồng trọt, hay để dành lúc đào mỏ dùng. Do dự một chút, anh quyết định dùng cho đào mỏ. Gieo hạt giống cuối cùng xong, anh tiến về mỏ. Một lúc sau, trước vách đá, anh thầm niệm trong lòng rồi bổ một nhát. Kích hoạt chí mạng gấp trăm lần, hiệu suất khai thác tăng, tỷ lệ thu hoạch khoáng sản hiếm tăng 10.000%. Một khối ngọc bích to bằng cái chậu rửa mặt. Bạn nhận được 500 đơn vị ngọc bích. Kỹ năng khai thác của bạn tăng lên NV3. Đây là một nguyên liệu nữa để chế tạo lõi phòng thủ ngọc bích. Giờ chỉ còn thiếu linh hồn thú. Bảo kim giáp trùng chở khối ngọc bích về, Lâm Vũ tiếp tục đào mỏ, đồng thời suy nghĩ trong lòng. Linh hồn thú là vật phẩm sau khi rớt hung thú bị kích phát, là thứ cực kỳ quý giá. Hung thú thì có thể xuất hiện trong các sự kiện đột kích bất ngờ, hoặc có cơ hội xuất hiện vào cuối tháng. Thôi cứ đợi vậy. Đến chiều, bầu trời bắt đầu mưa lất phất. Lâm Vũ đi thu thập hạt giống của mơ trong bụi cây, bỗng tìm thấy một cây đang kết trái xanh non, dù chưa chín nhưng hạt bên trong của mơ đã có thể sử dụng. Sau khi thu thập xong, lại tìm được thêm 3 hạt giống của mơ trên đồng cỏ và một cây cải con chưa chín hẳn. Lâm Vũ chuẩn bị về nhà, một đàn chim lửa thiên tức bay ngang qua lãnh thổ của bạn. Ngẩng đầu nhìn lên, ở phía xa bay tới một vùng đất chất màu xanh. Sau khi bay vào phạm 6 căn cứ sinh tồn, chúng hạ thấp độ cao. Ở đây có hồ nước, chắc là để bắt cá rồi. Xem khu trò chuyện dã ngoại, quả nhiên đang rất náo nhiệt. Chim lửa này đẹp quá, muốn bắt một con ăn thử. Thịt chim thì dở lắm, còn chẳng ngon bằng rau xanh nữa. Mọi người bắt chim đừng đến gần bờ hồ quá, cẩn thận Sambi dưới hồ. Lôi Vũ vừa mới xem tin nhắn này, đột nhiên bóng đen xuất hiện giữa hồ. Chú ý xem đàn chim lửa đang bắt cá mà không tranh nhau. Chúng trở thành mồi cho cá rồi. Trời ơi, cá này thành tinh to cỡ này rồi. Anh Đại đừng lại gần, nguy hiểm mà. Lâm Vũ vừa nói xong, cổ chim lửa đã bị cắn đứt. Anh Đại đang kẹp chim lửa đi về phía Lâm Vũ. Anh Đại mạnh vậy sao? Tuyệt lắm, đi thôi, lột lông đi, rồi nướng cho mày ăn. Anh Đại vui mừng vẫy đuôi. Một người một chó đang đi về nhà. Lâm Vũ để ý thấy gần đó có 2 quả trứng chim. Chạy đến xem, trứng này còn to hơn trứng ngỗng, chắc chắn là trứng chim lửa rồi. Nhảy lên, chim mẹ phản ứng hoảng loạn nên đẻ sớm. Chim tốt, mà còn có thể bấm trúng chí mạng nữa. Nếu trúng chí mạng có khi nhận được phượng hoàng nhỏ. Ha ha ha, trong lòng cười thầm vui sướng, ôm 2 quả trứng về nhà. Một lúc sau cả cũng bận rộn, Lâm Vũ vừa ăn đồi chim nướng, vừa nói chuyện rôm rả với mọi người. Mel, tớ và em gái hợp lực bắt được một con chim lửa. Có thể ăn rồi, hợp lực, nhà bạn có 2 cô mèo đấy. Mel Mel. Này, cậu xem chúng tớ là cái gì vậy? Dĩ nhiên là những cô mèo dễ thương rồi. Nói thế mà vẫn thấy hơi kỳ kỳ. Tớ vận may tốt, thuần phục được một con rồi. Có thiên phú thuần thú không? Tớ khá thân thiện với động vật. Lần đầu tiên cho điểm thuần thú, cấp thuần thú. Có thể thử mở khóa công nghệ huấn thú sư, sau này giúp người ta thuần thú kiếm tiền. Nghề huấn thú sư, thầy thuốc thảo dược, nghề sống, tự lính đánh thuê, người khác trả tiền mời bạn, bạn có thể rời căn cứ đến giúp họ. Cậu có thu hoạch gì không? Tớ nhận được 2 quả trứng chim, nếu cậu không biết ấp thì tớ ăn luôn đi. Tớ thì không ấp được đâu, nhưng chuyện ấp trứng kiểu này cũng khá giống nhau thôi. Chỉ cần đảm bảo một nhiệt độ phù hợp là được rồi. Anh Đại, tớ cần cậu đấy. Đêm đó anh Đại ôm chặt 2 quả trứng lớn, cẩn thận du ngủ. Sau đó liên tiếp 3 ngày, Lâm Vũ ban ngày đào khoáng trong hang, rõ ràng hơn đã chất thành một đống đá cao như núi, chỉ chờ đem đi bán. Chiều tối anh đi dạo trên thảo nguyên, tìm hạt giống hoặc cây trái mới mọc. Giờ cậu ấy không thiếu thịt đâu, nhưng rau củ bổ sung vitamin vẫn rất thiếu. Đó là măng tre đấy. Anh ta ngay lập tức dùng dao trời bắt đầu đào, vừa tìm vừa đào, cho đến khi trời tối hẳn. Một hơi đào được 12 củ măng, tối đó anh nấu một nồi canh măng đậu. Thơm phức, khiến anh Đại thèm chảy nước miếng. Đó là bọ giáp vàng, chúng lăng tăng bò tới xin thịt ăn. Đừng sốt ruột, tất cả đều có phần. Lâm Vũ no bụng đã vào đấu trường, chuẩn bị kiếm thêm tiền. Mọi người nói nhờ thiên phú kẻ thù côn trùng này, Lâm Vũ tối nay lại kiếm được hơn 40 tỷ từ những con côn trùng hiếu chiến. Hiện tại đã có 10.351 giao dịch bạc. Thời gian cũng gần hết, cũng nên nghỉ ngơi rồi. Sáng hôm sau, Lâm Vũ như thường lệ đi đào khoáng, nhưng anh nhận ra ngâm mình suốt ngày trong mỏ không tốt cho sức khỏe lắm, nên thay đổi thời gian. Sáng đào khoáng, chiều thì nghỉ ngơi. Đòn chí mạng hôm nay dùng cho đào khoáng. Lần này đào được một viên nam châm lớn bằng cái chậu mặt, dính vào cuốc, suýt gãy cuốc. Bởi vì mỗi ngày đào được một loại khoáng hiếm,
nên anh nhận được lượng lớn kinh nghiệm đào khoáng. Kỹ năng đào khoáng của anh đã lên cấp 4. Ngày thứ 6, khi rung động, Lâm Vũ bắt đầu đào rất nhanh nhẹn. Kỹ năng đào khoáng NV4 tăng hiệu suất đáng kể. Tỷ lệ đào được quy ngờ sắt cũng tăng lên. Lâm Vũ thẩm nghiệm chỉ số chí mạng 100 lần. Rồi anh vung cuốc một phát. Cảm nhận vách đá nhẹ rung, vội nhảy tránh. Tiếng lạch cạch vang lên, lộ ra một đống khoáng. Toàn là đá đen. Chúc mừng nhận được 100 đơn vị đá đen. Trời ơi, đúng là chỉ số chí mạng 100 lần thật rồi nhỉ. Tiếc là lần này không có khoáng hiếm. Khi anh hơi thất vọng, đột nhiên trong đống đá đen đó có 2 viên đá động đậy và bất ngờ lao về phía anh, là loài sâu tuyệt địa, hoang dã 90%, thuộc loại tấn công chủ động. Lâm Vũ ngay lập tức rút dao trời ra, cảm giác lạ lạ. Nhờ thiên phú kẻ thù côn trùng, 2 con vật tuyệt địa như bóng bàn bị đập bay liên tiếp, tan vỡ như kính. Định giả chất, Lâm Vũ đập một nhát lên lưng con thứ nhất, nó như con rết. Con rết tỉnh dậy, dường như sợ Lâm Vũ nên định chạy, bị áp chế không thể cử động. Ra lệnh thuần phục. Ánh sáng lóe lên trên người con rết tuyệt địa, thuần phục thành công. Dế tuyệt địa sức mạnh 4, thể chất 12, nhanh nhẹn 6, chức năng đặc biệt, đào khoáng. Rết tuyệt địa có thể làm công việc đào khoáng với hiệu quả thấp. Cấp đào khoáng khởi điểm NV2. Quả nhiên, Lâm Vũ vui mừng khi thấy phần mô tả. Cũng theo cách đó thuần phục thêm con rết tuyệt địa thứ 2 đang bỏ chạy. Bởi vì đều trong trạng thái hoảng sợ, tỷ lệ thành công khá cao. 2 con rết các cậu từ hôm nay hãy đào khoáng thật chăm chỉ. 2 con rết liền bắt đầu hoạt động, chân trước cào vào vách đá đào bới. Hiệu suất còn cao hơn cả bọ giáp vàng kia. Tối đó Lâm Vũ dựa người vào bồn tắm trò chuyện, ăn 2 ngày táo, cảm thấy miệng nhạt nhẽo. Các cậu ăn gì vậy? Cậu muốn ăn thịt không? Chúng ta đổi một của táo lấy một miếng thịt, hay sao? Này, giao diện giao dịch lập tức hiện lên trước mắt Lâm Vũ. Phía trên giao diện, Phương Mộng đặt thẳng 10 của táo, Lâm Vũ đặt 5 miếng thịt sói, 5 miếng thịt chim. Giao dịch thành công, 10 của táo xuất hiện trước mắt. Ôi thèm chớt mất. Không nói nữa, tôi với chị em đi ăn thịt đây. Tin nhắn riêng gửi từ Phương Mộng. 2 người không phải bạn bè. Tin nhắn riêng có giới hạn, mỗi ngày chỉ có thể nhắn riêng 10 phút. Bạn bè trong thế giới Lâm Vũ rất quý giá, mua một chỗ bạn bè tốn 1.000 bạc. Khi trở thành bạn bè, giới hạn tin nhắn riêng giảm bớt. Và bạn bè là điều kiện tiền đề cho công nghệ khách viếng. Cắt táo cẩn thận rồi. Lâm Vũ kiểm tra lượng thực phẩm hiện có, cộng thêm vài con cá lớn trong ao cá. Lượng thịt dự trữ khoảng 80 đơn vị. Rau củ là 211, một ngày tiêu thụ khoảng 5 miếng thịt và 2 phần rau củ. Anh Đại cũng cần 5 đơn vị thịt. 2 con rết tuyệt địa mỗi ngày cũng cần 2 đơn vị thịt. Còn bọ giáp vàng ăn cỏ thì không cần tính đến. Tính ra còn khoảng 8 ngày dự trữ thức ăn. Nhưng vấn đề là thịt chỉ bảo quản được 4 ngày. Phải nghĩ cách làm lạnh. Mở chợ đấu giá, tìm kiếm đá lạnh. Phát hiện không có ai bán, thử đăng tin mua đá lạnh bằng bạc trên thế giới. Có người lên chợ đấu giá, mùa xuân làm gì có đá lạnh, dù có cũng để tự trữ thức ăn. Làm gì tới lượt bạn. Trên thế giới bắt đầu chế nhạo. Lâm Vũ một lúc sau phát hiện không có ai giao bán đá lạnh. Làm sao để bảo quản thịt hiệu quả đây? Ánh mắt đượm buồn, nhìn ra đống quy ngờ sắt ngoài nhà gỗ, đôi mắt dần sáng lên. Lâm Vũ chi 400 bạc, lấy 8 đơn vị quy ngờ làm sắt, thành thùng sắt có giá đỡ ở giữa, ra suối lấy nước trong đổ vào thùng sắt. Rồi đặt một mảnh vải lên, Lâm Vũ nhét đầy thịt vào bên trong, đặt thùng sắt ở nơi mát mẻ trong nhà gỗ, thoáng mát và thông thoáng. Một thiết bị làm lạnh bằng bay hơi đơn giản đã hoàn thành. Lâm Vũ rất hài lòng, chuẩn bị đi ngủ. Sáng sớm, bữa sáng hôm nay là một quả táo và nửa con cá nướng. Lâm Vũ ăn rất vui vẻ. À, quả táo này có hạt, có thể trồng được. Lâm Vũ đi đến khu vườn rau, trồng quả táo xuống đất. Thẩm nghiệm một câu, bảo kích 100 lần được kích hoạt, hiệu quả trồng trọt tăng 100 lần. Một cây còn nhú lên khỏi đất, rồi nhanh chóng lớn lên, chỉ trong chốc lát đã hóa thành một cây táo. Lâm Vũ nhìn lên cây, trên cây có hơn 10 quả táo còn hơi xanh, vui mừng khôn xiết. Anh Đại đi qua, nhìn cây táo, bảo đừng để chim ăn mất của. Anh Đại gọi một tiếng. Lâm Vũ lại tiếp tục đi đào quy ngơ. Lần này đào dựa vào bí kíp thẩm phán của bản thân. Đào được một miếng nhỏ, cùng với 2 con thú tuyệt địa, Lâm Vũ không gặp khó khăn gì, dễ dàng thuần phục 2 con rết này. Số rết khai khoáng lên đến 4 con, cấp độ thuần thú của anh cũng đạt NV3. 4 con rết tuyệt địa, cộng thêm một con bọ giáp vàng chuyên vận chuyển. Lâm Vũ không còn phải như trước, cả buổi sáng ngâm mình trong hang mỏ. Bây giờ chỉ cần 2 tiếng là có thể hoàn thành khối lượng công việc cơ bản. Ra khỏi hang mỏ, Lâm Vũ bước vào rừng trúc, chuẩn bị chọn những cây trúc phù hợp làm lao. Cả buổi chiều chọn và chặt, Lâm Vũ thu được 20 đơn vị trúc. Sau đó Vừng ơi, mở ra chế tạo. Lao thường cần gỗ hoặc thép từng cái năm. Bạc năm, Lâm Vũ chọn chế tạo 20 cây lao. Ánh sáng lóe lên, cây lao xuất hiện trước mắt. Nhìn vào kỹ năng bắn của mình, NV3, anh từng tham gia huấn luyện dân quân. Đánh nhau với người thường chắc họ toàn NV không. Tốn 10 vạn anh mua một cây lao gỗ. Lâm Vũ luyện tập kỹ năng ném lao, tiện thể luyện cả kỹ năng bắn. Nói thật sau khi các chỉ số tăng lên,
tỷ lệ trúng khá ổn. Luyện lao cả buổi chiều, cảm thấy hơi mệt, kỹ năng bắn không tăng, ngược lại thể chất tăng chút ít. Ăn tối xong, Lâm Vũ chuẩn bị đi tắm, cảnh báo, khí hậu thế giới Lâm Vũ có biến đổi. Có thể sẽ có thời tiết bất thường xảy ra tại lãnh địa của bạn. Hãy chuẩn bị sẵn sàng. Lâm Vũ vội vàng trốn trong nhà vệ sinh thực thể. 1 tiếng. Sấm. Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Sấm sét tận thế. Trời ơi, khu vực chúng ta sao lại là sấm tận thế chứ? Thật ra sấm tận thế cũng không tệ lắm. Mọi người nhìn kênh thế giới đi, bên cạnh là vòi rồng đấy. Có chỗ còn có mưa đá to bằng nắm tay nữa kìa. Có nhà cũng không ăn thua. Đừng nói bừa là nhà không ăn thua. Dễ gây chiến lắm đấy. Nói mới nhớ, nếu sấm tận thế đánh xuống đồng cỏ có thể gây cháy đấy. Mọi người chú ý nhé, nếu cháy cả đồng cỏ thì phiền to đấy. Đừng nói nữa, chỗ tôi cháy rồi này. Xong rồi, vườn rau của tôi. Ông lừa nổi giận rồi à? Bên tôi cũng cháy rồi, lại nữa. Một tia sét đánh thẳng xuống đồng cỏ, bắn ra cả tia lửa luôn. Ngọn lửa điên cuồng, ngọn lửa lan ra trong chớp mắt, đổ khốn. Phía xa đã biến thành biển lửa rồi, gió to nữa. Xong rồi, chắc chắn không cứu nổi vườn rau rồi. Đừng ra ngoài dập lửa, sẽ bị sét đánh đấy. Mọi người phải sống cho tốt nhé. Đã hứa sau này có tiền sẽ ghé thăm nhà bạn bè rồi mà. Phải sống cho thật tốt. Đừng sợ, hãy cầu nguyện trong lòng đi. Nữ thần sẽ phù hộ mọi đứa trẻ lương thiện hứ. Chỗ tôi sét đánh toàn vào hồ nước. Nhiều cá nổi bụng trắng lên hết rồi. Muốn ra nhặt quá đi mất. Im miệng đi, 3 người vận đỏ các người. Lửa đang cháy rất nhanh, đang tràn về phía hướng bức tường rào. May quá, ngọn lửa vừa hay bị tường nhà tôi chặn lại. Loài người ngu ngốc, ngươi lại có cả tường rào rồi sao? Đồ đàn bà ngu ngốc, ta nhịn ngươi lâu lắm rồi. Con dám mắng ta ngu, ta vẽ vẽ nguyền rủa ngươi bây giờ. Vừa nói vừa gửi cả ảnh chụp màn hình. Loài người ngu ngốc không thể nào nguyền rủa được cây đâu. Ta không sợ ngươi, đây là hắc ban thạch đấy. Lâm Vũ, ngươi lấy đâu ra nhiều hắc ban thạch thế? Đừng bảo là tự đào ra đấy nhé. Bản thân ta rất mê đào mỏ, lão sư ta cũng thích đào mỏ để xây tường. Nhưng xây được có 5 mét thôi. Lâm Vũ, sức mạnh và thể lực của cậu cao thật đấy. Meo meo, Lâm Vũ thực ra là một cậu bé rất lợi hại. Đúng không? Tôi là đại ca, không nói nữa. Chỗ Lâm Vũ ngọn lửa càng ngày càng lớn. Bức tường hơn 100 mét hoàn toàn chặn được ngọn lửa vào nhà. Xem ra không cháy tới vườn rau và cây táo rồi. Sau trận cháy dữ dội ngắn ngủi, ngọn lửa vẫn còn cháy rụt rè, nhưng cảm giác không ổn lắm. Xong rồi, nhà gỗ của tôi bị dồn nước rồi. Bên tôi trong kênh khu vực cũng vậy. Một mảnh tiếng than vãn. Lâm Vũ lao về căn nhà gỗ và ôm hai quả trứng chim chạy vào nhà vệ sinh. Em là đêm nay không ít người gặp xui rồi. Tựa vào góc tường, cậu ta mơ màng thiếp đi. Sáng sớm hôm sau, trời quang mây tạnh, đi đến nhà gỗ nhìn thử, quả nhiên ướt nhẹp hết cả, trên sàn còn đọng nước nữa. Nhìn thôi đã thấy khó chịu. Mở giao diện xây dựng, muốn xây nhà kiên cố, phải mở khóa điều kiện tiền đề, hướng dẫn xây nhà đá, xem thử điểm đánh giá của mình. Vì đã xây tường rào hơn 100 mét, điểm đánh giá vô tình đã lên tới 130 mét rồi. Đủ rồi mà. Lâm Vũ lập tức chọn mở khóa. Có nhà đá bình thường, có nhà dân, có cả nhà 2 tầng, hoặc là biệt thự 3 tầng, giá cả thì khác nhau. Khả năng phòng thủ, độ thoải mái cũng khác một trời một vực. Nhìn những con số đó, khóe miệng Lâm Vũ giật giật. Thôi được rồi, tôi vẫn nên xây thêm tường thành cái đã. 4 con sâu tận thế lại đi đào đá tiếp. Lâm Vũ nhóm lửa trong nhà gỗ, vừa nướng đồ vừa xua ẩm mốc. Mọi người vẫn ổn chứ? Tối qua có tiếng mắng nhau. Tối qua bọn tôi 3 người ôm nhau sưởi ấm. Sợ bị cảm nên không dám ngủ. Cuối cùng chịu không nổi, đem tiền bán táo ra cộng hết vào thể chất. Xem như qua được đêm rồi. Lâm Vũ còn sống không? Tôi không sao, mà nâng một điểm thể chất mất 1.000 bạc à? Bán táo thật sự lời đến vậy sao? Mê mơn, bọn tôi niêm yết 20 tỷ của, lần lượt kiếm được hơn 20.000 bạc trắng. Tối qua mỗi người cộng 6 điểm thể chất. Toàn bộ tài sản của tôi còn chưa đến 100 bạc trắng. Mấy người đúng là, tôi muốn chết quá. Vận đỏ, rõ ràng là trời độ mà. Tám chuyện một lúc sau, Lâm Vũ mở khu đấu giá. Tối qua nhiều nơi mưa đá to bằng nắm tay. Quả nhiên có không ít người bán đá lạnh, giá cả cũng xấp xỉ nhau. Sau khi lướt xem, cậu ấy nhắn riêng cho một người tên Lôi Na. Này ông bạn, cậu đang bán tới 500 viên đá lạnh. Đổi không? Cậu có muốn đổi thứ khác không? Lão tử chỉ cần bạc trắng, 15.000 bạc trắng. Thiếu một đồng tôi cũng không bán. Biến đi. Đến cậu ta mắng một câu tục. Sau đó lại bị một tên trâu có tên là Ngạo Phụ nhắn tin. Này ông bạn, 400 viên băng kia của cậu tôi muốn đổi bằng thứ khác. Sao nào? Cậu muốn đổi cái gì? Cậu cần gì? Rau củ, trái cây, hoặc thú cưng có thể lao động cũng được. Thú cưng giống cái, xinh đẹp cũng được. Loại hình người ấy nhé. Ông bạn à, cậu định lấy vài viên băng để đổi thú cưng hình người, lại còn phải là giống cái, xinh đẹp. Nếu cậu bị lừa đá à? Có hay không là chuyện của tôi, cậu nói làm gì? Thú cưng giống cái thì chắc chắn không có, nhưng tôi có một quả trứng chim lửa đỏ. Trứng chim có xác suất nở ra được chim người hình người đấy, nhưng cũng chưa chắc là giống cái. Nghe cậu nói cũng có lý đó. Vậy trứng chim đâu?
Để tôi xem đến một giao diện giao dịch được gửi qua. Lâm Vũ đặt của trứng chim lên, còn là trứng sắp nở nữa. Vậy đi, tôi đổi cho cậu 200 viên băng, 200 nhé. Hy vọng có chim người giống cái mà chỉ đổi được 200 viên. Thôi khỏi, không đổi nữa, 300 viên băng. Đó là giá cao nhất tôi có thể đưa ra. Không. Lâm Vũ tỏ ra rất dứt khoát. Ngay lúc đó không gửi gì thêm, dù gì thì tộc Châu Húc nghe tên là biết loại không chịu được ngửa ngáy rồi. Chưa tới 3 giây lại gửi tin nhắn. Được rồi, 400 thì 400, vì chim người giống cái, tôi liều mạng. Trời à, đúng là suy nghĩ bằng nửa thân dưới rồi. Hesi, giao dịch với cậu tôi thấy hơi hối hận. Anh em, tôi xin cậu đấy, toàn bộ đá băng đều đưa cậu, tôi tặng thêm một củ cà rốt nữa được không? Được thôi, cậu bấm giao dịch đi. Rất nhanh giao diện giao dịch hiện lên, quả nhiên là 400 đơn vị đá băng và một củ cà rốt. Lâm Vũ cũng rất dứt khoát, đặt mỹ nhân mặt lớn lên, giao dịch hoàn tất, vui lòng chọn khu vực đặt đá băng. Lâm Vũ chọn đặt đá băng ở bên ngoài nhà. 400 viên đá băng được xếp thành hình vuông vức, mỗi viên đá băng gần như to bằng hộp cơm. Số lượng này đủ để xây một hầm băng nhỏ dưới lòng đất rồi. Anh em không nói nhiều nữa. Tôi phải đi mở túi may mắn đây. Nếu thật sự mở ra được chim người giống cái, tôi sẽ tặng cậu một củ cà rốt mỗi ngày. Nhớ là đắp vào chỗ mềm mại trên cơ thể nhé. Đừng làm vỡ trứng đấy. Cửa sổ trò chuyện đóng lại, Lâm Vũ cũng không để tâm, chọn xong địa điểm liền bắt đầu ngay. Tốc độ đào đất của Giao Thiên Định cực kỳ nhanh, cứ thế đào xuống, rất nhanh đã đào ra một đường hầm, độ sâu khoảng 4 mét. Diện tích khoảng 20 mét vuông, mở giao diện xây dựng, dùng ít đá xây thường và bạc trắng. Một hầm chữ nhỏ được hoàn thành, từng viên băng được sắp vào bên trong, rồi dùng đá phủ lên phía trên. Sau khi đậy lại, nhiệt độ xung quanh hạ xuống rõ rệt, sau này có thể xây thêm kho ở trên hầm. Che nắng lại tiện lợi, hoàn hảo đến mọi thứ đã có kế hoạch. Nhớ lại tình hình tối qua, cậu quyết định tiêu 5.000 bạc để tăng điểm, thể chất là nền tảng của mọi thứ. Lâm Vũ dùng 5.000 bạc để tăng 3 điểm thể chất, vẫn còn hơn 5.000 bạc. Dành để sau này thuê lính đánh thuê. Hiện giờ vấn đề lớn nhất là thiếu đá xây dựng, tường thành, nhà kho, biệt thự lớn đều cần số lượng đá khổng lồ. Lâm Vũ lại tiếp tục đi khai thác. Kích hoạt bạo kích gấp trăm lần. Theo đường đào lưỡi dao ra được một cây mỏ led đa năng. Lần bạo kích này lại được cả đống đá nữa. Bạn đang tham gia hoạt động khai thác. Sức mạnh cộng 1. Tuyệt vời đến Lâm Vũ mỉm cười. Nhìn mấy ngày cuối cùng cũng được tăng điểm. Ánh mắt sắc bén lướt qua đống đá. Quả nhiên lại phát hiện 3 con trùng tuyệt địa. Sau một loạt thao tác, số lượng trùng cáo tăng lên thành 3 con. Giờ đã có 7 con trùng. Thích quá đi. Buổi sáng khai thác 2 tiếng rồi ăn trưa. Lúc ăn trưa, cả 7 con trùng tuyệt địa đều chui ra kêu gào đòi ăn. Cậu để lại cho chúng mấy miếng thịt sống. Phát hiện rằng khi số trùng trong căn cứ tăng lên, lượng thức ăn lại trở nên thiếu hụt. Cậu vào nhà đấu giá xem thử, giá thịt hiện tại vẫn thấp hơn rau củ khá nhiều, nhưng vẫn rất đắt. Giờ mà đi mua thịt ở nhà đấu giá là quá lãng phí. Hiện tại có 3 cách để kiếm thực phẩm. Cách đầu tiên là săn bắn. Trên thảo nguyên có thể gặp động vật nhỏ, may mắn thì có thể gặp thỏ, nhưng xác suất rất thấp. Cách thứ hai cũng vẫn là săn bắn, làm cung tên để bắn chim nhỏ. Nhưng chim ăn ở vùng thảo nguyên này không nhiều, số lượng ít, thịt cũng ít, lại khó săn, không phải lựa chọn sáng suốt. Cách thứ ba là bắt cá. Ăn xong một nồi canh thịt, Lâm Vũ đi đến bờ suối nhỏ, đê chắn mà xây trước vẫn còn, tạm thời cá lớn trong ao bị bắt gần hết, chỉ còn 2-3 con, muốn gọi cá lớn về nữa, không có nhiều nội tạng hay thứ gì đó để dụ. Thà đào một cái ao cá mới. Tham khảo mô hình hiện tại, thiết lập 2 con đê, làm cửa vào nước và cửa ra, ao được đổ đầy nước và bỏ mồi nhử, thu hút các loại cá tới, làm tổ ở đây, chờ 2-3 ngày rồi đóng cửa vào nước, mở cửa ra để xả nước ra ngoài, đặt một chiếc lưới ở cửa ra. Vậy là có thể bắt cá trực tiếp. Càng nghĩ càng thấy phương án khả thi, cậu chọn một chỗ ở gần tường thành ven suối nhỏ, sau khi đo đạc, cần thêm 2 tảng đá lớn để chặn cửa vào và ra của nước, và một chiếc lưới chắc chắn. Đá thì dễ, phá vài viên trên tường thành là có, nhưng lưới thì... Trong cửa hàng hệ thống không bán lưới đánh cá, phải tự nghĩ cách làm thôi. Vật liệu vừa dai, đàn hồi để chống nước chảy, vừa có thể ngăn cá, tôm không lọt qua. Tre có thể làm thành hình giỏ tre, đặt ở cửa ra nước, cá cũng sẽ lọt vào giỏ tre lớn, không thể thoát được. Chờ đã, hình như không cần tự làm giỏ tre. Cửa hàng có bán. Lâm Vũ vội tìm kiếm ngay, quả nhiên thấy các loại giỏ tre đủ kích cỡ. Giá cũng không đắt, cửa hàng không bán lưới đánh cá, nhưng lại có thứ thay thế lưới đánh cá, tiêu 60 bạc, mua cái giỏ tre to nhất. Lâm Vũ bắt đầu đào ao bằng dụng cụ. Thời gian trôi nhanh không hay biết. Nhìn ao cá đã đào được hơn nửa, Lâm Vũ rất vui, ngày mai có thể hoàn thành, đến giờ tắm bồn hàng ngày. Trong khu vực chat, mọi người lại bắt đầu lo lắng, khốn khổ, một đám cháy đã thiêu rụi nửa thảo nguyên, tối mất nửa lượng thức ăn rồi. Vườn rau còn 12 ngày nữa mới chín, thức ăn của các bạn khá đa dạng nhỉ. Nếu mình ăn được cỏ thì tốt biết mấy, cuộc sống sẽ bớt phiền phức nhiều. Lâm Vũ, thức ăn của cậu còn đủ không? Sau này cậu có kế hoạch gì không? Có thể Lâm Vũ là cậu bé người Hoa duy nhất.
Phương và Mộng thì vốn thân thiết với cậu hơn. Tạm thời thì đủ ăn, mình đang định đào một cái ao cá nhỏ. Còn các bạn thì sao? Chúng ta lát nữa đào ao cá nhé. Lâm Vũ, mình có phải nhầm không? Sao cứ thấy cậu như có nguồn sức mạnh vô tận vậy? Bọn con cái dòng họ mèo chúng tớ đều thích những chàng trai khỏe mạnh. Mình rất tò mò về mấy cô mèo nữ đấy. Muốn xem tai và đuôi của các bạn ra sao? Tai và đuôi của mình cậu có muốn xem không? Cút đi, ban đầu Lâm Vũ chỉ nói đùa vậy thôi. Không ngờ tên ấy thật sự nhắn tin riêng kèm một bức ảnh chụp màn hình. Sương mù bay lên, câu đối của thủy tổ hiện ra. Hai cái đầu nhỏ tựa vào nhau, một cái đầu có tai trắng, cái còn lại có tai đen. Nhìn lờ mờ thấy được đuôi phía sau đầu. Hai cô mèo nữ cũng đang tắm bồn. Để mình cho cậu xem. Không được gửi cho người khác nhé, không thì mình cắn cậu đấy. Lâm Vũ cảm thấy tim đập nhanh hơn. Mấy cô mèo nữ này hơi gợi cảm nhỉ. Cắn mình thì được. Xin cô mèo phù thủy vừa kêu vừa cắn nhé. Mèo phù thủy ghét lắm. Em gái mình còn đỏ mặt nữa. Đóng tin nhắn riêng rồi. Lâm Vũ trong lòng rất vui vẻ. Lâm Vũ bước vào đấu trường ảo. Vừa vào đã thấy một phòng đấu do chủng tộc côn trùng mở, cược 100 bạc trắng. Côn trùng trong phòng rõ ràng giật mình. Tôi có đáng sợ vậy không? Lấy thưởng rồi thoát phòng. Nhìn kênh đấu trường này, các phòng do chủng tộc côn trùng mở đã giảm hơn một nửa. Có vẻ bọn côn trùng sợ cậu rồi. Có phải gần đây làm côn trùng quá dữ không? Cho bọn nó nghỉ mấy ngày cũng tốt. Đã vào rồi thì thử đổi chủng tộc xem sao. Đã đến lúc rồi, thử đổi chủng tộc đi. Cậu chọn vào phòng tên Thu Diệp. Cực không cao, 50 bạc trắng. Đối thủ hình như cũng là người, và là nữ. Hai người không nói nhiều, đếm ngược 3, 2, 1 rồi bắt đầu đánh nhau. Lướt qua nhau trong chớp mắt, kiếm trong tay Thu Diệp bị Giao Thiên Định chém đứt ngay tại chỗ. Nhưng cậu tiếp theo lại thể hiện năng lực, quả thật. Lĩnh vực đánh giá sức chiến đấu đã có một nhận thức hoàn toàn mới. Nữ thần này rất linh hoạt, nửa thanh kiếm gãy trên tay cũng vừa để tấn công vừa để phòng thủ rất tốt. Lâm Vũ rõ ràng cảm nhận được, nhưng trong lúc gấp gáp lại khó có thể giành chiến thắng. Cho đến khi trải qua 6, 70 lượt đấu, ưu thế về thể chất của Lâm Vũ mới thể hiện rõ. Cũng là lúc Thu Diệp mệt mỏi, một cú đấm dồn vào ngực cô ta. Cậu thật hèn hạ. Xin lỗi, tôi không cố ý đánh chỗ đó đâu. Thôi được, rất tốt. Cậu là người đàn ông đầu tiên thắng được tôi. Sau 4 ngày, cùng thời gian này, cậu và tôi lại đấu tiếp, dám không? Đến nhận được lời thách đấu từ Thu Diệp, liệu có chấp nhận? Lâm Vũ phần nào cảm nhận được, đánh với cô gái này đang giúp bản thân tăng một chút kỹ năng chiến đấu. Ngay lập tức nhận lời thách đấu tiếp. Được, chơi luôn. Nhưng nếu cậu vẫn quá để ý đến cái ngực thì cậu chắc chắn không thắng được tôi đâu. Chờ xem nhé. Sau khi rời phòng đấu, Lâm Vũ không ở lại trong đấu trường nữa, mà bắt đầu suy nghĩ về vừa rồi. Thu Diệp về sức mạnh, thể chất và tốc độ đều chỉ bằng một nửa cậu. Vậy mà vẫn có thể trụ lại với cậu lâu vậy. Nếu đổi thành người có cùng thuộc tính, chắc chắn không cần kỹ năng đặc biệt gì đã bị đánh bại ngay. Đúng rồi, Lâm Vũ vội mở giao diện hệ thống. Chọn mục kỹ năng chiến đấu. Chết tiệt, mắc vậy sao? Trong cửa hàng không bán kỹ năng 5GB hay tương tự, chỉ có thể đánh quái lớn hoặc may mắn cực kỳ mới câu được kỹ năng 5GB. Tất nhiên, trong phiên đấu giá cũng có thể xuất hiện, nhưng giá chắc chắn là trên trời. Lâm Vũ thắc mắc liệu vũ khí của cô gái kia có phải là vật truyền hay là vận may trời cho khi nhặt được. Trong lòng Lâm Vũ đầy nghi hoặc, cậu quyết tâm 3 ngày nữa sẽ thắng cô gái đó. Ngồi trong khuôn viên, Lâm Vũ nghĩ ngợi, đối phương đã ngủ rồi. Sáng hôm sau tỉnh dậy, tiếp tục đào ao cá. Trưa, ao cá sâu 1 mét đã hoàn thành. Lâm Vũ cho nước chảy vào từ cửa dẫn nước. Dòng nước chảy từ khi cậu nhỏ tới giờ đã được dẫn về đây. Dao chảy vào ao, ao cá đã đầy nước. Nhưng nếu nói về mồi câu, chúng ta không thể bạo kích được nhỉ? Vừa nghĩ vậy, cậu vừa cho vào mồi câu hôm qua khi đào đất bắt được. Mồi câu kích bạo kích gấp 100 lần. Hiệu quả tăng lên 100 lần. Quả bá đạo, thật sự hiệu quả đấy. Lâm Vũ đứng bên bờ hồ chờ một lúc nhưng không thấy động tĩnh gì trong nước. Quả nhiên dù mồi câu tăng hiệu quả gấp 100 lần, cũng không thể nhanh đến vậy. Đợi đến ngày mai mới biết thu hút được bao nhiêu cá. Chiều hôm đó, Lâm Vũ bắt đầu cắt 7 viên đá nặng do Lâm Vũ khai thác. Hầu như chở đầy xe này đến xe khác. Lâm Vũ cảm thấy mình không cần phải làm gì nhiều, chỉ cần quan sát. Sáng hôm sau tỉnh dậy, cậu lập tức đi đến bên ao cá. Đầu tiên bịt cửa vào nước, rồi dùng lực mở đá to, dòng nước ao chảy theo kênh đào sẵn chảy vào con suối gần đó. Hàng xóm nghe thấy tiếng lách tách trong nhà tre, đó là tiếng cá vẫy đập trên mặt nước. Khi nước ao gần cạn, rổ tre đã đầy cá. Cá vàng, cá bay, cá chép, cá chấm, cá mú nước ngọt, đủ loại cá đều có, còn có cả qua và tôm nước ngọt. Này, đừng ấp trứng nữa, lại đây giúp với. 1 tiếng đồng hồ sau, trong kho lạnh đã có đủ loại cá lớn nhỏ. Qua và tôm đều là nguồn thịt. Thoải mái rồi, giờ không lo thiếu thức ăn thịt nữa. Lần này ao cá lại được bơm nước đầy, bắt đầu kinh doanh. Hiệu quả của mồi câu gấp 100 lần vẫn chưa hết. Giờ có nhiều cá thế này, trước tiên bày bán một phần đi. Quả nhiên không lâu đã bán hết sạch. Lâm Vũ thu thêm 4.000 bạc trắng. Cậu suy nghĩ một lúc, cho rằng sức mạnh vẫn là thứ hữu dụng nhất. Sức mạnh của bạn tăng thêm 4, hiện tại là 28, rất đẹp. Không biết hiệu quả của mồi câu gấp 100 lần sẽ kéo dài được mấy ngày. Nghĩ vậy, Lâm Vũ vui vẻ tiếp tục cắt đá. Lâm Vũ ra lệnh cho nhóm khai thác, từ sáng đến tối đều đi đào đá. Lại đào được một đống đá vân đen, luôn luôn có đá chờ cắt, không bao giờ hết. Một buổi sáng nữa đến, cậu lại đến ao cá đầu tiên. Ôi trời, lần này lặn được khá nhiều hải sản rồi. Lâm Vũ nhìn qua, cá vẫn còn phát sáng,
Dù ánh sáng đã mờ lắm rồi, nhưng có vẻ vẫn đủ cho thêm một ngày nữa. Thật tuyệt, cú bạo kích không làm mình thất vọng. Không cần nói thêm, bày hết lên kệ. Giá trung bình hôm nay tại chợ đấu giá Cao gấp đôi so với hôm trước. Một hơi kiếm được 8,2 đồng. Lấy được 8 điểm mùa hè. Lâm Vũ lần này tăng 5 điểm sức mạnh, 3 điểm nhanh nhẹn. Sau khi chỉnh sửa lại ao cá, cậu tiếp tục đi cắt đá. Đang cắt thì đột nhiên trong nhà gỗ vang lên tiếng kêu của anh Đại. Mọi người trong lòng đều động đậy, vội vàng đi tới. Cuối cùng cũng sắp nở rồi sao? Nhanh ra đi, Tiểu Phượng Hoàng, nhanh ra. Cú bạo kích gấp 100 lần được kích hoạt. Hiệu suất ấp trứng của bạn tăng lên 100 lần. Có khả năng ấp ra sinh vật biến dị. Thông báo bạo kích xuất hiện, trứng chim, vỏ trứng nước ngày càng nhiều. Lúc sau, một cái đầu nhỏ thò ra, chui ra, sau vài lần vật lộn, nó phá vỏ trứng mà ra ngoài. Do cú bạo kích, tốc độ trưởng thành của nó khá nhanh, chẳng bao lâu đã lớn bằng một con gà mái. Gà mái đất đẻ trứng khi có đủ thức ăn. Mỗi ngày ít nhất có thể đẻ 3 quả trứng. Trứng gà đất không thụ tinh, gà đất biến dị từ gà bốc cháy lại thành gà bình thường. Chắc chắn đây là biến dị chứ không phải thoái hóa sao? Được rồi, từ nay ngày nào cũng có trứng ăn, dinh dưỡng cân bằng hơn rồi. Đừng rời khỏi căn cứ, đừng ăn hoa màu trong vườn. Lâm Vũ đang chuẩn bị làm ổ cho gà đất. Bỗng nhận được một thông báo, Phương Mộng mời bạn tham gia nhóm chat. Bạn có đồng ý tham gia nhóm không? Đây là nhóm nhỏ hơn khu vực chat. Sau khi đồng ý, của nhiên ngoài Phương Mộng, còn có Lý Tư, Lệ Na, Lâm Vũ cũng đến rồi, giờ mọi người đủ cả. Cuối cùng cũng đến rồi, lúc nãy trong nhóm chat chỉ có mỗi mình tôi là khá là ngại đấy. Chữ Liệt đâu, không mời anh ta à? Chúng ta không thân lắm, cứ vài người thế này thôi. Đúng rồi, Lâm Vũ ao cá đào đến đâu rồi? Đã đào xong, Mai tiếp tục mò cá. Hai chị em tôi đều hỏi cậu thể chất bao nhiêu điểm? Một người có thể đào được ao cá quy mô thế này trong 2 ngày. Khá hơn người bình thường một chút, may mà thể chất quan trọng thật đấy. Tôi và hai chị em đều có 9 điểm. Cảm giác có lúc làm việc rất mệt. Tôi nghe nói nam giới chỉ có 10 điểm. Các cô có 9 điểm cũng khá đấy. Tôi cũng mới được 10 điểm 2. Em gái tôi chỉ có 8 điểm. Tôi có thể chất 18 điểm, sức mạnh 16 điểm. Tôi sẽ bảo vệ các bạn, không cần người là người yếu ớt như vậy. Chúng tôi nữ thần tiên đều bắt đầu với 15 điểm nhanh nhẹn và thể chất. Lý Tư, cô có đôi 20 điểm đúng không? Hơn 20 một chút đó. Hai chị em thần tiên thật mạnh mẽ. Lâm Vũ, cậu chàng con người ngốc nghếch kia thể chất bao nhiêu điểm? Không cao lắm, cũng không nhiều. Không cao là bao nhiêu? Tôi kiếm được chút tiền. Thể chất chỉ tầm đó thôi, còn gửi thêm cả ảnh chụp màn hình thể chất nữa. Mới thật là khoe khoang. Là một người đàn ông khỏe mạnh thật sự. Ôi trời, sao có thể như vậy được? Thể chất của con người bình thường sao có thể cao thế? Chúng tôi 3 cô gái gộp lại cũng không bằng cậu. Quả thật là một người đàn ông vô lý. May mắn mà thôi. Bận làm việc đây, không nói nữa. Chờ đã, nhóm nhỏ của chúng ta tên gì đây? Tên cậu có chữ Vũ Mưa. Cộng thêm 2 cô nàng thần tiền nữa. Thế thì gọi là cơn mưa ngang qua đi nhé, được chứ? Lâm Vũ tiếp tục làm việc, ấm cắt đá một lúc. Bức tường rào sắp hoàn thành, Lâm Vũ hơi sốt ruột. Thẳng tiến vào hang khai thác bắt đầu đào khoáng sản. Giờ sức mạnh và thể chất, cộng thêm cấp độ khai thác level 4, hiệu suất khai thác của cậu ấy tăng vọt. Trước khi mặt trời lặn, đá đen và các khoáng sản khác được đào lên, chất thành một ngọn đồi nhỏ. Nếu không có anh Đại giúp chuyển đồ, chỉ dựa vào kim giáp thành cũng không chuyển nổi hết. Ăn tối xong, Lâm Vũ nhóm một đống lửa trại, cả đêm cắt đá. Cố gắng hoàn thiện đoạn tường cuối cùng. Tường rào dài 100 m mỗi bên, cao 5 m, mỗi mặt đều có một cổng đá. Bên trong tường có cầu thang, lên đó cho người ta cảm giác an toàn vững chắc. Lâm Vũ nhìn đồng hồ, đã là 12 giờ đêm, vội đi tắm rồi đi ngủ. Sáng hôm sau tỉnh dậy nhìn ra cửa sổ, phát hiện tường rào đã dựng xong, nhưng tầm nhìn không còn được như trước. Trước tiên đi xả nước ao cá, bởi vì hiệu quả mồi câu giảm, lần này chỉ bắt được 450 đơn vị cá tôm. Thử xong phòng thủ, Lâm Vũ mở giao diện xây dựng, tháp mồi câu cũng có thể dùng làm tháp bắn, đứng trên cao dùng cung bắn, có thể giành được lợi thế tiên phong, nhưng hơi đắt. 10 đồng mua được 1000 đơn vị. Nhưng gỗ thì đã hết rồi. Lâm Vũ lúc này mới phát hiện ra, trên vùng đồng bằng này, gỗ là tài nguyên khá khó kiếm. Còn nói về việc đi vào dãy núi tím để chặt gỗ, Lâm Vũ biết được ở rìa lãnh địa có một vòng tường khí ngăn chặn các thử nghiệm viên. Theo như hướng dẫn, vùng tường khí có thể được mở rộng, tức là lãnh địa có thể được phát triển thêm, nhưng cũng cần mở khóa công nghệ và phải có rất nhiều tài nguyên mới phá được. Lâm Vũ chuẩn bị dùng bạc mua một số, ít thôi, phát hiện ra một đơn vị gỗ chỉ bán 100 bạc. Nhưng suy nghĩ một chút, Lâm Vũ dường như hiểu ra, bây giờ người ta vẫn còn lo việc ăn uống phát triển. Ai có thể như cậu ta xây dựng vật liệu một cách không cần suy nghĩ. Cậu ta trực tiếp mua 2000 đơn vị gỗ, vui lòng chọn vị trí để đặt gỗ. Lâm Vũ chọn đặt gỗ bên cạnh một bức tường. Mở giao diện xây dựng, bắt đầu xây dựng tháp canh sáng, lập kế hoạch tháp canh cao 15 m. Vị trí là góc nối giữa 2 bức tường bên. Ôi, trèo lên nhìn một cái. Cảm giác bao quát dâng lên. Lâm Vũ cảm thấy từ đây bắn cung hoặc ném lao có thể tăng khoảng cách và sức mạnh. Mở lại giao diện xây dựng, bắt đầu dựng tháp cùng 3 đơn vị quy ngơ sắt, 1 đơn vị bạc và một số vàng động vật.
Quy ngơ sắt và bạc tạm đủ, nhưng vàng động vật thì không có. Mở chợ đấu giá ra, quả nhiên không tìm được. Đi đâu tìm được một con bò Oxyford đây? Lâm Vũ liếc nhìn phía dưới, đang chơi với con gà ta là anh Đại, rồi lại nhìn xa xa con bọ giáp vàng đang kéo nước mỏ. Lắc đầu, xe hàng này rõ ràng không đủ tiêu chuẩn, mà cũng không nỡ đạp lên nó. Một đàn bò lang thang đã vào khu vực này. Chúng sẽ ở lại khu vực gần đây từ 1 đến 2 ngày. Lâm Vũ mở to mắt, đang định săn tìm bò Oxyford thì bỗng nhiên có vài con bò rừng lang thang của nhiên đứng trên tháp canh sáng. Lâm Vũ phát hiện ra 3 con bò rừng màu trắng, chúng từ dãy núi tím lang thang đi qua, đi vào lãnh địa của mình. Bò rừng có 90% tính hoang dã. Sinh vật trung lập gồm có bò. Ôi trời, nó đi vào vườn trái cây của tôi rồi. Tôi đẹp trai hơn con bò được kia nhiều cơ mà. Đừng ăn cỏ của tôi nhé. Mọi người đừng tiếp xúc với bọn bò rừng này. Nếu chọc tức chúng sẽ tự động tấn công đấy. Hay là mình thử thuần hóa nhỉ? 90% tính hoang dã, tỷ lệ thành công thấp lắm. Nếu thuần hóa thất bại, chúng sẽ chủ động tấn công bạn. Nghe lời bạn, Lâm Vũ nhìn 3 con bò rừng đang đi về phía rừng trúc, nhíu mày nhẹ. Chúng không phải là muốn ăn măng trúc của tôi chứ? Cái này chịu được, tôi có tường bảo vệ rồi. Để tôi thử sức chiến đấu của bọn bò rừng này cho các bạn xem. Mọi người cẩn thận nhé. Lâm Vũ không vội tấn công ngay, mà quan sát kỹ càng. Qua quan sát, phát hiện trong 3 con bò rừng có 2 con bò cái, 1 con bò đực. Con bò đực đứng đầu rất mạnh mẽ, ước lượng cân nặng có thể lên đến 1.500 cân. Dù bò đực mạnh khỏe, nhưng đòn chí mạng của Lâm Vũ hôm nay vẫn chưa dùng. Đây là chiêu có thể hạ gục một phát. Cậu nhìn về cây giáo ở eo mình, khoảng cách hơi xa. Với sức mạnh của mình thì có thể bắn chúng, nhưng độ chính xác chắc chắn không cao. Phía kia vẫn là rừng trúc, tỷ lệ chúng còn thấp hơn. Suy nghĩ một lúc, cậu đã có ý định. Chốc lát sau, Lâm Vũ mở hé cánh cửa đá, hướng về phía anh Đại bên cạnh, khiến 3 con bò rừng tức giận, rồi chạy về phía mình. Anh Đại phát ra tiếng gầm đe dọa. Ngay sau đó, anh Đại lao thẳng vào rừng trúc. 3 con trâu rừng giật mình hoảng sợ, vội vàng lùi lại, nhưng anh Đại lại lao thẳng vào khu trung tâm, muốn cắn vào chân sau của con trâu cái. Con trâu đực lập tức nổi giận, một sừng húc thẳng vào anh Đại. Nếu anh Đại không nhảy ngang né được, các con trâu rừng bị chọc tức, chuyển sang trạng thái thù địch. Trâu đực húc hụt một đòn, lại càng thêm tức giận, lao điên cuồng đuổi theo anh Đại đang bỏ chạy. 2 con trâu cái cũng chuyển sang tấn công. Trên thảo nguyên, 3 con trâu rừng khổng lồ rượt theo một con sói xá chạy như điên, bụi mù bay mịt mù khắp đường. Lâm Vũ nhìn khoảng cách đã vào tầm 200, hét lên, cho người chớt đi. Dốc toàn lực phóng ra một cây lao, lần này tuy không gây chí mạng, nhưng tốc độ của cây lao vẫn cực nhanh, mang theo gió rít lao vút đi. Nhưng điều khiến Lâm Vũ bất ngờ là cây lao lao vút ra ngoài, lại chỉ sượt qua da đầu trâu đực, không đâm trúng. Khóe miệng Lâm Vũ giật nhẹ, muốn phóng tiếp, nhưng giờ thì đã không kịp nữa. Anh ta đứng sau khe cửa hét lớn, nhanh lên, anh Đại, vào đây mau. Anh Đại chạy rất nhanh, véo một cái chui tọt qua khe cửa. Ngay sau đó, Lâm Vũ lập tức đóng cửa đá lại, rồi dùng gậy gỗ cài chặt vào. Chỉ thấy 3 con trâu rừng giận dữ lao tới, có vẻ định dùng sức phá cửa đá ra. 3 con trâu rừng liên tục đâm sầm vào cửa. Dưới lực va chạm dồn dập, cửa đá bắt đầu xuất hiện vết nứt, thành chốt cửa bằng gỗ cũng gãy luôn. Nhưng cả 3 con trâu rừng cũng ngã gục, ngất xỉu ngay tại chỗ. Lâm Vũ ngớ người trong chốc lát, rồi lập tức nở nụ cười. Đâu mày có cứng thì cũng không cứng bằng cửa đá cổng thành đâu. Chót chưa nhỉ? Lâm Vũ vừa dứt lời, ngay lúc đó, con trâu đực ở giữa bất ngờ đứng dậy, thấy 2 con trâu cái nằm im không nhúc nhích, đôi mắt đỏ rực nhìn chằm chằm lên chỗ Lâm Vũ. Vậy mà vẫn có thể đứng dậy sao? Cơ thể nó quá khỏe. Lâm Vũ nhảy khỏi tường rào, lấy một cây gỗ mới để chốt lại cửa đá, sau đó bê 2 tảng đá hắc ban rồi trèo lên tường. Lên tiếng, ngậm của ta này, rồi đập mạnh một tảng xuống. Ầm một tiếng, đập trúng đầu con trâu đực, khiến nó choáng váng quay cuồng, không kịp quan tâm đến trâu cái nữa, bắt đầu bỏ chạy. Muốn chạy à? Lại ném thêm một tảng đá trúng đầu chính xác, sức mạnh hơn 30 điểm, thể hiện ra một cách triệt để. Trâu rừng bị đập ngã ngay tại chỗ, nhưng điều khiến người ta kinh ngạc là con trâu rừng này quá đỗi khỏe mạnh, lại đứng dậy được nữa. Lâm Vũ nổi giận, nhìn về phía kim giáp trùng đang lảo đảo kéo xe, lao đến nhấc bổng kim giáp trùng lên, dùng nó như một tảng đá lớn ném thẳng vào trâu đực. Kim giáp trùng to lớn khổng lồ đập mạnh vào thân con trâu. Trâu đực giống lên một tiếng rồi ngã quỵ, miệng trào mứ nằm bất động. Lâm Vũ bước đến trước mặt con trâu đực, ánh sáng thuần phục lập tức kích hoạt. Thất bại lần đầu tiên, lại kích hoạt ánh sáng thuần phục, lại thất bại lần nữa. Còn một lần cuối cùng, Lâm Vũ có thể dùng bạo kích cấp trăm lần, nhưng chắc chắn phải để dành cho trâu cái. Dù sao trâu cái còn có thể cho sữa, trâu đực thì không thuần phục được thì rớt lấy thịt thôi. Trong mắt Lâm Vũ đã toát lên sát ý, trâu đực càng lúc càng yếu đi. Mẹ nó, đúng là thiên tài thật đấy. Tôi cũng muốn thuần phục được ngươi mà, nhưng cấp độ thần thú của tôi quá thấp rồi. Phục tùng ta hoặc là chớt. Bạn đã thuần phục thành công trâu rừng Thành Lãng với xác suất 37%. Trong mắt Lâm Vũ hiện lên vẻ vui mừng. Cảnh báo, trâu đực đang trong trạng thái hấp hối. Nếu không cứu chữa, sẽ tử vong sau 2 giờ nữa.
Lâm Vũ giật mình kinh hãi, vội mở sàn đấu giá tìm kiếm thảo dược. Phát hiện một số thảo dược đang được giao bán với giá 300.000 tỷ. Ở giai đoạn này, thảo dược là thứ cứu mạng, giá cao cũng là điều bình thường, không còn cách nào khác, đành mua thôi. Cho trâu được ăn một cây thảo dược, hệ thống báo sẽ tử vong sau 5 giờ. Ít ra không phải 2 giờ nữa rồi, lại mua thêm 2 cây thảo dược nữa cho ăn. Cuối cùng thông báo không còn nguy hiểm tính mạng, cứu sống được trâu đực. Lập tức chạy đi kiểm tra 2 con trâu cái. Vừa nhìn đến, phát hiện một con trâu cái đã chết, con còn lại thì hấp hối. Lâm Vũ thử thuần phục 2 lần nhưng đều thất bại. Lần thứ 3 quyết định dùng cơ hội bạo kích, kích hoạt bạo kích gấp 100 lần. Hiệu suất thần thú của bạn tăng gấp 100 lần. Bạn đã thuần phục thành công trâu cái với tỷ lệ thành công 100%. Thuần phục thì đã thuần phục rồi, kết quả là trâu cái cũng đang trong trạng thái hấp hối. Lâm Vũ lại tốn 900 bạc mua 3 cây thảo dược để cứu sống nó. Lúc này Lâm Vũ phát hiện trâu cái đang nhỏ sữa. Mua một cái thùng gỗ từ cửa hàng và đặt xuống bên dưới. Không thể để lãng phí được, liền bắt đầu vắt sữa ngay. Chốc lát sau đã vắt ra được đầy một thùng sữa. Sữa bò, 25 đơn vị. Xem thử sàn đấu giá, một đơn vị sữa bò đáng giá 40 bạc. Lần này coi như kiếm lại tiền mua thảo dược rồi. Lâm Vũ vui mừng khôn xiết. Trong tình hình thiếu lương thực hiện tại, con trâu cái này chính là máy in tiền của mình. Ngoài cây trồng thì đừng ăn mấy loại cỏ linh tinh, ăn gì cũng được, chỉ là đừng lại gần bờ hồ, cẩn thận bị ăn thịt đấy. Sau khi được thuần phục, động vật đều có thể hiểu được lệnh đơn giản, 2 con bò đều kêu lên một tiếng, vẫy đuôi bắt đầu gặm cỏ trong thành. Tiêu tốn 500 bạc và 200.000 khối đá, đang sửa chữa lại cánh cổng bị hư hỏng. Trong nhóm trò chuyện lại có tin nhắn, Lâm Vũ còn sống không? Trâu rừng đâm vào tường đá bị choáng rồi. Bên tôi xử lý xong hết rồi, ha ha, con trâu ngốc đó đúng là buồn cười. Con trâu cái bên tôi dường như khá thân thiện với tôi. Ô thân thiện à, cậu không phải là có đặc tính ẩn về thuần thú chứ? Hình như lúc trước xem bảng trạng thái có thấy đặc tính cá nhân. Để tôi kiểm tra lại đặc tính cá nhân đã. Trời ơi, cậu thật sự có thiên phú ở lĩnh vực này. Mê mông là thiên phú cấp 3 về thuần thú, đề xuất thử thuần phục xem sao. Thất bại thì bỏ chạy, anh cho cái húc tôi thì làm sao đây? Dũng cảm lên đi nào. Bọn tôi tin tưởng cậu. Phương Mộng một tiếng. Không nói gì thêm nữa, có vẻ như đã bắt đầu thử rồi. Lãnh địa của các cậu có bao nhiêu con bò vậy? 1 con, mọi người đều nói chỉ có 1 con. Có người là trâu đực, có người là trâu cái, nhưng đều là 1 con. Lâm Vũ cau mày suy nghĩ một lúc. Cũng phần nào hiểu ra nguyên nhân, điểm đánh giá căn cứ của mình đã lên tới 180 điểm, chắc cao gấp 3 đến 5 lần người khác. Cho nên độ khó của thế giới cũng tăng theo. Đây chính là một cơ chế lăn cầu tuyết. Tiếp theo là xử lý xác con bò cái còn lại. Đúng lúc mồi câu gấp 100 trong ao cá đã hết hiệu lực, Lâm Vũ liền đem nội tạng không ăn được vứt vào ao cá, dùng làm mồi câu, sau đó lại đem thịt bò đem lên giao bán. Chẳng bao lâu đã bán sạch hết, lại thu về 5.000 bạc trắng. Lâm Vũ xem lại số bạc trắng trong tay, 9.500. Lần này hắn mua luôn 6 điểm thuộc tính, thể lực, nhanh nhẹn, thể chất mỗi thứ cộng 2 điểm, mê mông, không tệ không tệ. Nói ra thì, có được cân bò rồi thì có thể làm cung tên. Không hề do dự, Lâm Vũ quyết định chế tạo cung sắt, vừa xác nhận, trước mắt lóe sáng, hiện ra một cây cung bằng sắt, lại tốn thêm 60 gỗ, 60 khoáng sắt, 60 bạc trắng để chế tạo 30 mũi tên. Lâm Vũ bắn thử một mũi. Tốc độ mũi tên rất nhanh, bay thẳng đến 150 mét, tính năng cũng khá ổn. Lúc này Phương Mộng trong kênh trò chuyện cuối cùng cũng lên tiếng. Trời ơi, thành công rồi. 2 lần trước không chọc giận được bò cái, lần thứ 3 thì được rồi. Mau vắt sữa nó đi. Có điều bất ngờ nè. Nếu không có câu nói đó của anh, 3 bọn em là con gái, chưa chắc đã dám chọc bò cái đâu. Lòng can đảm là của em mà, cảm ơn làm gì, cảm ơn anh làm gì. Mau đi làm việc đi. Lâm Vũ, sao anh biết vụ vắt sữa thế? Không phải của anh là bò được à? Bò cái cũng có tư chất. Điểm đánh giá căn cứ của anh cao gấp đôi bọn em. Vậy sao? Anh chỉ xây chút tường thành thôi mà. Cụ thể thì anh cũng không rõ. Đáng ghét thật. Tên đàn ông này lại còn giả vờ. Em sẽ không thua đâu. Con bò ngốc đó chui vào bẫy của em rồi. Nói chết chắc rồi. Xem ra Miêu Nương cũng xử lý xong rồi. Lâm Vũ tắt cửa sổ trò chuyện, ánh mắt nhìn về phía xa. Kim Giáp Trùng đang kéo xe quy ngơ đi không tới. Nói gì, tiếp tục cắt đá, cố gắng vì căn biệt thự lớn. Tới lúc hoàng hôn buông xuống, Lâm Vũ ăn xong bữa tối, ngâm mình trong thùng tắm. Bên cạnh có 2 con bò và 1 con sói đang nằm. Hắn cảm thấy mình như người nguyên thủy, tìm lại được cảm giác làm tổ tiên. Chiến đấu so tài, trận quyết đấu với Thu Dạ còn 2 tiếng nữa. Lâm Vũ phát hiện có một người thử luyện hắc thiết tái tổ hợp, dám ra giá 1.000 để phản gián. Trong căn phòng trống trải, một con nhện nữ có nửa thân trên nửa là thân dưới là nhện đang lạnh lùng nhìn Lâm Vũ. Đếm ngược kết thúc, quái nhện đột nhiên mở miệng, phun ra một sợi tơ màu trắng, bay thẳng về phía Lâm Vũ. Lần đầu tiên Lâm Vũ bị tấn công tầm xa, may mà độ nhanh nhẹn đủ cao, dễ dàng né tránh được. Chỉ là con quái này bắn tơ liên tục, phụt phun ra liên tiếp hơn chục mạng nhện. Lâm Vũ nhanh nhẹn quá cao, dễ dàng né hết tất cả, không vội lao lên, mà trong tay lóe lên ánh sáng, hiện ra một cây cung. Hắn đã làm ra cung tên rồi.
Trong đấu trường này, người làm được cung tên không quá 10 người. Giờ hắn cũng có rồi. Xong rồi, tiêu rồi. Chốt chắc rồi, một mũi tên bắn vọt ra. Sức mạnh vốn đã cao, thêm 50% sức mạnh khắc chế thật sự nhanh như tia chớp. Nhện nữ không kịp né tránh, bị bắn trúng một chân. Cái chân đó lập tức bị bắn gãy. Ngươi dám sỉ nhục ta? Muốn chết hả? Ta cũng muốn bắn đầu nó, nhưng không bắn trúng được. Mạng nhện bay tứ tung, tựa như vương giả của loài nhện xuất hiện. Lâm Vũ lập tức rút ra thiên cung, liên tục vung chém phá tan toàn bộ mạng nhện. Sao có thể như thế được? Không thể nào. Nhện nữ không còn phun tờ nữa, sắc mặt u ám, nhìn chăm chăm vào thanh thiên không đao trong tay Lâm Vũ. Tiền thoái lưỡng nan. Hết mạng nhện rồi, đến lượt ta rồi. Lâm Vũ cười lạnh một tiếng, dương cung lắp tên, veo veo, tên bắn ra liên tục. Nhện nữ thì đâu có thuộc tính nhanh nhẹn như Lâm Vũ, cố gắng đỡ được vài mũi tên đầu, nhưng sau đó bị trúng liên tiếp 10 mũi, bị bắn gãy 6 cái chân, thêm một cánh tay, 3 mũi tên khác cắm thẳng vào ngực. Chớt ngay tại chỗ, cấp độ bắn cung của bạn đã tăng lên NV4. Còn lên cấp nữa kìa. Lâm Vũ âm thầm vui mừng, thu được 1.000 tiền cược cùng 1.500 tiền phí khán giả xem, rồi trực tiếp thoát khỏi phòng. Thời gian sau đó, Lâm Vũ lại tìm 2 tên trùng tộc hắc giao lưu một trận, lại kiếm thêm 3 triệu. Đến giờ quyết đấu rồi, cậu muốn vào phòng thi đấu với Thu Dạ không? Xác nhận, trận này ngươi muốn cược bao nhiêu? Bạch ngân rất quý, chỉ là giao lưu thôi, không cần động vật, chúng ta cược cái khác đi. Nếu như ngươi thắng, trong phạm 6 ta có thể làm được, ta sẽ đồng ý một chuyện với ngươi, nhưng nếu ta thắng, ngươi cũng phải đồng ý với ta một việc, thế nào? Mơ đi, ta sẽ không để ngươi làm loạn đâu. Ra chiêu, lần này đếm ngược đã kết thúc rồi, cứng nhắc lao thẳng tới luôn. Lâm Vũ biết hắn hiểu nhầm rồi, nhưng cũng không dùng vũ khí, cũng tay không tiến lại gần. Chỉ vài chiêu đầu thôi, Thu Diệp đã có phần không chống đỡ nổi. Vũ khí của đúng là có tiến bộ, nhưng không chịu nổi sức mạnh của Lâm Vũ. Thể chất và độ nhanh nhẹn của cậu ta tăng vọt. Sau 20 hiệp đấu, Cậu định làm gì? Thả tôi ra, đồ biến thái khốn nạn. Đừng sợ, tôi sẽ không làm gì cậu đâu. Nói cho tôi biết, vũ khí cấp 5 của cậu từ đâu mà có? Cấp 5, cậu muốn hỏi cái đó à? Nói cũng được thôi. Nhưng cậu để tôi đứng dậy được không? Xin lỗi, lúc đó vội quá. Vũ khí của tôi là câu cá ở trong hồ mà có. Câu cá? Chẳng lẽ con quái vật trong hồ đã bị ai tiêu diệt rồi? Không thể nào, dù là cường giả cấp đồng, cũng chưa chắc thắng nổi con cá đen to đó. Tôi có cách của riêng mình, nhưng sẽ không nói cho cậu biết đâu. Cách gì mà có thể đảm bảo an toàn bản thân, mà vẫn câu được vũ khí cấp 5? Cậu đừng có nghĩ đến việc thử. Đây là kỹ năng thiên phú của tôi. Cậu mà đi là tự tìm đường chết. Chấm dứt tại đây, 3 ngày sau chúng ta lại đấu một trận. Lúc đó chưa chắc tôi đã không thắng được cậu. Hừ, nói như thế cậu làm chủ người vậy. Biến mất rồi, Lâm Vũ cũng rời khỏi đấu trường. Cậu nằm trong bồn tắm nhìn bầu trời đầy sao. Phong Vũ Mộng cũng vậy, Thu Diệp cũng thế. Xem ra không chỉ mình tôi có thiên phú đặc biệt. Thế giới này đúng là đáng mong chờ. Sáng hôm sau tỉnh dậy, phát hiện 2 con bò đang nằm trước cửa nhà. Ngủ ngon lành, không xa có 2 bãi phân bò, trông bẩn thỉu vô cùng, không được, động vật nhiều rồi. Điểm vệ sinh của căn cứ lại tụt mất, không còn sạch sẽ nữa rồi. Đã đến lúc phải xây một trại thuần thú rồi. Trại thuần thú này không chỉ để cho thú ở, mà còn có thể xử lý chất thải của chúng, vừa tăng điểm vệ sinh, vừa tăng tỷ lệ thuần phục thành công. Lâm Vũ mở giao diện xây dựng, xác nhận xong, trước mắt liền hiện ra một trang trại với ánh sáng lấp lánh, 2 cái chuồng và vài loại cỏ cùng vật phẩm cơ bản. Diện tích không lớn, chỉ khoảng 20 m², kiểm tra thuộc tính trại. Trên cơ sở cấp độ thuần thú, tăng thêm 10% xác suất thành công. Ngoài ra còn tăng thêm 10% sản lượng của động vật. Thật sự là rất tốt. Về lâu dài chắc chắn là lời to rồi. Nhìn điểm vệ sinh một chút, quả nhiên là tăng lên ngay. Lần này lên tới 55, sắp đạt rồi đấy. Điểm căn cứ cũng tăng lên, hiện tại đúng 200. Đi ra ao câu cá một chuyến, vì không có mồi đặc biệt. Năm nay chỉ thu hoạch được 30 đơn vị cá tôm. Cá tôm trước còn khá nhiều tồn kho. Lâm Vũ đã bày bán 200 đơn vị cá tôm tồn lên kệ rồi. Kiếm được 1.600 tỷ, rồi lại cho số cá tôm tươi hôm nay vào trong kho lạnh. Sau đó đi vắt sữa bò mẹ. Di chuyển nhanh, vắt sữa có thể ra đòn chí mạng không nhỉ? Lâm Vũ thầm nghĩ rồi. Dùng hết sức vắt một cái, chí mạng 100 lần được kích hoạt. Sữa bò ào chảy vào thùng gỗ. Lâm Vũ nhìn rất rõ, lần này sữa vắt ra màu khác với trước, có vẻ trong sáng hơn. Sữa đặc biệt có giá trị dinh dưỡng rất cao. Mỗi đơn vị dùng có thể duy trì 100% độ đá quý trong một ngày. Mùi tỏa ra từ sữa đặc biệt rất thu hút sinh vật, cực kỳ hấp dẫn. Tổng cộng vắt được 10 đơn vị sữa đặc biệt. Bò mẹ nằm bẹp xuống đất như bị tê liệt. Quả nhiên là chí mạng rồi. 10 đơn vị đủ dùng làm lương thực trong 10 ngày. Đang muốn thử món mới thì thấy anh Đại lao tới.
hung hục vẫy đuôi bên thùng gỗ, có vẻ rất muốn ăn, lông cừu rất thu hút động vật. Cũng đã ngăn cản hành động ăn trộm của anh Đại, sau đó bỏ số sữa này vào kho lạnh. Đợi sữa đông cứng hoàn toàn, làm thành khối sữa hoặc thậm chí là sữa viên. Có thể sẽ có hiệu quả bất ngờ lúc cần thiết. Ăn sáng xong, anh ta đi chợ đấu giá mua một lô cây con và rau xanh cùng hạt củ cải, tổng cộng tiêu 1.500 tiền. Lâm Vũ lại mua cả đống công cụ trong cửa hàng. Đeo yên bò lớn, ngay lập tức cho nó đi cày đất hoang. Lên kế hoạch xong xuôi, anh ta tiếp tục đẽo đá. Giờ mọi thứ chạm vào đều có thực thể rồi. Nhà gỗ của mình không thể chịu nổi nữa, quyết tâm xây biệt thự lớn. 3 ngày trôi qua như thế, 3 ngày này thật sự rất yên bình. Dưới sự chăm chỉ của Lâm Vũ, đã tích trữ được 20.000 đơn vị nguyên liệu. Ngoài ra, sữa uống còn dư và hải sản ăn thừa đều đã được bán hết. 3 ngày kiếm được hơn 5.000 bạc trắng. Hiện tại, bạc trắng lại trở về con số 10.000 thuận lợi. Vườn rau mới khai hoang, trồng thành công rau xanh và củ cải. Một lô cây ổi mua vào cũng đã được trồng ở rìa lãnh địa, mọi thứ đều đang tiến triển thuận lợi. 3 ngày tích trữ tất cả cơ hội chí mạng. Hôm nay Lâm Vũ lại đến mỏ, chuẩn bị đào một mẻ lớn. Sau khi thầm nghĩ một câu trong lòng, anh ta sớm đã lao xuống, chí mạng 100 lần kích hoạt. Một tảng đá bạc lớn như mặt người lăn xuống. Cúi đầu nhìn lại, hóa ra là bạc, bạc lên đến 10.000 đơn vị. Tiền nhiều khiến Lâm Vũ trong lòng bừng tỉnh. Nhưng thông báo ngay lập tức đến, cảnh báo bạn đã đánh thức bọ cảnh giáp bạc. Một con bọ nhỏ bay ra với kích thước bằng một chú bê bạc, bay thẳng vào Lâm Vũ. Lấy trứng đập đá, một tiếng nổ giòn tan, lưỡi dao thiên cung va vào thân bọ cảnh giáp bạc, phát ra tiếng kêu kim loại va chạm. Bọ cảnh giáp bạc bị đẩy bay, rơi mạnh vào vách đá. Thuần hóa thú vật thành công. Bạn đã thành công thuần hóa bọ cảnh giáp bạc với tỷ lệ 37%. Bọ cảnh giáp bạc, sức mạnh 16, thể chất 6, nhanh nhẹn 20, khả năng đặc biệt nuốt bạc. Thải ra tinh dịch. Ôi con bọ này mạnh thật. Còn có thuộc tính đặc biệt, nhưng bạc hiện tại rất quý giá. Và vũ khí gia cường bạc hiện tại chưa dùng được, tiêu hao một cây thảo dược để bọ cảnh giáp bạc hồi phục. Lâm Vũ hài lòng gật đầu, rồi lại bắt đầu đào mỏ lần nữa. Một phiên đào kéo dài nửa ngày, cho đến khi bụng đói mới nghỉ đi ăn. Nhân tiện thử vị sữa đặc biệt. Khi vào kho lạnh, một mùi sữa đậm đặc khiến anh say mê, ngửi rất dễ chịu. Có phải mùi này thu hút sinh vật không nhỉ? Lúc này sữa đặc biệt đã đông lạnh. Lâm Vũ đặt một viên đá sữa. Một lát sau ngồi ngoài nhà bắt đầu hâm nóng sữa. Khi hâm nóng lần này thì xảy ra chuyện kỳ lạ. Mùi thơm càng lúc càng đậm đặc, lan tỏa khắp nơi, khiến cả khu vực lãnh địa tràn ngập. Mùi sữa đặc biệt đã thu hút một lượng lớn loài rùa đá giáp. Chúng không tiếc gì mà đến uống sữa. Lâm Vũ trèo lên tháp canh nhìn xuống. Quả nhiên từ hướng đông, lần lượt có khoảng 10 con rùa đen lao vào. Kích thước của chúng rất lớn, gần bằng mấy con rùa biển sống hàng trăm năm, nhưng tốc độ đi bộ chỉ bằng người bình thường. Sau khi những con rùa này mệt mỏi đi chút, Lâm Vũ lấy một cây lao, dùng hết sức ném từ trên tháp canh. Kỹ năng bắn NV4 khiến tỷ lệ trúng mục tiêu tăng lên. Lần này mới thật sự trúng vào con đầu đàn kích thước lớn nhất đến con rùa làm thực phẩm. Tiếng kêu vang lên, lao gãy đôi ngay tại chỗ do áp lực. Trên mai rùa xuất hiện một vết nứt. Quả thật rất cứng. Muốn dùng lao và cung tên để rớt những con rùa này, không biết tốn bao nhiêu mũi tên, phải xông vào dùng dao thiên cung chẻ mới hiệu quả. Anh ta cũng không vội, dù sao tài sản đều trong tường thành. Anh ta muốn xem rùa có phá được tường không. Một con rùa gặm cánh cửa đá, thỉnh thoảng mai rùa va vào, nhưng thậm chí không để lại một vết trắng trên cánh cửa đá. Quan sát một hồi, xác định những con rùa này không biết dùng tấn công tầm xa. Lâm Vũ trèo lên tường đá, tiến gần một con rùa, bắt đầu dùng kỹ năng thuần hóa. Thuần hóa thất bại, tỷ lệ thành công 1%. Thuần hóa lại thất bại. Tỷ lệ thành công 9%, không được, làm sao để khiến bọn rùa này rơi vào trạng thái bất thường đây? Ánh mắt anh ta lướt qua, cuối cùng dừng lại trên bình sữa đặc biệt đang còn ấm. Sau một lúc, Lâm Vũ ngồi trên tường thành, trong tay cầm một cây tre dài khoảng 4 đến 5 mét. Một đầu cây tre được buộc một chiếc xô nhỏ, trong xô là sữa đặc biệt. Lâm Vũ điều khiển cây tre rung trên đầu những con rùa. Mùi thơm của sữa khiến đàn rùa nhỏ chảy nước miếng nhưng lại không thể với tới. Anh ta thẳng thắn buộc cây tre vào tường thành, còn mình thì đi cắt đá. 2 tiếng sau, hoàng hôn buông xuống, Lâm Vũ lại chặt ra một đống đá lớn, lên tường nhìn xuống. Trời ơi, những con rùa dưới kia giờ đều trông rất mệt mỏi, nhưng vẫn thi thoảng ngẩng đầu lên, cố gắng phá gỗ. Bị mệt mỏi rồi, chắc chịu không nổi nữa rồi. Thuần hóa thành công. Tỷ lệ thành công 61%. Không tệ, đã thành công thuần hóa một con rùa đá giáp. Con cái đang mang thai, sức mạnh 11. Thể chất 219, nhanh nhẹn 2, kỹ năng đặc biệt, đâm chọc.
Lâm Vũ liên tục sử dụng kỹ thuật thuần hóa. Cuối cùng 8 trong số 10 con rùa ăn được đã bị thuần hóa. Con đực lớn nhất cũng được thuần hóa. Kỹ năng thuần hóa của anh đã đạt cấp level 5. Tiếc là số lần thuần hóa đã hết. Chỉ còn cách ngậm ngùi ăn thịt rùa. Xong xuôi rồi. Lâm Vũ uống hết sữa trong xô. Quả nhiên ngon không thể tả. Uống xong không còn đói nữa. Cơ thể thoải mái. Bạn đã dùng sữa đặc biệt. Nhận được trạng thái hành động cuồng nhiệt trong một ngày. Sau đó, Lâm Vũ tạm thời nhốt chúng trong suối nhỏ. Nhân lúc này, Lâm Vũ bắt đầu chế biến xác 2 con rùa đá giáp. Người thợ mổ đã rất thành thạo, dù là rùa cũng không cản nổi độ sắc bén của dao thiên cung. Là một hồi lạch bạch xong hết. Thu hoạch được một mẻ thịt rùa và 2 cái mai. Nấu một miếng thịt rùa trong nồi, anh Đài bên cạnh thèm chảy nước miếng. Lâm Vũ đang nghiên cứu cách sử dụng mai rùa. Gắn mai rùa lên tường thành, dùng làm chỗ che chắn khi bắn. Có vẻ khá ổn. Thịt rùa chắc chắn ăn không hết. Nhân lúc giá thịt vẫn cao mà bán. Thịt rùa bổ dưỡng. Ăn một miếng thơm lừng. Ăn 3 miếng trường sinh bất lão. Hiện đã được lên sàn đấu giá. Qua đường đừng bỏ lỡ. Nhanh mau mua đi. Hiệu quả quảng cáo vô cùng. Thịt rùa trên dưới nhanh chóng bán hết sạch. Lâm Vũ kiếm được một đống bạc trắng. Nhìn vào tài sản của mình, đã có đến 30.000 bạc trắng. Hiện tại thực phẩm đủ dùng. Quan trọng là mở khóa công nghệ không chỉ cần bạc trắng, mà còn thiếu nguyên liệu. Suy nghĩ một lát, Lâm Vũ vẫn cho rằng bạc trắng dùng để tăng cường thuộc tính bản thân là hợp lý nhất. Anh ta trực tiếp chi 20.000 bạc trắng đổi lấy 20 điểm thuộc tính. Trung bình đã lên 40 rồi. Đây là gấp 4 lần thuộc tính ban đầu của anh ấy. Lâm Vũ chuẩn bị tắm rửa rồi đi ngủ. Sáng sớm sau khi ăn sáng xong, Lâm Vũ xem xét tình trạng 8 con rùa. Chúng đều đang phơi nắng bên bờ. Không có gì khác biệt. Nhưng Lâm Vũ phát hiện rùa đá giáp ăn rất nhiều. Mỗi con rùa mỗi ngày tiêu thụ 5 đơn vị thịt. Cá bắt được buổi sáng, thường là bị chúng ăn hết. Dĩ nhiên, chúng cũng tự bắt cá trong suối để ăn. Muốn thả nuôi tự do hoàn toàn, phải xử lý con quái vật dưới hồ đã. Sức mạnh 42 sao, có thể thử xem. Lâm Vũ lần đầu tiên đi đến vị trí cách bờ hồ 20 m, mở giao diện xây dựng. Chọn vị trí này, xây một tháp quan sát cao 10 m, trước mắt lóe lên một ánh sáng. Tháp quan sát hoàn thành. Lâm Vũ ngay lập tức đem 19 thùng đánh dấu lên tháp. Chốc lát sau, không khí lan tỏa mùi thơm sữa. Một con bọ giáp bạc mang thùng gỗ bay về giữa hồ. Trên tháp quan sát ở xa, mắt Lâm Vũ dõi chằm chằm mặt hồ. Quả nhiên không lâu sau, dưới mặt hồ xuất hiện một bóng đen lớn, nhanh chóng bơi về phía con bọ giáp bạc. Không cần nói cũng biết, chắc chắn là bị mùi sữa đặc biệt thu hút đến. Bọ giáp bạc bay cao, Lâm Vũ vui mừng. Con bọ giáp mang thùng gỗ bỗng rút dao ra đâm một đoạn xa. Gần như cùng lúc, quái vật từ hồ nhảy lên, tấn công trực diện. Lúc quái vật rời khỏi mặt nước, Lâm Vũ nhìn rõ hình dáng hung hãn của nó. Miệng rộng có thể nuốt nguyên một con bò, trông rất đáng sợ. Chính là lúc này, Lâm Vũ dùng quyền lực mãnh liệt phóng lao ra, lao bay rít gió dữ dội. Như con cá đen giữa không trung, đâm mạnh vào mình con cá đen. Sức mạnh lớn khiến lao xuyên qua vảy. Nhưng chỉ xuyên qua vảy thôi. Lâm Vũ không thấy chảy mứu. Quái cá bắt đầu rơi xuống, rầm một tiếng. Quái vật di chuyển trong nước, thậm chí lao thẳng về phía Lâm Vũ. Con quái vật gì thế? Nó đang lao về phía tôi. Lâm Vũ nhíu mày, đột ngột rút ra thanh kiếm thiên không. Quái vật không còn chút hy vọng nào. Đôi mắt cá nhìn thẳng vào mình, mang theo sát khí cực mạnh. Đó là sự dọa nạt, là sự đe dọa khi rơi xuống nước. Chỉ là cái chớp của quái vật, nó bắn lên nước cao hơn 10 mét. Dám đe dọa tôi sao? Lâm Vũ tức giận, bỗng cầm lấy một cây lao. Nhân lúc con cá lưng nổi lên, khi cơ thể nó nổi trên mặt nước, dùng sức ném cây lao ra. Kích hoạt bạo kích 100 lần, hiện lên bông tuyết. Quái vật phát ra tiếng kêu thảm thiết, nhanh chóng lặn xuống nước. Chớp mắt đã biến mất. Mặt hồ nhuốm đầy mứu tươi. Con bọ giáp bạc bay về bên cạnh Lâm Vũ, nhưng Lâm Vũ vẫn cau mày, mặt hơi khó coi. Dù bạo kích 100 lần, quái vật vẫn chưa chết, mà con bỏ chạy khiến Lâm Vũ suy nghĩ, rút ra 2 kết luận. Thứ nhất, cây lao làm từ tre, không thể phát huy toàn bộ sức mạnh bạo kích 100 lần. Lao chỉ có độ cứng thế thôi, sát thương của nó có giới hạn. Thứ hai, cách ném của mình có vấn đề. Lâm Vũ nhớ lại từng xem hội thao, các vận động viên ném lao đều có xoay tròn khi ném, còn mình thì ném thẳng đứng, hoàn toàn dùng sức mạnh thô bạo. Phải nghiên cứu cách ném lao. Lâm Vũ bắt đầu lật xem cửa hàng, không ngờ tìm được thứ mình muốn. Quả là tên sách học và vẽ ngay tại chỗ, nhưng giá thì đắt cắt cổ. Lâm Vũ còn tìm thấy sách hướng dẫn cung tên và kiếm thuật, hướng dẫn thủ công, nhưng kỹ năng này toàn giá 5.000 tỷ. Quá đắt, không học được cách ném lao thì rất khó. Đánh chết quái cá chỉ trong một đòn, quái vật hồi phục rất nhanh, có thể vài ngày là lành vết thương. Phải mua thôi. Lâm Vũ xuống tháp quan sát, để con bọ giáp bạc lại trên đó. Không có lệnh của Lâm Vũ, con bọ không di chuyển lung tung, nằm trên tháp phơi nắng.
Bên cạnh nó, thùng sữa đặc biệt cũng bị bỏ quên. Buổi chiều đến rồi, bạn đã thu hút một lượng lớn thời gian. Khi đang dự định nghỉ ngơi đôi chút, bất ngờ nhận được cảnh báo. Một nhóm bộ tộc thổ dân, người bản xứ đi qua bị mùi sữa thơm lôi cuốn. Chuẩn bị tấn công vùng đất của bạn, hãy sẵn sàng đối phó. Bộ tộc thổ dân gì vậy? Lâm Vũ giật mình, ngay lập tức ra lệnh cho thú nuôi ngoài thành, tất cả quay về trong thành lũy. Anh vội vàng leo lên tháp canh trong thành, quan sát xung quanh. Quả thật một lúc sau, có 5 người mang nhiều loại vũ khí, bộ tộc mặc trang phục ra từ phía đông xuất hiện, hướng về phía này tiến tới. Bộ tộc tấn công có thể nói là một trong những cuộc tấn công nghiêm trọng nhất. Lần này tới tận 5 người, 5 người đã tới, 4 nam 1 nữ, một người lực lượng cầm diều và một chiếc khiên lớn. Một người đàn ông cường tráng cầm kiếm, một người cầm giáo, một người cầm cung. Cô gái trẻ trong bộ tộc cũng cầm một cây cung, một xe tăng 2 chiến binh. 2 xạ thủ cung có vẻ như đến để đánh Ba Si. 5 người bộ tộc đi chậm rãi, có vẻ rất thận trọng. Họ dường như là lần đầu tiên nhìn thấy bức tường cao như vậy. Lâm Vũ ẩn mình sau cột gỗ tháp canh, góc mắt nhìn thấy họ từ từ tiến đến, kiên nhẫn chờ họ vào phạm 6 tấn công tốt nhất. 5 người đã bước vào phạm 6 120 m. Đây là tầm bắn tối đa của cung. Lâm Vũ đột ngột kéo mạnh tiệp phái công tử, nhắm vào người đàn ông cầm cung. Dù 5 người chưa phát hiện vị trí của Lâm Vũ, nhưng nghe tiếng dây cung, ngay lập tức bản năng nằm xuống, nhưng tên bắn quá nhanh. Nghe tiếng phịch, mũi tên xuyên thẳng vào ngực người đàn ông đó, xuyên suốt thân thể. Người đó ngã xuống, mứ phun ra, chết tại chỗ. Người khiên hét lớn. Người lực lượng giơ cao khiên, 3 người ẩn sau chiếc khiên đó. Một mũi tên bắn trúng khiên. Người lực lượng giật mình, cảm thấy cánh tay mỏi nhừ. Lục Vương Tử nhận thấy sức mạnh người trên tháp trên 30. Người đàn ông được gọi là Lục Vương Tử, đó chính là Hàn Thần Đạo, tiêu diệt sạch sẽ lũ người ngoại đạo này. 4 người núp sau chiếc khiên, chậm rãi tiến lên. Lâm Vũ tạm thời chưa tìm ra cơ hội bắn tên, thế nhưng anh liền cầm lấy một chiếc lao bên cạnh, chuẩn bị dùng sức mạnh đâm thủng khiên. Ngay khi anh ném lao, một mũi tên bay tới, tấn công thẳng vào ngực Lâm Vũ, nhưng cung tên đó chỉ là đồ thủ công. Chiếc tháp canh cao 15 m, cộng thêm khoảng cách 70 đến 80 m, cây tên đã mềm nhũn. Lâm Vũ nhẹ nhàng hất đi mũi tên, anh bất ngờ chĩa lao về phía trước. Chiếc lao lao vút đi, đâm mạnh vào đầu đối thủ. Tiếng bịch vang lên, chiếc lao bị khiên sắt chặn lại bật ngược. Sóng sức lực phát ra, làm người lực lượng khó giữ khiên. Cô gái cung thủ được gọi là Hắc Xà liền bắn 3 mũi tên liên tiếp. Thật ngốc nghếch, Lâm Vũ cầm cung sắt trong tay khẽ vẩy, ngăn chặn 3 mũi tên bắn tới. Ngay sau đó lại bắn một mũi, hướng thẳng vào cung thủ nữ kia. Người đàn ông cầm giáo, chặn trước mặt cung thủ nữ, muốn dùng cây giáo chắn mũi tên, cây giáo trúng tên. Nhưng sức công phá quá lớn, mũi tên chỉ lệch khỏi đường bay ban đầu, chứ không bị chặn hoàn toàn. Tên xuyên thấu vai người đàn ông cầm giáo, máu chảy không ngừng. Người đó ngã xuống mất khả năng chiến đấu. Hắc Xà được Lục Vương Tử kéo về phía sau khiên, người lực lượng bị rách nát tay phải, lần này dùng tay trái cầm khiên, ngã xuống phía trước. Ngay sau đó 3 người ẩn sau khiên, nhanh chóng chạy về phía thành. Lâm Vũ có cấp bắn là NV4, đối phương chạy nhanh, tốc độ này khiến lao khó trúng mục tiêu. Anh bắn vài mũi tên liên tiếp, dù chỉ làm chậm bước tiến của đối thủ, nhưng tất cả đều bị chiếc khiên chắn lại. Cung thủ nữ vừa chạy vừa bắn liền 2 mũi. Lâm Vũ nhẹ nhàng gạt sang một bên, nhưng rồi lại ra đòn, nhanh chóng trèo lên thành chờ thời cơ. Chẳng mấy chốc 3 thành viên bộ tộc đã lao tới bức tường, người lực lượng lại đập đầu vào cánh cổng đá. Cả người bị phản lực bật ngược bay ra. Cánh cổng thành của Hắc Ban Thần không thể phá vỡ được. Một mũi tên bay tới, trúng thẳng ngực Lục Vương Tử. Tuy nhiên người này có vẻ đeo một thứ bảo hộ đặc biệt. Dù bị chấn động mạnh phun ra một ngụm máu, nhưng không nguy hiểm đến tính mạng. Trong mắt Lâm Vũ lộ rõ sự khác biệt. Hắc Xà chiếm lĩnh vị trí bắn. Người lực lượng nói ném ngay cô gái nhỏ bé Hắc Xà lên trên thành. Nhưng cô vừa mới đứng vững trên thành thì liền bị 2 người cùng một con sói xám húc ngã. Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Này, chúng ta rút lui thôi. Người ngoài này quá mạnh rồi. Hắc Xà là một trong số ít nữ cung thủ của bộ tộc chúng ta, không thể để cô ấy bị bắt. Bọn thú của hắn đã dùng hết để áp chế Hắc Xà rồi. Chỉ cần tiếp cận được tường thành gần hắn, chúng ta sẽ thành công. Rõ, tuân lệnh. Chỉ thấy Lục Vương Tử thuần thục ném Hàn Thần Đạo lên, tiếp cận tường thành gần hơn. Ngay khoảnh khắc sau, Hàn Thần Đạo cúi người nắm lấy tay Lục Vương Tử đang nhảy lên, kéo mạnh một cái. 2 người vậy mà cùng lúc lên được tường thành. Bọn này mẹ nó là tinh nhuệ à? Chàng hán gầm lên một tiếng, xách diều xông thẳng về phía Lâm Vũ chém tới. Thế lực thật mạnh mẽ, thân thế lực chém này ít nhất cũng trên 25 điểm. Muốn chết à? Thanh Thiên Cung đao trong tay bất ngờ chém ngang cổ Lục Vương Tử, đầu hắn rơi xuống đất. Thi thể không đầu ngã từ tường thành xuống như trâu điên. Cái gì? Sao có thể như vậy? Lục Hàn Thần Đạo lộ vẻ không thể tin nổi trong mắt.
Lâm Vũ từ từ bước lại gần hắn, trong lòng hắn dâng lên nỗi sợ hãi, hắn vậy mà nhảy khỏi tường thành, bắt đầu bỏ chạy. Những kẻ tấn công từ bộ tộc cũng bắt đầu tháo chạy. Ngài đã giành chiến thắng trong trận phòng thủ. Ngài là con người đầu tiên đánh bại cuộc tập kích của bộ tộc. Nhận thưởng thêm 50.000 bạc trắng. Nhìn Hàn Thần Đạo đang liều mạng tháo chạy ngoài đồng cỏ, Lâm Vũ nhếch mép cười lạnh, sau đó bước tới chỗ Hắc Xà đang bị anh đần đè áp. Cô gái thấy Lâm Vũ tiến lại, trong mắt đầy vẻ kinh hãi, tưởng rằng mình chắc chắn sẽ chết. May thay Lâm Vũ chỉ lấy dây trói cô lại. Ngài đã bắt giữ cung thủ bộ tộc Hắc Xà đến Hắc Xà. Thành viên nữ của bộ tộc, sức mạnh 11, thể chất 11, nhanh nhẹn 16, bắn cung cấp 6. Người phụ nữ này có chỉ số không tệ đấy, hay là đem bán nhỉ? Nhưng hiện tại vẫn còn một việc cần làm. Lúc này Hàn Thần Đạo đang bỏ chạy trong tuyệt vọng. Hắn phát hiện chân mình ngắn, chưa bao giờ từng chạy trốn như vậy. Tốc độ bỏ chạy gần như phát huy đến cực hạn khả năng tàng hình. Đáng giận, hắn nghe thấy tiếng động lạ phía sau, tiếng vó ngựa. Lục Hàn Thần Đạo theo bản năng quay đầu lại, thì thấy một con bò đực to lớn đang đuổi theo mình. Và trên lưng bò là người cưỡi, chính là cô gái khiến hắn kinh sợ. Lục Hàn Thần Đạo khi nhìn thấy cảnh đó, thật sự là kinh hồn bạt vía, không ngoảnh đầu lại mà cắm đầu chạy về hướng đến. Tốc độ dường như còn nhanh hơn trước, nhưng ngay khoảnh khắc sau, một mũi kiếm lao vút đến, mũi kiếm cắm thẳng vào đùi hắn. Hàn Thần Đạo đúng không? Người đã bị bắt rồi. Một lát sau, Lục Hàn Thần Đạo, Trường Mao Thủ và cung thủ Hắc Xà đều bị trói gô lại quăng xuống đất. Trị thương cho 3 tên này tốn hết 7 cây thảo dược, cuối cùng cũng giúp họ khôi phục. Lúc này Lâm Vũ nhìn tấm kính hộ tâm trong tay, trong mắt lộ vẻ hài lòng. Kính hộ tâm bằng đồng vàng, trang bị cấp bậc bạch ngân, là hàng bạch ngân thật. Ngay cả thiên cung đao của ta cũng chỉ là bạch ngân cấp, đồ tốt đấy. Ngoài kính hộ tâm ra, chiến lợi phẩm còn có một cây trường mâu, 2 thanh rìu gỗ, một tấm khiên, một cái diều, một thanh trường kiếm. Đồ của Hàn Thần Đạo cũng là hàng có phẩm cấp, thậm chí đạt đến cấp Hắc Thiên. Những loại vũ khí này hiện giờ có tiền cũng khó mua, cực kỳ đáng giá. Lâm Vũ phen này lời to rồi. Sau đó Lâm Vũ mở giao diện hệ thống, tìm đến mục tù binh rồi xem qua, chỉ cần nhấn xác nhận là có thể chuộc bọn họ về, nhưng khó đảm bảo lần sau chúng không lại gây họa. Cứ để chúng quay về thế thì hơi uổng. 3 người các ngươi bị sao vậy? Tự cởi hết quần áo ra. Vâng, lập tức cởi ngay. Không lâu sau, hắn đã lột sạch hết đồ. Một luồng sáng lóe lên, 3 người bỗng dưng biến mất, đồng thời trước mắt xuất hiện một đống bạc trắng. Không tệ. Đống quần áo này chắc cũng bán được giá. Bộ da thú vừa lột ra từ người mỹ nữ dã nhân, vừa thơm vừa ấm áp. Treo lên sàn đấu giá rồi, mau tranh mua đi. Thật á? Huynh đệ gặp phải tộc nhân tập kích hả? Thế mỹ nữ dã nhân bị huynh xử rồi à? Khai thật đi. Thành thật mà nói xem nào. Huynh đệ, ta dốc hết gia tài 2.000, chuyển nhượng mỹ nữ dã nhân cho ta có được không? Ta trả 3.000 điểm, giao dịch ngay, nhanh thật đấy. Bộ đồ da thú giá 500 bạc lập tức bán sạch, mấy món lặt vặt từ quần áo cũng bán được 1.000 bạc. Làm xong hết những việc này thì trời cũng đã hoàng hôn. Sau bữa tối, Lâm Vũ thư thái ngâm mình trong suối nước nóng bắt đầu tiêu tiền. Bạn đã mua kỹ năng thành thạo phi tiêu, tiêu tốn 50.000 bạc trắng. Bạn đã mua kỹ năng thành thạo cung tên, tiêu tốn 50.000 bạc trắng. 100.000 bạc trắng bay sạch trong chớp mắt. Trên người Lâm Vũ ánh sáng lóe lên, trong đầu lập tức xuất hiện rất nhiều kiến thức. Thì ra là phải dùng lực thế này, bảo sao lúc trước ném ra mà không xoái. 100.000 bạc tiêu cái dục. Xem lại số bạc còn lại, còn 18.000 bạc, vẫn đủ dùng. 3 ngày kế tiếp, lãnh địa yên bình không một gợn sóng. Ngoài việc mỗi ngày dùng chiêu bạo kích đào mỏ một lần, thời gian còn lại hầu như đều đắm chìm vào luyện phi tiêu và cung tên. Giờ đây kỹ năng bắn cung đã đạt NV5. Tuy 3 lần đào mỏ tiếp theo, không bảo kích ra khoáng sản đặc biệt nữa, nhưng vì Lâm Vũ cảm thấy cô đơn nên lại dẫn dụ đám sâu tấn công. Lúc này số lượng sâu tuyệt địa của Lâm Vũ đã đạt đến cấp sau 3 ngày, số lượng gạch đá đã tích lũy được 250.000 chỉ còn một bước nữa là đạt mục tiêu biệt thự lớn. Chiều hôm đó, Lâm Vũ đứng trước đài quan sát bên hồ, ánh mắt sắc bén nhìn chăm chăm mặt hồ, tay nắm chặt cây thiết mao, sẵn sàng tung đòn sấm sét bất cứ lúc nào. Cây thiết mao này đã được hắn cải tiến, giờ có thêm 2 móc sắt, trông càng thêm uy lực. Trên không, con bọ cánh cứng giáp bạc đang kẹp thùng gỗ chứa sữa đặc biệt, dùng để dụ con cá đen khổng lồ lao lên. Cứ thế chờ khoảng 10 phút, mặt hồ yên tĩnh đột nhiên gợn sóng. Lâm Vũ thấy rõ chuyển động dưới nước. Chính là lúc này, dốc toàn bộ sức lực ném cây thiết mao ra ngoài, kích hoạt bạo kích gấp 100 lần. Thiết mao bay ra lần này không chỉ nhanh, mà còn xoay tròn với tốc độ cao, uy lực khủng khiếp không thể tưởng. Đồng thời phần đuôi thiết mao buộc chặt dây thừng bện từ dây leo, đầu còn lại buộc vào đài quan sát. Dưới sức mạnh bạo kích gấp 100 lần, thiết mao gần như hóa thành một luồng hắc quang xoay tròn, lao thẳng vào con cá đen. Ngay sau đó chỉ nghe một tiếng nổ bịch vang lên, trên thân cá đen nổ tung ra một mảng mú thịt. Thiết mao xuyên thẳng qua thân thể đồ sộ của cá đen, từ bên kia xuyên hẳn ra ngoài. Cá đen phát ra một tiếng gào thảm thiết vô cùng, nước văng tung tóe giữa tiếng gào rền rĩ. Nó bắt đầu vùng vẫy dữ dội, lập tức kéo đứt dây leo một cách dữ dội. Tháp quan sát bắt đầu nghiêng ngả dữ dội, nhưng tất cả đều nằm trong tính toán của Lâm Vũ. Hắn trực tiếp nhảy xuống từ tháp cao 10 mét. Chót đi cho ta. Ngọn lao xoáy tít lao vút ra ngoài, đâm chính xác vào thân cá đen đang lăn lộn, trúng ngay vào phần thân, lại tiếp tục ném lao liên tục. Mỗi cây lao đều đâm chính xác vào thịt cá đen,
khiến nó càng vùng vẫy điên cuồng hơn. Tháp quan sát đã nghiêng hoàn toàn, chỉ thêm vài cú nữa là sập mất. Phải công nhận rằng sức sống của con cá đen này quá mạnh. Lâm Vũ lập tức mở giao diện hệ thống, chọn phần sửa chữa. Sửa chữa khi tháp quan sát đang bị phá hủy, phí sửa tăng gấp 10 lần. Mỗi điểm độ bền cần 10 bạc để sửa. Sau khi xác nhận, tháp quan sát đang trực đổ, lại bắt đầu đứng vững trở lại. Chốt cho ta. Lâm Vũ lại ném thêm một cây lao nữa. Tỷ lệ chúng bây giờ cao đến mức đáng sợ. Bụp một tiếng, một làn sương mướu lại bùng lên khi cây lao thứ 38 đâm vào thân cá đen. Nó dường như trong giây phút lâm tử phát ra sức mạnh khủng khiếp. Chỉ nghe một tiếng, tháp quan sát sụp đổ ngay lập tức. Hắn chộp lấy dây leo buộc vào thiết mao, trong chớp mắt lại kéo căng dây lần nữa, bộc phát sức mạnh 42 điểm một cách dữ dội, không bị lực kéo từ đầu kia. Kéo xuống nước ngay, Lâm Vũ không do dự, tăng thêm 10 điểm sức mạnh tại chỗ, cả người đứng vững như núi, toàn lực kéo mạnh và giữ thế giằng co với cá đen. Trâu thật đấy, Lâm Vũ. Này, đại trâu đực và con bò cái cùng nhau chạy ầm ầm đến trợ chiến. Lâm Vũ quấn dây vào người họ, một người hai trâu kéo cùng lúc hết sức. Ngay lập tức, cá đen trong hồ dù có vùng vẫy dữ dội cũng không thoát nổi. Lên đây cho ta. Cả người và thú cùng lúc bộc phát sức mạnh, tạo ra lực kéo kinh hoàng. Thiết mao móc bên trong bụng cá bị kéo mạnh ra ngoài. Ba cái móc sắt lúc đâm vào còn đỡ, nhưng khi bị kéo ra có thể ngay lập tức phá hủy nội tạng. Sau một trận giằng co kỳ quái, một mảng lớn nội tạng của cá đen lớn gần như bị xé rách. Nó phát ra một tiếng kêu kinh hoàng. Chắc ngay lập tức, bạn đã hạ gục yêu thú lớn cá đen quái, nhận được 20.000 bạc và một cốt lõi hồn thú. Kiếm pháp cuồng phong cấp 1, cuộn mở khóa công nghệ ngẫu nhiên bạc và 5 ghi cấp 1. Dương bạc cấp 1. Bạn là trong khu vực này, người đầu tiên hạ gục quái vật hồ nước. Nhận thêm thưởng 20.000 bạc. Dưới loạt thông báo liên tiếp, Lâm Vũ thấy trước mắt xuất hiện rất nhiều thứ. Nhìn kỹ thì con cá đen quái này chắc là yêu thú cấp bạch ưng. Nổ ra khá nhiều vật phẩm tốt. Lâm Vũ ngồi bệt xuống đất sau khi nhận được thông báo. Cơ thể thường xuyên đau mỏi, lần này cảm thấy cánh tay tê mỏi, lòng bàn tay đã bị mài rách ra, đẫm mứu. Ra hiệu vẫy tay, con bọ cánh cứng bay lại. Lâm Vũ uống sữa đặc biệt, toàn thân phục hồi lại, đặt đống đồ trên đất trở lại nhà mẹ. Chốc lát sau, nhìn xác to lớn như vậy, Lâm Vũ lại cảm thấy sống lại. Than thở kho lạnh quá nhỏ, không chứa được nên đành phải bán đi. Cho đến khi hoàng hôn buông xuống, Lâm Vũ cũng đã thu nhặt gần hết cá đen lớn, lấy được khá nhiều thịt cá, còn có 200 xương cá cứng chắc. Xương cá này là vật liệu tốt, có thể dùng làm vũ khí, một số công trình linh tinh, cũng có thể dùng xương cá gia cường. Lâm Vũ quyết định liền đăng bán thịt cá, rồi mở trang xây dựng. Quả nhiên một số công trình có thể thêm vật liệu cơ thể đặc biệt của quái thú, gia cường cho một số. Hiện giờ anh ta có 48.000 bạc. Gạch đá ban đầu không đủ, nhưng có thể dùng bộ xương cá cứng này để thay thế, có thể xây biệt thự lớn rồi. Dành nửa tiếng tháo dỡ nhà gỗ của mình, rồi mở trang chế tạo, trực tiếp chọn biệt thự lớn. Ảnh áo biệt thự 3 tầng xuất hiện, ánh sáng lóe lên trước mắt, đống gạch đá chất đống như núi biến mất. Khung xương cá lớn kia cũng biến mất, thay vào đó là bộ biệt thự hoàn chỉnh 3 tầng. Tổng diện tích 3 tầng khoảng 1.500 m², có thể nói là rất lớn rồi. Ngoài ra còn có một tầng hầm. Mang tâm trạng phấn khích, Linh Vân bước vào biệt thự, nhưng phát hiện bên trong trống không. Biệt thự lớn đã được hoàn thiện trang trí, nhưng nội thất vẫn phải tự lo liệu. Anh xem qua từng phòng ở 3 tầng, nhanh chóng hoạch định phòng bếp, phòng ngủ, phòng khách nam, rồi xuống tầng hầm xem qua, rất sạch sẽ, có thể làm kho chứa. Nhìn điểm đánh giá căn cứ, chất tiệt, giờ đã lên 500 rồi, điểm vệ sinh cũng tăng thêm 12, giờ cao nhất mới chỉ 57 mà thôi. Biệt thự hạng Bạch Lân, diện tích 1.650 m², điểm chia thêm 300, tiêu chuẩn vệ sinh cộng thêm 12, tỷ lệ phản kích tích cực tăng 12%. Chốc lát sau, trên ban công tầng 3 biệt thự, Lâm Vũ mua một chiếc ghế thái sư, thoải mái nằm ngả người trên đó, nhìn toàn bộ lãnh thổ từ đây, quả thật cảnh đẹp nơi đây độc nhất vô nhị. Sau khi tiêu diệt bình nước lớn, có rất nhiều việc phải làm. Câu cá, xây cầu, khảo sát chất lượng nước, nuôi trồng và nhiều việc linh tinh khác đang chờ mình. Nhưng trước đó, phải nghiên cứu đống đồ vừa rớt ra đã. Lập tức mở kiếm pháp cuồng phong. Chọn học kiếm pháp cuồng phong. Cấp bạc hạng nhất. Lâm Vũ cảm nhận vô số thông tin tràn vào đầu. Khuôn mặt hiện vẻ ngộ ra. Đứng lên vung một thanh đao tinh xảo. Quả nhiên lực đánh và góc độ đều được cải thiện rõ rệt. Kiếm pháp ông vàng có 3 tầng. Mỗi tầng nâng lên, sức mạnh khi thi triển cũng tăng lên. Sau bạc là hạng vàng, hạng bạch kim và các cấp 5 ghi cũng tăng số tầng. Sức mạnh tăng theo hàm số mũ, mỗi tầng tăng lên tốn tới 30.000 bạc. Bản thân giờ đang có 8 vạn bạc, đột nhiên lại không muốn dùng nữa, quay lại đấu trường thử mưa rào. Sau đó sử dụng cuộn công nghệ ngẫu nhiên. Chúc mừng bạn nhận được công nghệ khách thăm T. Thẳng tay mở khóa khách thăm luôn. Nghĩa là, tôi có thể đến lãnh địa người khác thăm hỏi sao? Lâm Vũ hài lòng gật đầu, mở dương bạc tổng hợp. Chúc mừng bạn nhận được đặc tính cá nhân huấn thú nhất sao. Chất tiệt, đặc tính cá nhân huấn thú nhất sao.
Cấp huấn thú tăng thêm 3 cấp. Trong lãnh địa, thú đã thuần hóa tăng tất cả thuộc tính 10%. Sản lượng thú tăng thêm 10%. Tỷ lệ huấn thú thành công tăng 10%. Tuyệt vời, tưởng đâu sẽ mở được vật phẩm Bạch Vân Tập. Ai ngờ lại cho đặc tính cá nhân mạnh như vậy. Nếu lên đến 5 sao thì còn gì bằng nữa. Lâm Vũ chọn chế tạo lõi phòng thủ tự động cho căn cứ. Bạn đã tiêu hao 3.000 bạc, 200 ngọc bích, 200 vàng. Lõi truyền hồn một được chế tạo thành công. Ánh sáng hiện ra trước mắt, một viên lập phương phong cách tương lai nhỏ bé chậm rãi rơi vào lòng bàn tay của Lâm Vũ. Đây chính là thứ anh ta mong mỏi bấy lâu. Mở trang xây dựng ra, quả nhiên đã mở khóa được công trình hàng rào phòng thủ tự động. Công nghệ tự động quá đắt rồi này. Toàn bộ gỗ trong căn cứ còn không đủ 5.000, ngày mai tính tiếp. Hôm nay cứ lo xong cái giường đã, giường đôi sang trọng. Đơn vị xây dựng 520, gỗ 520, bạc 520, vàng 52, đều là 520. Quả nhiên là giường đôi. Cha trời có đang ám chỉ điều gì không nhỉ? Hey, đơn vị xây dựng có thể là đá, có thể là gỗ hoặc thứ khác. Nhưng xét về độ sang trọng, chắc vẫn nên dùng vật liệu quý hiếm hơn. Đợi tới ngày mai khi số lần chí mạng hồi lại, rồi hằng tiếp tục chế tạo. Tối nay thì cứ ngồi rung rung trên ghế thái sư đà. Đêm đó Lâm Vũ quần ra sói ngủ một giấc trên ghế thái sư. Sáng hôm sau tỉnh dậy, Lâm Vũ bắt đầu làm giường. Còn về vật liệu, dĩ nhiên là dùng ngọc bích xanh rồi. Bạn chọn chế tạo giường đôi sang trọng ngọc bích. Kích hoạt chí mạng gấp trăm lần. Một chiếc giường lớn đẹp xuất hiện trước mắt. Giường đôi sang trọng ngọc bích may 7 sắc. Hiệu quả nghỉ ngơi cấp kim cương tăng 60%. Phục hồi bệnh tật tăng 60%. Nhận bắp tích cực tăng 60%, độ thoải mái tăng 60%. Tỷ lệ mang thai ở giống cái tăng lên. Máy kim cương nhận được phúc lành may lành bắp. Tất cả kinh nghiệm kỹ năng sinh hoạt tăng 20%. Kỹ năng trồng trọt của bạn đã lên cấp 3. Chỉ vì làm cái giường mà có bắp ha. Nhìn qua bảng chỉ số, thay đổi rất nhiều, điểm đánh giá căn cứ đã lên tới 7 triệu, cường độ tấn công cuối tháng chắc chắn không nhẹ. Phải nhanh chóng xây xong hệ thống phòng thủ tự động, khu vực của bạn xảy ra thời tiết bất thường. Hãy chú ý tránh né, trời lúc này u ám đầy mây đen. Rõ ràng sắp mưa lớn mà tôi chẳng hề lo lắng, vì tôi đã tự xây được thức ăn rồi. La, sấm sét rồi kìa, mưa rồi, thu quần áo thôi. Vân Mậu, các cậu cũng có thức ăn chưa? Trước kia khai thác khoáng sản đã thuần hóa một con côn trùng địa đàng, may mà có nó giúp đào đất. Này, căn nhà trên cây của cậu xong chưa? Xong rồi, dành cho bảng nữ thần ánh sáng. Xây xong nhà cây trước khi bão tới. Trời bắt đầu rơi tuyết lớn, cả thế giới đều trong hạn chế không gian. Mưa to quá, Lâm Vũ ơi, tình hình cậu sao rồi? Đào quá nhiều đá rồi. Hôm qua vừa mới xây xong một căn nhà nhỏ, nhanh gửi ảnh căn nhà đó cho tôi xem nào. Lâm Vũ gửi ảnh biệt thự xây xong hôm qua vào nhóm. Trời ơi, đây là biệt thự lớn đấy, cậu làm thế nào mà được vậy? Tôi rất thích đào khoáng sản. Đào, vật liệu đủ là xong. Đào băng. Lâm Vũ, cậu có muốn nuôi 2 cô mèo con dễ thương không? Có người trước đây nói mèo con không phải thú cưng, mà là những cô gái xinh đẹp đúng không? Anh bạn, khai khoáng có thật sự lời nhiều vậy sao? Tại sao tôi lại không ra được hàng nhỉ? Đừng nói chuyện đó nữa, các cậu xem hướng dẫn chưa? Sau mưa to, tỷ lệ câu cá ra hàng sẽ tăng gấp đôi. Quái vật nước, đừng đi tìm chết. Các cậu nói đúng, có quái vật nước tôi không liều mạng đâu. Lúc này Lâm Vũ đứng trên ban công uống sữa, vừa trò chuyện với mọi người, nhưng trong lòng lại thầm nghĩ, thời tiết bất thường chỉ là chuyện nhỏ, chờ chút nữa làm ruộng. Các bạn bảo vệ kỹ ruộng rau đi, đừng để mưa lớn làm ngập mất. Esi, nói thế này tôi lại không muốn ăn rau rồi. Lâm Vũ, nếu đủ vật liệu làm giàn rau thì nhanh xây giàn rau đi. Lâm Vũ mở trang xây dựng, vội vàng chọn xây dựng. Sau khi tiêu hao rất nhiều vật liệu, giàn rau đơn giản đã được dựng xong. Ở bên tôi an toàn rồi. Phương Vũ Mộng, bên cậu thế nào rồi? Xong rồi. Lâm Vũ giờ chỉ quan tâm đến Vũ Mộng thôi, không hỏi xem tôi thế nào. Cậu chẳng phải không ăn rau sao? Nhưng cậu ấy sẽ ghen đấy. Ha. Hả, Cưu thật sự thích Lâm Vũ à? Không, chỉ đùa thôi, chỉ có cuốn nhỏ mới thích cậu ấy. Cơn mưa gió dai dẳng này đã mất. Phần 2. Lâm Vũ ngay lập tức chạy ra ruộng rau, thông báo căn cứ rơi vào trạng thái bùn lầy. Điểm vệ sinh giảm, nguy cơ bệnh tật tăng. Thông báo bất ngờ khiến Lâm Vũ hơi ngẩn người. Lâm Vũ phát hiện xung quanh, dù trong hay ngoài tường rào, cả đồng cỏ đều ngập trong bùn lầy. Trong tình huống này đúng là ổ bệnh sinh sôi, là môi trường thuận lợi cho bệnh tật phát triển. Mà sao lại thấy thoải mái nhỉ? Xem điểm vệ sinh giảm tới 20 điểm. Bị làm sàn rồi. Mở trang xây dựng, có nhiều loại sàn lắm, sàn gỗ, sàn 11 măng, sàn gạch đá, cả sàn bạc nữa. Nhìn giá thì, một ông sàn gạch đá cần 4 viên gạch. 4 viên bạc đắt quá. Thôi xem lại đã. Ôi căn cứ vệ sinh tệ quá, nhiều sâu bọ lắm.
Mọi người chú ý vệ sinh, đừng để bị bệnh, phải xây nhà vệ sinh rồi. Lâm Vũ ăn sáng xong bắt đầu vắt sữa. Vì cấp nhanh tăng lên, còn có đặc tính của huấn luyện viên, hôm nay vắt được 30 đơn vị sữa, giữ lại phần uống cho mình. Lâm Vũ đem phần còn lại lên sàn đấu giá, một lần thu về 4.500 bạc. Tiếp theo xả nước hồ cá, sau một trận mưa lớn, nước hồ có dấu hiệu tràn, xả hết được 25 đơn vị thủy sản. Cộng với hàng tồn vài ngày trước tổng cộng 75 đơn vị, bán đi thu về 3.800 bạc. Nói sao gần đây cá tôm nghỉ việc à? Số lượng rõ ràng giảm nhiều. Số tiền trước đó kiếm được đã là một khoản lớn, nhưng giờ nhìn lại vẫn chưa đủ. Phải nghĩ cách tăng thu nhập mới được. Câu cá là một lựa chọn không tồi. Bây giờ quái vật lớn trong hồ đã bị tiêu diệt. Anh ta cầm cần câu đi thẳng ra bờ hồ, nhưng lại thấy không còn chỗ đứng. Sau trận mưa lớn, mực nước tăng lên nhiều. Nước hồ bên các cậu có lên không? Đàn ông ngốc nghếch. Hồ nhỏ của cậu cũng tràn rồi đấy. Nước đều dâng lên, quái vật lớn trong hồ chắc không lên bờ chứ. Nghe nói vậy cũng hơi lo thật. Nhỡ mà lại có vài trận mưa lớn nữa thì sao? Đang thu hẹp không gian sống của chúng ta rồi. Nhận thức được mức độ nghiêm trọng, mọi người đều tỏ ra lo lắng. Kênh Thế Giới đã có người trả giá cao, mong thuê lính đánh thuê để xử lý quái vật lớn ở nhà mình. Vấn đề là hầu hết lính đánh thuê đăng ký ở quảng trường lính đánh thuê đều thuộc cấp độ sắt đen. Ai mà có thể giải quyết được quái vật cấp bạc? Lâm Vũ ra lệnh cho rùa giáp xếp hàng chiến đấu, ngồi trên lưng rùa trầm ngâm suy nghĩ. Mùa hè sắp đến rồi, mưa nhiều. Dù quái vật lớn đã chết, cũng không thể để nước hồ tràn lan vô hạn được. Nếu xây một vòng tường quanh hồ, trên tường đặt các thiết bị tự động, trong tường xây tháp tự động, như vậy vừa phòng thủ vừa xử lý nước. Một công đôi việc, mở trang xây dựng. Muốn xây tường chống lũ cho hồ muối, cần tổng cộng 10 viên gạch, phí xây dựng 200 bạc, đắt quá, tôi cứ đi câu cá đã. Thông báo kích hoạt bạo kích 100 lần xuất hiện. Lâm Vũ vội thu cần câu, nhưng lại câu được một chiếc giường sắt. Mở ra xem, là cuộn sách lưu trữ cỗ xe bắn đá tự động của quận chúa. Đồ dùng một lần, dùng xong sẽ ngay lập tức nhận được một cỗ xe bắn đá tự động. Anh, tắc mắc rồi, câu cá lại câu được cỗ xe bắn đá. Anh ta cầm cuộn sách chạy về trong tường ngay lập tức, tìm chỗ thích hợp rồi chọn dùng. Ánh sáng lóe lên trước mắt, một chiếc cỗ xe bắn đá đẹp xuất hiện. Cỗ xe bắn đá tự động có thể bắn ra 10 viên đá cùng lúc, tầm bắn hiệu của 1 km, tỷ lệ trúng 20%, thời gian bắn tự động 10 giây. Chà, cỗ xe bắn đá thông thường tầm bắn tối đa cũng chỉ khoảng 200 m, cỗ này lại tới 1 km, quả là tự động. Lâm Vũ thử bắn một viên. Trên bệ phóng ngay lập tức có một viên đá xanh, bay về phía đông bắc, viên đá xanh vẽ một đường cong, rơi thẳng xuống đồng cỏ. So với mục tiêu dự kiến lệch một chút, nhưng độ chính xác vẫn rất cao. Điểm mấu chốt là nó tự động tấn công đơn vị địch, đồ tốt thật đấy. Lâm Vũ cười ha ha, vui vẻ lại đi câu cá tiếp. Cần câu của Lâm Vũ không có mồi câu, rõ ràng là không muốn câu cá thường. Anh ta muốn câu là những chiếc dương. Theo như mô tả của thế giới thiên đạo, dưới đáy hồ nhỏ có một mắt suối đảm bảo hồ nhỏ có nước sống. Cùng lúc cũng có xác suất phun ra một số tài nguyên. Câu trực tiếp dưới nước sẽ không câu được, chỉ có thể dùng cần câu mới câu được. Suốt 1 tiếng đồng hồ sau, cuối cùng cần câu cũng động đậy, kéo lên thì lại là một cái giường sắt. Mở ra xem thử, thì là một thùng kiếm vũ 100 thanh. Kiếm vũ là loại cao hơn một bậc so với kiếm sĩ thường, hơn nữa được hẳn 100 thanh một lần. Lâm Vũ hài lòng ra mặt, đang định quăng cần tiếp, bỗng nhớ ra một chuyện, các tài nguyên câu lên đều đựng trong giường sắt. Chẳng phải mình đào được một viên nam châm sao? Chốc lát sau, nam châm đã vào vị trí, Lâm Vũ lập tức quăng cần với nam châm, tỷ lệ cần câu ra dương tài nguyên tăng 100%. Quả nhiên suy đoán của cậu là đúng. Chẳng mấy chốc cần câu lại động. Lại thêm một cái giường sắt, một chiếc boomerang hắc thiết. Lần này đúng là câu ra boomerang thật. Lâm Vũ thử cảm giác cầm tay, chỉ thấy boomerang bay vòng một vòng giữa không trung rồi quay trở lại. Thôi bán đi cho rồi, mình chưa tinh thông boomerang, cũng chẳng định học nó. Chiếc boomerang này thuộc cấp hắc thiết. Lâm Vũ giao bán 8.000 để thử vận may, vừa câu cá, vừa kiên nhẫn chờ đợi xem có ai ngu dại mua cái boomerang này không. Quả nhiên chẳng bao lâu thì đã bán được. Vũ trụ nhiều chủng tộc đến vậy, kiểu gì cũng có kẻ lắm tiền thích đồ lạ. Lần này thì đợi đến 2 tiếng đồng hồ mà không câu được gì thêm. Lâm Vũ đoán rằng mấy cái dương ở khu này hết sạch rồi. Kết thúc ngày câu cá hôm nay, quay về căn cứ, phát hiện đá mà Kim Giáp trùng kéo về đã chất thành một đống như núi. Không nói nhiều, cắt thôi. Kết thúc một ngày bận rộn, tôi đến trong phòng tắm biệt thự. Lâm Vũ nhìn tường xung quanh, quyết định phải xây một phòng tắm. Phòng tắm sang chảnh sao có thể thiếu bồn tắm được. Vừa ngâm trong thùng tắm cũ vừa tắm, Lâm Vũ vừa lật xem trang xây dựng, cũng giống như giường lớn vậy. Dùng đá làm vật liệu xây thì rẻ, dùng mấy nguyên liệu hiếm khác thì đắt, để sau đã. Trong lòng tính toán như thế, cậu bước vào đấu trường. Lần này Lâm Vũ lựa chọn đối thủ cược 1.000 bạc, là một người thử luyện cấp hắc thiết. Đối phương là người tộc Tuyết Lang. Vừa vào phòng, cả hai không nói nhiều liền lao vào đánh. Lâm Vũ cầm kiếm sắt, liên tục va chạm với thế tấn công của nam nhân Tuyết Lang tộc. Sau hơn chục hiệp giao chiến, đường kiếm trực diện chém thẳng vào ngực đối phương. Nhân tộc lại mạnh đến vậy. Ngay giây sau đó, dưới chiêu phong phong đào pháp, nam nhân bị chém liên tục hơn chục kiếm, tan biến ngay tại chỗ.
1.000 bạc trắng về tay, Lâm Vũ tiếp tục chuyển sang phòng khác. Tối hôm đó, dựa vào phong phong đao pháp và thuộc tính mạnh mẽ, thắng liền 4 trận, kiếm được tổng cộng 5.000 bạc. Đồng thời, Lâm Vũ phát hiện một số phòng mình không vào được, bị chặn lại đến là do sợ ta rồi. Nói là sân chơi của cường giả đâu, toàn lũ hèn nhát. Sáng sớm hôm sau bữa sáng xong, Lâm Vũ vui vẻ tiến về ruộng rau. Rau chín rồi, tạ ơn trời đất. Cuối cùng cũng đợi được ngày này, vấn đề lương thực cơ bản được giải quyết, mọi người có thể yên tâm phát triển chế độ ăn chay. Ngon đến thế sao? Ruộng nhà ta sớm bị phá rồi. Lâm Vũ vừa trò chuyện vui vẻ với mọi người, vừa thu hoạch mùa màng. Lúc này kỹ năng trồng trọt cấp NV3 bắt đầu phát huy. Cùng một cây rau, nếu là cấp NV không thì chỉ thu được một đơn vị, nhưng cấp NV3 thì có xác suất thu được 2 đơn vị. Bận rộn suốt cả buổi sáng, Lâm Vũ đã thu hoạch xong toàn bộ nông sản. Nếu số rau củ này để mình ăn thì đủ ăn đến mùa đông, nhưng nếu tính luôn đám miệng trong căn cứ, chắc cũng chỉ cầm cự được đến mùa thu. Một lứa nông sản ra lò, cũng thu được hạt giống. Lâm Vũ bắt đầu mở rộng ruộng rau, tăng gấp đôi diện tích vườn. Hơn nữa, táo cũng sắp chín rồi, phải chọn chỗ mở rộng vườn cây ăn quả, nhưng có đại ngưu giúp cày ruộng, không cần vội, cả buổi chiều lên kế hoạch trồng trọt. Cấp độ kỹ năng trồng trọt của Lâm Vũ đã lên NV4, giờ cũng đã là buổi chiều, dừng tay, phần còn lại để mai làm tiếp. Xem lại thông tin trên bản đồ lớn, chỉ còn 4 ngày nữa là đến đợt tấn công cuối tháng. Sáng sớm, Lâm Vũ tỉnh dậy trên chiếc giường lớn sang trọng, phát hiện mình có thêm một lỗi bug, tăng cường khai thác khoáng sản. Cấp độ khai thác khoáng của bạn tăng lên NV3, hiệu lực kéo dài 2 ngày. Sau khi ăn sáng xong, Lâm Vũ chuẩn bị chế tạo nỏ tự động. Hiện giờ tôi có 2.750 đơn vị quy ngờ sắt, cần thêm 250 quy ngờ sắt nữa là đủ nguyên liệu cho 3 cây nỏ tự động. Cần thiết số quy ngờ sắt đó. Tiếp theo là gỗ, một cây nỏ tự động cần tới 5.000 đơn vị gỗ. Còn thiếu rất nhiều, thôi cứ mua đi. Lâm Vũ trực tiếp mua 15.000 đơn vị gỗ, vui lòng chọn vị trí đặt đống gỗ. Lâm Vũ chọn đặt ở bên tường thành. Còn quy ngờ sắt mua thì lỗ nặng. Vừa hay nhận được bug tăng cường khai thác, tới mỏ, đào ầm ầm như nước lũ, đang đào thì đủ loại nguyên liệu rơi ra liên tục. Cả quy ngờ sắt cũng có, đồng thời thông báo hiện ra kỹ năng khai thác khoáng sản của bạn tăng lên NV5. Cộng thêm bug, tổng cấp đã đạt NV8. Lâm Vũ vùng quốc một phát, đào thẳng được một khối quy ngờ sắt, 20 quy ngờ sắt, lại một phát nữa, lại ra quy ngờ 15 quy ngờ sắt. Không thể tin được, sau một hồi đào hăng say, đào được 400 đơn vị quy ngờ sắt mới chịu dừng. Trở về căn cứ, Lâm Vũ mở trang chế tạo, bắt đầu xây dựng nỏ máy. Vấn đề lại phát sinh, 3 cây nỏ tự động nên đặt ở mặt tường nào? Mỗi lần có sự kiện hoặc đợt tấn công, đều xuất phát từ ngọn núi phía đông. Hơn nữa vị trí vào căn cứ cũng gần như cố định. Nếu đã vậy, thì tập trung phòng thủ phía đông. Trên tường thành phía đông ánh sáng lóe lên, 3 cây nỏ tự động được cắn vào 3 ụ đá nhô lên trên tường, một cái ở giữa, 2 cái còn lại ở 2 góc tường, vừa đúng bao phủ phản 6 tối đa, đồng thời tạo thành hỏa lực chéo. 3 cây nỏ tự động đã tiêu tốn hết toàn bộ nguyên liệu của Lâm Vũ. Nhân lúc còn bắp thì tiếp tục đi đào. Cả ngày của thật đã giúp Lâm Vũ đào được thêm 400 đơn vị quy ngờ sắt, đủ loại đá lộn xộn đến không xuể, còn có cả một miếng ngọc phỉ thúy nhỏ. Tới buổi tối, Lâm Vũ tiến vào đấu trường, nhưng phát hiện đấu trường vốn rất đông người, giờ đấu trường trông hơi vắng vẻ. Sự kiện lớn sắp tới, ai cũng đang gấp rút chuẩn bị, ngay cả người TK cũng ít hẳn. Thôi được, ít kiếm lời thì ít vậy. Lại thêm một ngày trôi qua, Lâm Vũ tỉnh dậy trên chiếc giường lớn. Bạn nhận được bắp, tăng cường thuần thú, tỷ lệ thuần hóa lần tới tăng thêm 20% nhé. Lại thêm một bắp mới, giường kim cương của nhiên đỉnh thật. Sau khi ăn sáng, Lâm Vũ chuẩn bị đi vắt sữa bò thì bất ngờ có thông báo hiện ra, một con thú linh huyền thu bị lính bộ tộc đuổi rớt. Bạn có thể chọn che chở cho nó. Sau khi chọn che chở, bạn sẽ đối mặt với cuộc tấn công từ bộ tộc, có thể sẽ xuất hiện các loại địch sau: đội trưởng tấn công, kiếm sĩ, chiến binh gần chiến, tổng cộng 6 người. Trong mô tả thế giới thiên đạo từng nhắc đến, trước đợt tập kích cuối tháng sẽ có sự kiện đặc biệt. Quả nhiên đã đến. Trời ơi, sự kiện đặc biệt kìa, của tôi là gói tiếp tế. Nếu rơi xuống có thể gây hỏng công trình. Vườn rau, người làm, đều có thể bị trúng, cho tôi chọn nữa cơ. Chọn thế nào đây? Online đợi gấp. Lạ thật, của tôi cũng không có gói. Còn mấy người thì sao? Tôi cũng vậy. Tôi thì để nó rơi xuống luôn. Dù sao căn cứ tôi cũng chẳng có gì. Sự kiện của tôi là một bầy Hashiki đi lạc. Xin vào lãnh địa của tôi. Chúng có thể phá hoại lãnh địa. Hashiki là mấy con chó con ấy hả? Ủa, sao của tôi lại là hoạt động địa chất? Thông báo nói sẽ có quy ngờ đặc biệt trồi lên, nhưng cũng có thể gây hư hại cho căn cứ. Còn Lâm Vũ thì sao? Bên đó tình hình gì vậy? Nói là một con vật nhỏ bị truy đuổi, cần tôi bảo vệ nó, có thể sẽ bị bộ lạc đầu heo tấn công. Bộ lạc à? Mau từ chối đi. Dù con vật có dễ thương cỡ nào cũng không bằng mạng sống. Tôi nghĩ mọi người nên chọn đồng ý. Tổn thất do sự kiện gây ra chắc chắn sẽ nhỏ hơn phần thưởng nhận được, chỉ cần chú ý an toàn là được rồi. Vậy tôi sẽ chọn đồng ý. Nhưng cậu nên từ chối mới đúng. An toàn là trên hết. Tôi cũng đã chọn đồng ý rồi. Dưới sự cổ vũ của Lâm Vũ, mọi người đều chọn chấp nhận. Còn Lâm Vũ thì nhìn hộp thoại trước mắt, không suy nghĩ quá nhiều. Vừa đúng lúc thử sức mạnh của mẹ tàu. Xác nhận, hộp thoại hiện ngay màu đỏ.
Thông báo, thú linh huyền thu đã gia nhập lãnh địa của bạn, trở thành động vật trong lãnh địa. Quả nhiên ở rìa đồng cỏ phía đông, xuất hiện bóng dáng một thú linh, nó loạng choạng chạy về phía bức tường. Khuôn mặt đầy vẻ hoảng loạn và sợ hãi, cái gọi là thú linh huyền thu trông giống như cô bé khoảng 12, 13 tuổi, mặc một bộ da thú, trên đầu mọc đôi tai cáo, tóc dài trông rất đẹp. Phía sau kéo theo một cái đuôi lông xù, đặc điểm này khiến Lâm Vũ giật mình, con thú này rất mạnh. Và còn có năng lực đặc biệt. Đặc biệt là tóc của nó dường như là một nguồn tài nguyên. Cảnh báo, một nhóm bộ tộc đang tiến vào lãnh địa của bạn. Khi thú linh chạy đến cách tường 300 mét, một nhóm bộ tộc vũ trang xuất hiện ở phía đông, 6 nam 3 nữ, đúng 9 người. Thú linh tuy giống người, nhưng không biết nói. Lâm Vũ hé mở khe cửa đá. Thú linh lao vào trong cổng đá. Không sao rồi, đi thôi, theo tôi lên tường. Ở xa kia, 9 người bộ tộc nhanh chóng tiến gần tường. Ngay lúc sau, một tảng đá tròn bay ra khỏi tường. Đêm pháo kích, đá nổ cách nhóm bộ tộc 3 mét. Gây sát thương 50, cả hai người cầm giáo dài bị thổi bay. Nhìn kỹ thì, cánh tay và chân đã bị gãy. May bắn đá. Mấy người khác không để ý đồng đội bị thương. Tất cả tốc độ cao lao về phía tường. Một tảng đá nữa rơi xuống gần đó, cách chừng 7-8 mét, đập thẳng vào đôi một nữ công binh. Chảy máu dữ dội. Mất khả năng chiến đấu. Ngay lập tức 8 người còn lại trèo lên tường. Một kiếm sĩ đâm trúng vai một công binh nam. Nạn nhân ngã xuống chết ngay. Lục kiện phát hiện ra bằng sức lực tương đương. Người đàn ông râu rậm đứng đầu cũng bị một nữ kiếm sĩ bắn trúng cánh tay. Đối phương công kích trực diện, một số vòng sang trái. Một số người bắt đầu vòng sang trái, cố gắng vượt qua phần mềm trước mặt, leo tường từ bên hông. Điều này khiến Lâm Vũ hơi cảm thấy khác thường. Những bộ tộc này không dốc hết sức tấn công liều chết, cũng có chút chiến thuật. Đáng tiếc góc tường bên trái cũng được lắp một khẩu súng tự động. Đột nhiên tên nỏ bắn ra như mưa, trúng ngay đầu một người đàn ông, người có bộ tóc dài. Nhóm người chưa kịp tiến gần tường 5-10 mét, đã có thương vong. 5 người lao lên phá hủy khẩu nỏ. Lời thề vừa dứt, một mũi lao bay tới, đâm trúng ngực anh ta, găm chặt anh ta xuống đất. Chạy đi, những người còn lại không chịu nổi, quay đầu bỏ chạy. Nhóm này xa không bằng nhóm tinh nhuệ lần trước. Thế là không ổn rồi. Thông báo, bộ tộc đang bỏ chạy. Bộ kim loại giáp bạc lao ra đầu tiên, nhưng trong chớp mắt đã hạ được một nữ chiến binh tóc dài. Lâm Vũ cưỡi bò tót lớn, dẫn theo anh đại ùa ra khỏi cổng đá. Không có gì bất ngờ, tất cả bộ tộc bỏ chạy đều bị bắt, cộng với 2 người gãy tay chân, tổng cộng 7 tù binh. Lâm Vũ chuẩn bị chuộc 2 tù binh bị thương, mỗi người trả 1.000 tỷ cho bộ tộc. Lâm Vũ trong lòng lầm nhầm cầu may mắn trúng đậm, rồi bấm xác nhận, kích hoạt bội số trăm lần. Thủ lĩnh bộ tộc Sikaser nhầm người lính gãy chân tay, là con trai ruột của mình. Trao toàn bộ bạc hiện có của bộ tộc cho bạn. Bạn nhận được bạc 80.000 đồng, ánh sáng lóe lên trước mắt. 2 tù binh tàn tật biến mất. Thông báo, thủ lĩnh bộ tộc Sikaser nhận ra bị lừa và mức thù ghét với bạn tăng lên. Mức độ thù ghét càng cao, khả năng bị tấn công càng lớn, cường độ tấn công cũng tăng theo. Tiền thì kiếm được nhiều, nhưng cảm thấy có điều không ổn. Nếu ngày nào cũng bị tấn công thì sao? Bộ tộc Sikaser giờ hết tiền rồi. Còn 5 người còn nguyên không bán được. Phải đợi bạc bộ tộc tháng sau được làm mới, hoặc nghĩ cách khác xử lý họ. Lâm Vũ đang định làm đòn bẩy chân đầu tiên, bỗng nhiên một thông báo thế giới thu hút sự chú ý của cậu. Sự kiện đặc biệt kết thúc, bạn nào bắt được tù binh bộ tộc nhắn tin riêng cho tôi. Giá cả còn thương lượng, bộ tộc huyết lại chuẩn bị hòa giải rồi. Loài đáng ghét. Bộ tộc huyết toàn ma quỷ, mọi người đừng giao dịch với ma quỷ. Bị thiên đạo truyền đến nơi chết tiệt này. Cái gì ma quỷ không ma quỷ, các người thánh khiết thì đừng sát sinh nữa. Lâm Vũ trực tiếp nhấp vào bộ tộc huyết này, mở giao diện giao dịch. Anh bạn bộ tộc huyết này, tôi có 5 người bộ tộc, 3 nam 2 nữ, anh nhận thế nào? Anh là người tộc. Người tộc có cái năng lực này, chỉ là may mắn thôi, người tộc tuy yếu. Nhưng tôi không lừa anh, tiền chuộc bộ tộc cũng chỉ khoảng 1 đến 2.000. Tôi trả anh 2.000 một người, 5 người tôi đều nhận. 2.000 thì đi đi, anh bán có tí tiền tôi sao phải làm bạn gì? Dám dùng thái độ này nói chuyện với tôi. Bộ tộc huyết tức giận, Lâm Vũ cũng không chiều, đóng ngay cửa sổ chat. Đã rằng có tận 5 phút. Cuối cùng hắn không chịu nổi. Thôi được rồi, tôi không bắt nạt kẻ yếu. Việc lúc này anh không tôn trọng tôi thì bỏ qua. Tên người tộc nhóc, tôi trả anh 3.000 một người. Bán thì bán, không bán thì thôi. 1 vạn gì? Anh dám lừa tôi, vị đại nhân này. Nghe tôi nói hết đã. Tôi nói là tù binh nam 1 vạn một người, nữ thì 2 vạn một người. Anh, chẳng lẽ anh biết bộ tộc huyết cần nữ giới để tổng hợp khí huyết trong cơ thể sao? Thế nên anh biết rồi đấy. 2 nữ tù binh thì 3 vạn một người, thiếu 1 đồng cũng không bán. Đồ khốn kiếp, anh tham lam hơn cả quỷ đói ở địa ngục. Anh mua hay không mua, đừng phí thời gian của tôi, không muốn nói nhiều với anh nữa.
Giao dịch đi. Yêm Ba thậm chí đặt thẳng 9 vạn bạc lên bàn. Lâm Vũ cũng cho 5 tù binh lên kệ. Giao dịch thành công, bạn nhận được 9 vạn bạc. Bạn đã coi tù binh như hàng hóa mà giao dịch, làm cho bộ tộc Sikaser tức giận. Bộ tộc đó tăng thù ghét bạn. Chớp mắt, 5 người biến mất. Một người trong chúng ta đã kiếm được 170.000 bạc khổng lồ. Lần này chiếc máy giặt thật sự là một món hời lớn. 3 gói tiếp tế, một người lao động dài hạn, một thùng đồ lông tự động thu hồi. Còn có một tấm thẻ Sunu. Tiếc là 3 cô gái chúng tôi không thể kéo nổi người lao động dài hạn. Sao mình chỉ có một gói tiếp tế thôi? Chỉ được một viên tinh thạch. Mình lấy thứ này để làm gì đây? Tinh thạch, chụp ảnh màn hình cho mình xem đi. Sau khi New Đại chụp ảnh, đúng là một viên tinh thạch. Đây là điều kiện để mở khóa công nghệ lính đánh thuê đấy. Mình vận động địa chỉ này, nó thải ra một đống quy ngơ sắt to đùng như một ngọn núi nhỏ vậy. Mình không muốn quy ngơ sắt đâu, mình muốn gạch đá cơ. Một đống quy ngơ sắt to. Lâm Vũ trong lòng chợt động. 3 con Husky khá dễ thương, sao lại nói chúng có nguy cơ phá nhà nhỉ? Ủa, các bạn đều là đồ tốt vậy sao? Gói tiếp tế của mình cho được một lõi phòng thủ tự động. Cái này có tác dụng gì không? Trời ơi, lõi tự động. May mắn của bạn cũng quá tốt rồi đấy. Vân Mộng muốn đổi không? Lao động dài hạn với đồ lông tự động của các bạn, đổi lấy lõi tự động của tôi. Cảm giác chị ấy hơi thiệt rồi đó. Cung tên là sinh mệnh của tộc tiên. Mình còn thấy hơi ấy này nữa, thật tuyệt. Mình có nhiều quy ngơ sắt cũng dùng không hết. Muốn đổi lấy trang phục để xây một bức tường đẹp. Chị có bao nhiêu đơn vị quy ngơ sắt vậy? Đủ rồi đó, chụp ảnh màn hình lên nhóm đi. Một khối quy ngơ sắt khổng lồ nằm trên thảo nguyên, nhìn có vẻ ít nhất 10.000 đơn vị. 10.000 đơn vị quy ngơ sắt mang ra thị trường bán. Ít nhất bán được 100.000 bạc. Cứ gửi đi, nhưng cũng phải có người mua chứ. Lâm Vũ, tôi lấy 5.000 quy ngơ sắt đổi lấy 10 viên gạch của cậu được không? Được, tôi cho cậu 50.000 viên gạch. Giao dịch đi, cửa sổ giao dịch gửi qua rồi. Hai người lập tức giao dịch. Khải Nhi vội mang quy ngơ sắt về. Có thể sẽ bị tấn công, nên mang đi trước. Tôi cũng muốn đổi. Lão Niu, viên tinh thạch của anh cũng không rẻ đâu. Muốn đổi vũ khí gì? Diều, khiên, cung tên loại vũ khí. Rồi tôi còn muốn đồ ăn nữa. Cỏ đã bị tôi chặt một nửa rồi. Lâm Vũ trực tiếp gửi không giao dịch qua, gửi diều và kiếm gỗ, khiên và giáo. Còn 500 thịt nữa, 500 xác trâu cũng được đưa lên. Như vậy có đủ chưa? Đủ rồi, còn có giáo nữa. Tuyệt quá, trước kia tôi đã biết cách ném giáo rồi, giờ thì không sợ nữa. Nói xong, cô đặt viên tinh thạch lên bàn. Giao dịch thành công, nhìn viên tinh thạch trong tay, Lâm Vũ mỉm cười đầy hiệu ứng. Như vậy, công nghệ lính đánh thuê đã có thể mở khóa. Trước hết dĩ nhiên là mua tháp kiếm. Lâm Vũ chọn đặt tháp kiếm ở phía sau biệt thự lớn. Phản 6 hiệu quả của tháp kiếm là 200 m, chỉ cần đặt tháp ở trung tâm đại điện thì có thể bao phủ toàn bộ căn cứ. Hơn nữa tháp kiếm bắn ra 5 mũi tên cùng lúc, mạnh hơn nhiều so với kiếm mẹ tự động. Lâm Vũ tiếp tục đi vắt sữa bò mẹ. Bây giờ một lần có thể vắt được 35 đơn vị sữa. Huyền Khâu Tử dường như muốn uống sữa. Đối với con vật nhỏ dễ thương như vậy, Lâm Vũ dĩ nhiên để nó uống cho thỏa thích. Đặt cho nó một cái tên, sau này gọi nó là Huyền Khâu Tử nhé. Uống xong sữa, Huyền Khâu Tử tự chạy đến ruộng rau, kéo xô gỗ bắt đầu tưới nước. Lâm Vũ mỉm cười nhẹ, mở giao diện công nghệ, chọn thẳng mở khóa công nghệ lính đánh thuê. Bạn có thể đến quảng trường lính đánh thuê, đăng ký, đóng một khoản tiền đặt cọc nhất định, rồi có thể nhận nhiệm vụ hoặc được người khác mời. Lâm Vũ mở quảng trường lính đánh thuê. Bạn là chiến binh cấp sắt đen, có muốn đóng 5.000 tiền đặt cọc đăng ký làm lính đánh thuê không? Nếu nhiệm vụ thất bại hoặc tự động bỏ nhiệm vụ, tiền đặt cọc của bạn sẽ bị tịch thu. Lâm Vũ chưa vội đăng ký mà bắt đầu xem qua quảng trường lính đánh thuê. Trước hết là bảng đăng ký nhiệm vụ lính đánh thuê. Đã có một số thông tin lính đánh thuê, không nhiều, chưa đến 100 người, giá cả khoảng trên 10.000 trở lên. Lâm Vũ tiếp tục xem mục khác. Mục này là danh sách nhiệm vụ. So với số lính đánh thuê, danh sách nhiệm vụ này quả thực đã dày đặc đến hàng nghìn trang, nhưng giá cả hầu hết dưới 3.000. Sau khi hiểu rõ về nghề lính đánh thuê, Lâm Vũ chọn nộp bạc, trở thành một lính đánh thuê vinh quang. Thông tin của anh ngay lập tức được đăng lên bảng. Nhưng Lâm Vũ chọn ẩn danh. Rời khỏi quảng trường lính đánh thuê, anh ta nhìn về phía Huyền Khâu Tử. Thuộc tính của Huyền Khâu Tử thật ra khá mạnh, nhanh chóng tưới nước xong. Mặc dù không có chí mạng đôi, nhưng kỹ năng đặc biệt của Huyền Khâu Tử có một kỹ năng là tìm kho báu. Lâm Vũ xem kỹ phần mô tả kỹ năng tìm kho báu. Trong lúc cùng lúc đào, câu cá tìm kiếm, khám phá và các công việc khác có khả năng tìm thấy dương báu. Huyền Khâu Tử, hôm nay đi câu cá trước đi. Rồi Lâm Vũ lại tiếp tục vào sâu trong hang mỏ. Thời gian trôi chậm rãi, công việc hôm nay kết thúc thuận lợi. Huyền Khâu Tử ôm một chiếc dương báu chạy đến trước mặt Lâm Vũ. Chiếc dương này khác với chiếc hộp thiết câu được trước đó, có hoa văn, nhìn có vẻ cao cấp hơn. Quả nhiên có dương báu rồi. Sau khi dùng cuộn giấy tăng sức mạnh cộng thêm 3. Lâm Vũ phát sáng một cái, sức mạnh thành 55 điểm. Tuyệt vời. Ngoài dương báu riêng của Huyền Khâu Tử ra, anh ta còn rớt một chiếc hộp thiết bình thường. Trứng rắn hổ mang đã thụ tinh cá. Còn có thứ như thế này sao? Lâm Vũ nhìn về phía anh Đại lại chạy mất. Thôi kệ, nhiệt độ bây giờ cũng đã trên 20 độ. Thì để đó cũng có thể ấp được. Lâm Vũ đặt trứng rắn ở một phòng trống trong biệt thự lớn. Buổi tối sau bữa cơm,
Lâm Vũ ngâm mình trong bồn tắm vào đấu trường. Tùy tiện tìm vài người PK một trận, kiếm được chưa đến 1.000 bạc. Hôm nay phòng chơi ít hơn trước nhiều. Ngay cả Thu Diệp cũng không hẹn đánh, xem ra mọi người đều dồn tâm sức vào trận tấn công sắp tới. Tắm xong, Lâm Vũ lên giường sang trọng ngủ. Huyền Khâu Tử theo vào phòng, nằm trên giường, bạn và Huyền Khâu Tử nhận được bắp thân mật. Kỹ năng trồng trọt tăng 2, kéo dài 1 ngày. À đúng rồi, Tử Nương là động vật bạn đồng hành cấp cao, thân mật với họ có khả năng nhận được Basi. Không biết thú bông trên giường sang trọng có tác dụng gì với cô ấy không? Sáng sớm tỉnh dậy, Lâm Vũ tự mình không gặp báo ứng gì, quay đầu nhìn Huyền Khâu Tử, còn hơi sửng sốt, tóc nó dài ra rất nhiều. Huyền Khâu Tử nhận được bắt tăng tốc mọc lông 300%. Kéo dài 1 ngày. Không, tóc nó bỗng dài thế này. Cái bơm gì vậy? Lâm Vũ xem tiến độ mọc tóc. Chỉ sau 1 đêm đã đạt 100%. Hình như mình từng dùng loại hương ngủ sẽ tăng sản lượng động vật. Lâm Vũ dùng luôn Thiên Cung đao, cắt đống tóc nâu này xuống. Huyền Khâu Tử cảm thấy không ổn, tỉnh lại thấy Lâm Vũ đang cầm dao chĩa vào mình. Thật sự giật mình, tưởng chủ nhân muốn dắt mình ăn thịt. Tóc của Huyền Khâu Tử là 130. Xem thử thuộc tính, đám tóc này không tầm thường, dùng tóc nó làm giáp ít nhất cũng đạt cấp đồng. Đặc biệt còn chống lạnh, cách nhiệt. Huyền Khâu Tử trời sắp nóng rồi. Chúng ta cọ đầu đi nhé. Hey anh. Cáo cũng sợ hói đầu sao? Lâm Vũ vẫn như trước, làm xong việc hàng ngày. Buổi chiều bắt đầu nghiên cứu tóc Huyền Khâu Tử. Trên người mình có khiên tim bảo vệ, phòng thủ ổn rồi. Dưới thì chỉ mặc quần thường. Phải thu hoạch tóc Huyền Khâu Tử là một cái quần để ứng phó với trận tấn công sắp tới. Lâm Vũ xem trang xây dựng, kỹ năng may vá của mình cũng ổn nhờ, cần thêm bản may trợ giúp mới được. Cái khác không nói, thiết kế này thì khó rồi. Xem thử chợ đấu giá, thấy có 2 bản thiết kế bản may, giá đều treo 100.000 bạc, chỉ cách 10.000 bạc mua một bản thiết kế bản may. Nhanh quá đi. Chờ một lúc không ai mua, Lâm Vũ định bỏ cuộc. Đột nhiên có người gửi không giao dịch 5 vạn, anh cũng thấy rồi, ở chợ đấu giá giá là 10 vạn. Một bản thiết kế mua 10 vạn. Đúng là tham tiền điên rồi. 1 vạn thì được rồi, đợi xong trận tấn công, người đi câu cá nhiều, thiết kế này sớm muộn cũng mất giá. 20.000 không thể ít hơn. Tôi chỉ có thể trả bấy nhiêu. Sắp bị tấn công rồi. Anh muốn bạc hay muốn bản thiết kế? Nói rõ, 15.000. Đây là giới hạn cuối cùng của tôi. Thương lượng 11.000 đi. Nói rồi đặt luôn 11.000 bạc lên. Người kia do dự một chút, rồi cũng đặt bản thiết kế lên. Giao dịch thành công, bạn nhận được bản thiết kế bản may. Vừa bước vào tầng 1 biệt thự, Lâm Vũ đặt bản may ở phòng khách. Bản may tiêu hao nhiên liệu, có thể nâng cấp, tăng hiệu suất và tỷ lệ thành công khi may quần áo. Có cơ hội làm ra sản phẩm phẩm cấp cao. Lâm Vũ đọc qua hướng dẫn đơn giản, rồi bỏ ngay 10 khúc gỗ vào, bắt đầu chế tạo. Ôi trời, làm quần cần khá nhiều lông. Đợi tóc Huyền Khâu Tử mọc dài lại đã rồi tính tiếp. Thời gian tiếp theo, Lâm Vũ không đi khai thác mỏ mà đi bắt bẫy. Huyền Khâu Tử thì như hôm qua, đi câu cá, hy vọng câu được thứ gì đó tốt. Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh, đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Suốt cả một ngày trời, dầm mưa đào hơn chục cái hồ lớn, trong hồ cắm đầy tre nhọn hoắt. Đào xong thì trời đã về chiều. Cô bé hôm nay lại câu được một cái hộp sắt. Lần này lại lấy ra được một phần gà rán. Quan trọng là phần gà rán này thuộc cấp hắc thiết. Ăn đồ nướng bao lâu nay, Lâm Vũ lần đầu thấy gà rán ngon đến vậy. Tăng 10% tỷ lệ chiêu mộ tù binh thành công. Hiệu lực kéo dài 3 ngày. Quả không hổ là gà rán cấp hắc thiết. Ăn xong còn nhận được bắp. Sáng sớm ngày hôm sau, cắt tóc của cô ấy vừa đủ 200 đơn vị. Khi vận hành máy may, cậu đã chọn sử dụng bảo kích. Ngay sau đó, ánh sáng từ máy may tỏa ra, xuất hiện một chiếc quần. Chiếc quần được làm từ tóc của Huyền Khâu Tử, cấp bạch kim, tăng 50% phòng ngự. Hiệu quả chống nóng và chống lạnh tăng 50%. Chiếc quần cấp bạch kim. Dầm mưa liền thay ngay chiếc quần bạch kim này. Như vậy thì phòng ngự nửa thân dưới coi như vững như thành đồng. Cảm giác an toàn tràn đầy. Bây thế là tạm ổn rồi. Hôm nay phải đào hào bảo vệ thành. Mất hẳn 1 ngày rưỡi, cuối cùng cũng đào xong hào thành. Cổng thành là một cây cầu treo đơn giản, đồng thời thả vào hào 10 con rùa thiết giáp, làm binh lính mai phục đánh lén quân địch. Lâm Vũ đứng trên vọng tháp nhìn xuống tất cả, cảm thấy căn cứ giờ đã có chút dáng vẻ của thành trì. Rồi đêm đến, Lâm Vũ vừa tắm xong đang trò chuyện với mọi người. Cô bé bên cạnh thì đã ngủ từ sớm. Cuộc tập kích là vào sáng mai sao? Có phải bắt đầu cùng một thời điểm không? Căng thẳng quá, không tài nào ngủ được. Đừng sợ, cùng lắm chỉ là một đám thổ dân đến tấn công. Không có gì đâu, hôm nay tôi đã vá xong đoạn tường thành cuối cùng. Cầu nguyện kẻ địch ngày mai đừng trèo tường. Nguyện nữ thần phù hộ mọi người ăn đồ do Lâm Vũ chuẩn bị. Cầm lấy Lâm Vũ, đưa tôi cái diều. Giờ tôi đầy năng lượng rồi, mọi người ngủ sớm đi, dưỡng sức chuẩn bị cho trận chiến ngày mai.
Lâm Vũ, cậu không lo lắng sao? Không sao đâu, là phúc thì không phải họa, là họa thì tránh không khỏi. Ba chúng tôi đã nghĩ xong rồi, nếu có thể sống sót, sẽ mở khóa công nghệ đón khách trước để đến thăm quê hương của cậu. Cả ba người các cậu cùng đến à? Tôi sợ một mình tôi ứng phó không nổi ha ha. Tại sao lại ứng phó? Cậu đang nghĩ cái gì vậy? Tôi nói tôi là người nhút nhát, không giỏi ứng xử với con gái. Cậu tưởng tôi nói gì chứ? Cậu bắt nạt người ta. Đồ biến thái, đợi tụi tôi đến, ba người sẽ đánh hội đồng cậu. Hừ, nếu có tiền thì mau xây tường thành cho xong đi đã. Trong không khí như vậy, mọi người dần dần đi ngủ. Sáng sớm, Lâm Vũ đứng trên vọng đài nhìn ra xa. Huyền Khâu Tử bên cạnh thắt bên hông một cái ná, sau lưng đeo một túi tên ngắn, cũng đang hồi hộp quan sát xung quanh. Cổng đá trong căn cứ đóng chặt, cầu treo đã thu lại. Tất cả động vật, bao gồm cả sâu tuyệt địa đều đã rút về căn cứ. Kim giác trùng thì ẩn mình trong bụi cỏ, sẵn sàng tung đòn chí mạng vào kẻ địch. Một luồng sức mạnh vô danh quét qua toàn thế giới thiên đạo. Các loài sinh vật thổ dân bắt đầu tập kết, chuẩn bị phát động tấn công. Tới rồi, chỉ không biết khu vực của mình là đợt thứ mấy. Trong loạt tấn công, cảnh báo các loại sinh vật thổ dân trong khu vực sắp sửa phát động tấn công ngay lập tức, hãy chuẩn bị sẵn sàng. Đợt đầu tiên đến sau 10 giây, còi báo động lại vang lên. Quân đội bộ lạc Tư Khả Tác gần đó đã bắt đầu tấn công lãnh địa của bạn. Dường như họ đã áp dụng chiến thuật thông minh. Nhìn về phía trước, quả nhiên ở hướng đông lãnh địa xuất hiện một nhóm lớn thổ dân, có cả nam lẫn nữ, tất cả đều mang theo vũ khí, trong đó có 5 tên cưỡi lợn rừng lớn. Lâm Vũ lập tức ước lượng được số lượng địch. 40 người đến tim cậu khẽ trùng xuống. Cậu nhìn lại điểm đánh giá căn cứ, đúng lúc đang ở mức 800 điểm. Lâm Vũ nhìn rất rõ, bộ tộc thổ dân này, người cầm đầu là một người đàn ông trung niên. Ánh mắt của người đàn ông đó cũng nhìn về phía vọng đài. Ánh mắt hai người giao nhau giữa không trung, dường như hắn ta rất tự tin sẽ đánh hạ lãnh địa, không chút lo ngại nào. Nhưng dù là 40 người thì đã sao, cứ thế mà tiêu diệt thôi. Tiến hành theo kế hoạch ban đầu, 40 người chia thành 4 tiểu đội. Họ định tấn công từ 4 hướng, đồng loạt công phá tường thành, khiến Lâm Vũ khó lòng xoay sở. Những tên thổ dân vừa lao ra không lâu, bất ngờ dẫm phải bậy dưới chân. Một tên lực lượng ngã nhào cả người lẫn thú, tiếng la hét thảm thiết vang lên. Cẩn thận, có bẫy. Những kẻ đang điên cuồng lao tới lập tức chậm lại, bắt đầu nhìn chằm chằm dưới chân đề phòng. Được thôi, cứ từ từ mà do đường tiến tới, xem các ngươi chịu được bao lâu. Hay, Lâm Vũ tay cầm lao, bất cứ lúc nào cũng có thể tung ra đòn sấm sét. Lâm Vũ phát hiện trong mỗi đội thổ dân đều có một tên đeo theo cuốc đến lính công binh. Chúng định đào xuyên tường thành, tuyệt đối không thể để 4 tên công binh đó tiếp cận tường thành, phải nghĩ cách tiêu diệt chúng từ vòng ngoài. Khi 4 tiểu đội thổ dân dần dần tiếp cận căn cứ, đến một thời điểm nào đó, chúng đã lọt vào tầm bắn của máy bắn đá tự động. Một tảng đá được bắn ra. Phía đông, người đi đầu đang thận trọng dò đường dưới chân, bị nện trúng ngay đầu, bị đá đập thành một bãi thịt nát. Còn lại 37 tên địch, máy bắn đá. Từ xa nhìn thấy cảnh này, thủ lĩnh nhăn mày. Chiếc đá ném xa thật, nhưng hắn không ra lệnh cho nhanh chóng lao vào tường thành, bởi vì không ai biết trên cánh đồng cỏ bằng phẳng kia có bao nhiêu bẫy chôn giấu. Lại có một viên đá bay tới. Mọi người cẩn thận. Một tiếng la vang lên, khiên chắn bị đá đập nát vụn. Người khiên phun ra một ngụm mứu tươi, mứu thịt văng ra, chỗ đó lập tức bị tấn công, lại tiêu diệt thêm một người, còn lại 36 người, tất cả tản ra hành động. Chiến thuật thông minh sao bằng được mày ném đá của tôi. Hề, còn có vài thổ dân lầu cá vội nhảy xuống nước để tránh. Nhưng sau cú nhảy này hắn hối hận rồi. Trong nước có một con rùa lớn, cắn lấy chân hắn, kéo hắn xuống nước. Dù có vùng vẫy cũng không thoát ra được. Mọi người đứng lại gần tiểu hồ. Con rùa giáp đá dưới nước. Sau khi làm nữ cung thủ sặc nước, không giết cô ta, mà theo lời Lâm Vũ đã dặn trước, kéo nữ cung thủ đến góc tường thành. Ngay sau đó một con bọ cánh cứng bạc bay ra, kéo cô gái ngất do ngạt nước vào trong tường thành. Bên trong tường thành là những con bò đực, bò cái, sói hoang, côn trùng chờ đợi cô ta. Chưa tỉnh còn đỡ, nếu tỉnh sẽ gặp nguy hiểm. Mọi thứ diễn ra rất mạch lạc, sự phối hợp giữa các con vật rất ăn ý, hoặc đã tập luyện nhiều lần hoặc là kẻ quen tay. Huyền Khâu Tử, đi trói cô gái đó lại. Lại một tiếng nổ vang lên, đá vụn từ máy ném đá đập vỡ một con chuột bẩn thỉu, nó gãy chân, người đó nằm vật vã đau đớn, la hét. Còn 34 người, thủ lĩnh ra lệnh xông lên. Bị máy ném đá liên tục đánh, không chịu nổi nữa, không được, ngẩng đầu thì thấy đá bay tới. Nhưng khi cúi đầu, bạn lại không thể thấy bẫy được giấu ở đâu. Rơi vào bẫy chắc chắn chị ết không nghi ngờ. Thủ lĩnh mới đưa ra đề nghị này, nhóm người này vẫn đang thận trọng dò dẫm tiến lên. Lâm Vũ nhìn thấy cảnh này, trên mặt lộ ra một nụ cười lạnh lùng. Hê. Thực ra phía trước đã không còn bẫy nữa rồi. Nếu bẫy đặt quá gần căn cứ, người nhà chẳng phải cũng không thể đi được sao. Từng viên đá bay ra, đập xuống bên cạnh nhóm người này. May thì dính đầy bùn, xui thì gãy tay gãy chân.
Xui hơn chút nữa thì bị đập nát như bánh thịt khi nhóm thổ dân này nghiến răng xông vào trong phạm 200 m, chỉ còn lại 28 người. Thủ lĩnh, chúng ta bị lừa rồi, đoạn đường này hoàn toàn không có bẫy. Đồ khốn, lao vào đập cửa đá cho ta. Xé xác thằng đồ tể này ra từng mảnh. Dù không còn bẫy, khi các ngươi tiến vào phạm 6 của tàu mẹ tự động, sụt soạt, tháp cung và tàu mẹ tự động gần như cùng lúc khai hỏa. Ở hướng Bắc, tổ chức giáo dài phía trước bị một hàng tên bắn ra từ tháp cung hạ gục nằm xuống, chết ngay tại chỗ. Hướng Đông, nằm trong phạm 6 hỏa lực của 3 mũi tên tự động. 3 mũi tên bắn vút ra, thẳng vào 3 binh sĩ. Trong đó một binh sĩ nam nhiều lông trốn được, nhưng cung thủ bị trúng tên, chảy mứu không ngừng, dùng tháp cung và tên tự động. Tập hợp khiên chắn, chú ý tránh né. Dưới sự bắn liên tiếp của tháp kiếm và tàu mẹ tự động, thổ dân thương vong nặng nề, chỉ còn 19 người. Lẽ ra, với tổn thất lớn như vậy, những thổ dân này nên bỏ chạy mới đúng. Chẳng lẽ vì tôi với bộ tộc Sikathơ thù hận sâu nặng, nên họ chi ết cũng không rút lui. Thật nhỏ nhen, chỉ vài vạn bạc thôi mà. Hừ. Lúc này địch phía đông đã bị tiêu diệt hoàn toàn. Cái nỏ bắn tên lắp ở tường phía đông, có một cái đã mất tác dụng, còn những cái nỏ khác lắp ở góc tường. Một hướng bắn về phía nam, một hướng bắn về phía bắc. Vẫn đang tấn công kẻ địch, không ổn, hình như thiếu hụt một đàn người. May bắn đá vẫn còn gầm thét, chủ yếu là oanh kích kẻ địch phía bắc. Tháp kiếm hiện đang kìm chế kẻ địch phía nam. Lâm Vũ phát hiện ra căn cứ của mình đang đối mặt một điểm mù phòng thủ. Kẻ địch phía tây không ai tấn công, đang nhanh chóng tiến lên, mà phía tây chính là đội của thủ lĩnh đang ở đó. Họ thực sự là tinh nhuệ. Anh vừa lấy một cây lao hạng nhất, mang theo cung tên, ngay lập tức chạy tới bức tường phía tây. Lúc này phía tây chỉ còn 7 người tấn công. Họ đều núp sau một chiếc khiên và đang lao lên rất nhanh. Chỉ cần đội một mai rùa là không chi hết được. Ha, Lâm Vũ nhếch mép lạnh lùng. Cây lao trong tay bị quăng đi dữ dội. Lực mạnh rền theo tiếng xé gió, bay thẳng tới đám khiên đó. Một tiếng nổ, chiếc khiên lập tức bị đâm thủng. Người khiên to khỏe, bị lao cắm thẳng, chi hết tại chỗ. Lực đánh này chắc chắn hơn 40 điểm. Và cách ném lao của người này thật quá điêu luyện. Với tốc độ xoay như vậy mà vẫn xuyên thủng được khiên. Tách ra đến người này là cao thủ ném lao. Khi bọn họ còn đang bàng hoàng, 3 mũi tên liên tiếp phóng đi. Lâm Vũ vốn là người thông thạo cung tên, 3 mũi tên này trực tiếp GS 3 tên lính. Cung tên cũng mạnh thật đấy. Thủ lĩnh, chỗ này quá mạnh, không đánh nổi, rút thôi. Người này với bộ tộc chúng ta có thù sâu nặng, phải GS cho bằng được. Thong thả côn trùng. Người phụ nữ được gọi là Hoàng Phong, thò tay ra trước ngực, rút 2 bình gốm. Mở nắp ra, bất ngờ một đàn ong vỏ vẽ bay ra khỏi bình, bay thẳng tới bọn họ dữ dội như mưa. Hắn khinh khỉnh cười lạnh, rút ra thanh thiên không đào sau lưng, chuẩn bị thi triển cuồng phong đào pháp chém chi hết bầy ong vỏ vẽ. Nhưng chuyện kỳ lạ đã xảy ra. Ong vỏ vẽ bay đến khoảng cách không đến 3 mét, bất ngờ quay đầu bỏ đi. À, suýt quên là ta còn kỵ thủng loài côn trùng. Đám đàn ong trong đội trưởng có điểm kỳ lạ. Kế tiếp, một mũi lao bay tới, đập vào ngực cô gái ong vỏ vẽ. Bởi vì dùng cả lao đánh nên không xuyên thủng, nhưng khiến cô ấy phun ra một ngụm mứu tươi đỏ, ngất ngay tại chỗ. Chỉ có một mình như vậy, đội trưởng và một người đàn ông cầm kiếm, chỉ còn cách thành 30 mét. Đánh vỡ cổng đá, chiếc chiến thú heo rừng của hắn lao về phía cổng. Một tiếng động lớn, chiếc heo rừng lao thẳng vào cổng đá. Đầu nó vỡ nát, ngã chi hết tại chỗ. Ngược lại cổng đá, chỉ bị nứt một vết thôi, bò tót còn không thể đập vỡ. Heo rừng sao có thể đập vỡ được? Đó là cổng đá khi còn lành lặn của đội trưởng. Đập không được thì chúng ta rút lui. Đội trưởng nhìn con chiến thú từ biệt, bực tức đến mức phun mứu. Đẩy cho ta lên. Trong vòng 20 mét phải lấy mạng hắn. Người đàn ông lực lưỡng giật mình, nhưng đã nghe lời đội trưởng, là vệ sĩ trung thành, dù chi hết cũng phải đẩy đội trưởng đến gần 20 mét. Hắn gầm lên rồi lao nhanh về phía trước, chào đón sự phòng bị của Lâm Vũ. Mũi tên bay trúng đùi hắn, nhưng hắn vẫn nghiến răng tiến thêm 5 mét. Lâm Vũ lần này không nương tay. 2 mũi tên cùng bay trúng một chân, bắn gãy hẳn một chân hắn. Đội trưởng đã đến 20 mét rồi. Ngươi thật sự là chiến binh. Ngươi thật sự là chiến binh dũng cảm. Nhóc, chết đi. Hắn ném một phi tiêu. Phi tiêu bay cực nhanh, nhanh như sét đâm thẳng vào họng Lâm Vũ. Trong khoảnh khắc đó, đao pháp ong vỏ vẽ rụi ra, đánh rớt phi tiêu xuống đất. Nhưng khiến hắn không ngờ là, sau phi tiêu đó, lại có thêm một phi tiêu nữa. Lâm Vũ không kịp chặn, bản năng né sang một bên, phi tiêu quẹt qua đùi hắn bay đi xa. Ha, nhóc chị ết chắc rồi. Phi tiêu của ta có bôi độc nanh rắn quái thiệt. Chỉ cần quệt nhẹ ra là chị ết ngay. Hey. Ai nói ta bị quệt trúng ra rồi chứ? Xin lỗi nhé, còn ta là loại bạch tinh kỳ. Ngươi quệt cũng không thủng được đâu. Bạch tinh kỳ, ngươi thật sự còn mặc quần bạch tinh kỳ nữa sao? Đội trưởng tức giận đến mức phun ra một ngụm máu tươi. Không thể nào, tại sao? Khoảnh khắc tiếp theo, phi tiêu địa lôi vũ đã đâm thủng họng hắn. Không có gì là không thể xảy ra chuyện rồi. Đội trưởng chi hết,
người bản địa bắt đầu tháo chạy. Chúc mừng ngươi đã đẩy lùi cuộc tấn công của bộ tộc bản địa. Phần thưởng cuối tháng được phát, ngươi nhận được 8.000 bạc trắng, 800 quy ngơ sắt, 800 gỗ, 800 thịt, 800 thực vật. Dương trang bị cấp đồng 1, ngươi đã hạ gục đội trưởng bộ tộc, nhận thêm phần thưởng dương trang bị cấp đồng 1. Đội trưởng bộ tộc Shikasa sẽ được chọn sau 3 ngày. Mức độ thù địch giữa ngươi và bộ tộc đó tăng lên. Tất cả xông ra ngoài truy sát bọn chúng. Tổng cộng đã tiêu diệt 7 người bản địa. Đợt tấn công thứ 2 sẽ bắt đầu sau 3 giờ. Lâm Vũ sẽ bán những người bị đứt tay đứt chân tại chỗ dưới hình thức chuộc tiền. Tổng cộng 6 người, thu về 7.500 bạc trắng. Có 9 người phần cơ thể còn nguyên vẹn, sau khi trói lại dùng thuốc thảo dược chữa trị. Để tránh chưa bán được đã chi hết, Tiểu Công thu thập vũ khí, quần áo cùng tài nguyên trên người bọn chúng. Thật là không xem thì không biết. Xem rồi phải giật mình, chiến lợi phẩm nhiều đến choáng ngợp. Huyền Khâu Tử đem những thứ này xuống tầng hầm đi. Sau khi làm xong mọi việc, Lâm Vũ đi trong mưa đến trước mặt 9 tù binh, kiểm tra thuộc tính của bọn họ, không có thuộc tính nào khiến Lâm Vũ thật sự hài lòng. Theo lời giới thiệu của thế giới thiên đạo, nếu không có nhà giam thì tù binh chắc chắn sẽ nổi loạn sau 3 ngày. Nói đơn giản là sẽ vượt ngục, còn sẽ gây tổn thất cho căn cứ. Nếu có nhà giam thì có thể giảm tỷ lệ nổi loạn của tù binh. Lâm Vũ định giá nữ tù binh trẻ đẹp là 2 vạn bạc trắng, còn tên lực lưỡng là 1 vạn 5 bạc trắng, những người khác khoảng 1 vạn bạc trắng. Lâm Vũ đoán là chưa bán được ngay đâu. Sau đó mở trang xây dựng, tốn 5.000 bạc trắng, mở khóa hệ thống xây nhà giam. Xem kỹ thì phát hiện nhà giam này cũng khá cầu kỳ, chia làm sơ cấp, trung cấp và cao cấp. Xa hoa và cực phẩm, tổng cộng 5 cấp độ, cấp càng cao thì xác suất nổi loạn càng thấp, đồng thời tỷ lệ chiêu mộ thành công càng cao. Lâm Vũ định xây một nhà giam cao cấp. Trời à, mắc chi hết đi được. Thôi cứ xây cái sơ cấp trước, vài ngày nữa đủ nguyên liệu rồi nâng cấp sau. Sau khi xác nhận, trong căn cứ hiện ra một nhà giam nhỏ. Lâm Vũ ném đám người kia vào trong nhà giam. Dây trói trên người họ được tháo ra, nhưng tay chân lập tức xuất hiện khóa tay và khóa chân, vô cùng tiện lợi. Lâm Vũ dùng ít nguyên liệu làm ra mấy cái giường đá, giường, rồi đặt vài chiếc bánh thịt khô bên cạnh từng giường đá. Đóng cửa nhà giam lại rồi bỏ đi luôn. Bên này ta vẫn bình an, mọi người không sao chứ? Lâm Vũ, ngươi không sao chứ? Tốt quá rồi, ta không dám nói gì vì sợ làm phiền các ngươi. Ủa, ta cũng không dám lên tiếng, cuối cùng cũng có thể thở phào. Bóng tối đã nuốt chửng đám thổ dân ngu ngốc đó rồi. Chư thần phù hộ, mọi người đều bình an vô sự. Tốt quá rồi, lão ngư đâu rồi? Lời này vừa thốt ra, kênh trò chuyện lập tức yên lặng. Trong lòng mọi người dâng lên một dự cảm chẳng lành, mãi cho đến khi chờ rất lâu sau đó. Thơm quá, thịt lạc đường ngon thật đấy. Lão ngư ta 1 tháng rồi chưa được ăn thịt. Nếu mà có rượu nữa thì tuyệt biết mấy. Lâm Vũ, giao dịch đi, cho ngươi ít rượu luôn. Không nói sớm, làm bọn ta hết hồn, sợ muốn chi hết. Ta còn đang ăn thịt đây này. Đầu óc hơi lâng lâng rồi. À đúng rồi, ta chỉ bắt được 2 tù binh thôi. Giờ phải làm sao đây? Lâm Vũ, người cũng bị bộ lạc tấn công à? Tù binh định xử lý thế nào? 5 khẩu mẫu hạng tự động của ngươi mà không bắn chi hết bọn chúng sao? 2 tên đó quả là vận may không tệ. Tù binh ấy à, đừng để tâm nhiều, cứ bán đi thôi. À đúng rồi, các ngươi mở dương phần thưởng chưa? Ta nhận được 2 bản thiết kế giống hệt nhau. Đó là cái gì thế? Một lần mà cho ngươi 2 bản luôn à? Hình như dùng để tạo ra sương mù chiến tranh, ẩn đi các công trình bên trong tường thành. Chỉ là vật liệu xây dựng quá đắt, riêng vàng đã tốn đến 500, mau đem lên nhà đấu giá đi. Biết đâu lại có kẻ chịu trì ngu ngốc, cho dù đem lên bán, thấy giá vậy ta đoán chẳng ai dám mua đâu. Lâm Vũ thì lại sáng mắt lên, nếu một số thiết bị trong căn cứ của mình và công trình đều được ẩn trong sương mù, đối phương sẽ không biết có bao nhiêu chiến xa hay bao nhiêu xe công thành, như vậy có thể khiến địch rối loạn trong chốc lát. Ha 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 ha. Vậy ta giúp ngươi giải quyết một bản đi. Đúng lúc ta có 3 nữ tù binh, đổi với người thế nào? Ủa, thật sao? Lâm Vũ, người đúng là người tốt. Một khối giao dịch hiện ra, Lâm Vũ gỡ 3 nữ tù binh khỏi sàn đấu giá, đặt lên khối giao dịch của. Cả 3 đều còn rất trẻ, thuộc tính cũng không tệ đâu. Lâm Vũ, ta hình như lại chiếm lợi của ngươi rồi. Tù binh gì đó thì bắt lúc nào cũng được, nhưng bản thiết kế chỉ rơi ra từ dương báu này thì thực sự vô cùng hiếm có. Rõ ràng là ta mới là người được lợi mà. Giao dịch hoàn tất. Bản thiết kế hộp khuếch tán sương mù chiến tranh, 10.000 sắt, 10.000 bạc trắng, 500 vàng, 500 ngọc bích. Khi đối mặt với đơn vị thù địch hoặc đơn vị trung lập dò xét, căn cứ sẽ được bao phủ trong sương mù. Cấp độ của hộp khuếch tán càng cao thì hiệu quả sương mù càng mạnh. Lâm Vũ mở quảng trường lính đánh thuê và tự đưa mình lên sàn. Lâm Vũ xem qua một lượt, phát hiện khá nhiều người đã nhận nhiệm vụ rồi. Tuy nhiên, đợt tấn công đầu tiên, khả năng có người thuê khá thấp. Thôi cứ chờ đã, biết đâu lát nữa có người cần thuê mình thì sao? Tranh thủ lúc rảnh rỗi, Lâm Vũ định mở dương báu, một dương đồng ngẫu nhiên, một dương đồng trang bị. Lâm Vũ lẩm bẩm một câu trong lòng rồi mở dương ngẫu nhiên ra, kích hoạt bạo kích gấp 100 lần. Ngài đã mở dương và nhận được vật phẩm trứng bạch tuộc vương. Bạch kinh ký, trứng bạch tuộc vương, nhiệt độ ấp 0 đến 100 độ. Tiến độ ấp hiện tại 80%.
không ngờ lại được trứng bạch tuộc. Hơn nữa còn là loài bạch kinh ký, lúc đó có thể nuôi nó trong hồ, kẻ địch từ phương Bắc cứ để nó lo liệu. Lâm Vũ đặt trứng bạch tuộc này vào trong phòng ngủ, rồi tiếp tục mở dương trang bị, kích hoạt bạo kích gấp trăm lần, ngài mở dương trang bị. Nhận được trang bị, vòng tay lưu trữ cá nhân cấp kim cương. Chơi à, không ngờ lại nhận được vòng tay lưu trữ. Thế giới thiên đạo còn có món đồ như thế sao? Vòng tay lưu trữ cá nhân, không gian bên trong, 1000 mét khối, không thể chứa sinh vật sống, không thể chứa vật phẩm có chủ sở hữu. Lâm Vũ liền đặt thiên cung đao, cung tên và thương vào trong đó. Chỉ cần động ý niệm, thiên cung đao lập tức xuất hiện trên tay hắn. Động ý niệm lần nữa, thiên cung đao biến mất, thay vào đó là một cây thương tinh xảo. Thật sự quá kỳ diệu. Đúng lúc hắn đang vui mừng trong lòng, thì hệ thống thông báo đợt tấn công thứ nhất đã kết thúc được 4 tiếng. Thế giới thiên đạo, tỷ lệ sống sót của tất cả người tham gia thử luyện bị tấn công 59.772%. Đợt tấn công thứ hai bắt đầu, đợt tấn công thứ hai đã bắt đầu rồi. Sao vẫn không ai thuê mình nhỉ? Chẳng lẽ mình thật sự là nhân tộc? Đã không có ai thuê lúc này, thì cứ ăn cơm cái đã. Lúc trước trong chiến lợi phẩm, hắn nhận được một cơm hộp tình yêu công chúa mà công chúa Sikasabiu nấu cho hôn phu. Tiếc là hôn phu của công chúa bị dẫm nát thành cái rổ rồi. Đúng lúc thử xem món ăn này có vị thế nào. Hương vị thật sự tuyệt vời, tay nghề nấu ăn của công chúa chắc chắn trên UV10. Lần tới có đợt tấn công phải xin được thuê cô ấy mới được. Ngài đã ăn cơm hộp tình yêu và nhận được hiệu ứng Bắc. Miễn nhiễm mê hoặc, một ngày với món ăn tình yêu của công chúa, có khả năng nhất định giúp người yêu không bị ảnh hưởng bởi mê hoặc từ người khác giới. Người yêu sao? Đáng tiếc là hộp cơm này không thể giúp người yêu tránh khỏi đao kiếm. Ăn xong hộp cơm ngon lành này, hắn bắt đầu cất giữ vài vật dụng thường dùng vào không gian tùy thân của mình. Vừa dọn dẹp xong, thông báo lại vang lên, ngài đã được tộc người lùn thuê, đang tiến hành truyền tống. Xin hãy chuẩn bị sẵn sàng, nếu không muốn nhận nhiệm vụ, có thể hủy giữa chừng. Nhưng sẽ mất cọc 5.000 bạc trắng. Lâm Vũ hơi sững lại, giá 15.000 vậy mà cũng có người thuê thật à? Lâm Vũ xuất hiện ở một nơi xa lạ. Đó là một căn phòng bằng đá, trên đất có hai xác người lùn nam đang nằm. Một người lùn khác thì dựa vào tường, sắp không qua khỏi. Cứu ta đi, tiền đều đưa hết cho ngươi. Cứu ta, Lâm Vũ định thần lại, ánh mắt nghiêm nghị. Trong vòng 5 giây, hắn đang trong trạng thái bất tử, nhưng cũng không thể tấn công. Đây là để lính đánh thuê có thời gian phản ứng. Trong phòng ngoài người lùn này, còn có hai người bản địa. Hai người bản địa này khác với người bản địa đó tấn công lãnh thổ của mình. Mắt họ đỏ ngầu, trên đầu hiển thị thành trạng thái bị điều khiển sau 5 giây. Lâm Vũ nghiêng người né nhẹ một cây giáo đâm tới, rồi dùng dao chém ra vai người bản địa trước mặt, bị chém rớt ngay lập tức. Lâm Vũ tiếp tục chém thêm một nhát, chém đôi người bản địa còn lại. Cứu tôi! Lâm Vũ tiến lại gần nhìn, phát hiện người này hai chân đều có vết thương nặng, động mạch lớn bị đâm thủng. Mưu không cầm được, chắc không qua khỏi. Nhìn ra ngoài bức tường, vẫn có thùng leo lên tường. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Tại sao lại có nhiều người bản địa tấn công mình? Chúng tôi sai rồi. Chúng tôi để khoe mẽ trên kênh khu vực, nên đã tính cả bản thân vào điểm kích thích. Chúng tôi không ngờ người chơi cắp vàng trước đây lại thu hút nhiều kẻ thù đến thế. Cứu tôi! Lâm Vũ lại nhăn mày. Tình huống này anh ta không chấp nhận được. Gửi cho tôi thông báo khi bị tấn công xem, tôi nghiên cứu một chút. Hóa ra do một món đồ kích hoạt sự kiện tấn công, loại tấn công này sức mạnh tăng lên, nhưng không đến mức đông người như vậy. Bên ngoài ít nhất có 20-30 nô lệ bản địa, mà lại không có thiết bị phòng thủ loại dẫm đạp, mà có thể cản được bọn họ thì lạ rồi. Chỉ riêng tôi người lùn này, người đàn ông với Lâm Vũ đưa tay ra, nhưng ngay khoảnh khắc sau, anh ta đột một nuốt cục tức giận, dồn hết can đảm cuối cùng của mình. Thông báo, tất cả người thử nghiệm trong lãnh địa đã chết. Tất cả vật phẩm trong lãnh địa chuyển sang trạng thái trung lập. Bạn có thể chọn rời nhiệm vụ trở về căn cứ của mình, hoặc tiếp tục lưu lại trong lãnh địa lạ. Đẩy lui đợt tấn công, thời gian lưu trú tối đa tại căn cứ trung lập là 6 giờ. Hả? Còn có chuyện này nữa sao? Lâm Vũ tỉnh táo tất nhiên chọn lưu lại, ánh mắt nhìn ba xác người lùn. Quả nhiên như trời đã nói, người thử nghiệm chi ít đi thân thể bắt đầu tiêu tan, cùng lúc để lại lọi căn cứ, cùng một số đồ quý giá của bản thân họ. Lâm Vũ thu lấy viên lọi căn cứ này, cất vào không gian mang theo bên người. Đây là thứ tốt đấy. Dùng xong có thể nâng cao diện tích căn cứ của mình, độ phì nhiêu đất đai, cũng như phân bố thủy sản và các chỉ số cứng khác. Rồi lấy hai xác người, để lại hai bộ giáp mềm vàng, cũng bị giữ trong tay. Giáp mềm là của chủ nhân, đưa giáp mềm cho tôi. Một binh lính bản địa bị điều khiển, nhắm thẳng vào Lâm Vũ, nhưng bị một nhát chém đứt đầu. Lâm Vũ dọn sạch mọi thứ trong nhà đá, đi ra ngoài, thấy tất cả người bản địa đã trèo qua tường. Khoảng hơn chục người, đang lao về phía này. Trên tường đứng một cô gái khoảng 18-19 tuổi, mặc đồ đen, lưng có một đôi cánh đen đầy quyến rũ. Lúc này đang lạnh lùng nhìn mình. Đó là điệp viên đêm sao? Lâm Vũ đảo mắt nhìn quanh, ở đây còn có hai nhà chứa thức ăn, vườn rau trồng cây chuối nhỏ xinh, không xa có một con linh dương cả người run rẩy. Lâm Vũ xông thẳng vào nhà chứa thức ăn khác. Chỗ này hình như là lò rèn.
Lâm Vũ thu gom một đống tài nguyên trên bàn. Cất giữ, bạn nhận được 200 sắt, 100 bạc, 2 phôi vũ khí. Bạn nhận được một bàn rèn thép. Giáp mềm vàng, đưa giáp mềm vàng cho chúng tôi. Người nô lệ bản địa đã chặn cửa lớn. 2 người nô lệ bản địa lao vào trước, bị Lâm Vũ chém một nhát, một người chi ngay lập tức. Bức tường thật sự đã bị hắn cắt thủng một lỗ hổng. Hắn lao ra từ phòng rèn, thẳng tiến vào kho thực phẩm khác. Bên trong kho chất đầy quý ngựa sắt, còn có cả cần câu, thùng gỗ và các vật dụng sinh hoạt. Bạn nhận được một cần câu. Bạn nhận được 5.000 quý ngựa sắt. Cảnh báo, vòng tay lưu trữ của bạn đã chiếm 70% dung lượng. Hãy nhanh chóng thu dọn, tránh để kho bị quá tải. May mà trước đó đã nhận được chiếc vòng tay lưu trữ từ củ đánh chí mạng. Nếu không thì chẳng thể mang nổi nhiều tài nguyên thế này. Cướp sạch luôn cả kho hàng. Lâm Vũ định rời đi, nhưng phát hiện toàn bộ kho lương thực đã bị bao vây. Trong trạng thái chiến đấu lính đánh thuê, bạn không thể trở về căn cứ của mình. Đưa áo giáp vàng mềm cho ta, nếu không tôi sẽ giết bạn. Xin lỗi, tôi không bao giờ cho đi những gì tôi có. Ta muốn giáp mềm, tùy thuộc vào khả năng của ngươi. Một cây lao đột nhiên xuất hiện trong tay Amber. Hắn ta bắn nó ra một cách dữ dội. Một tên lính nô lệ lao tới bị đâm xuyên ngực. Cùng lúc đó, ngọn lao, vậy là nó không hề giảm. Một tên lính nô lệ khác đang chặn cửa. Tử hình ngay tại chỗ. Lâm Vũ Thành lao ra khỏi nhà đá. 4 mũi tên bắn về phía Lâm Vũ. Vận động nhanh nhẹn của Lâm Vũ đã tránh được tất cả. Một cây cung sắt xuất hiện trong tay hắn. Hắn bắn 4 mũi tên liên tiếp, bắn chi hết 4 cung thủ. Đây là vòng tay cất giữ. Tuyệt vời, tôi càng thấy hứng thú với anh hơn. Tôi cũng hứng thú với anh đấy. Đừng để tôi bắt được anh. Nếu không, tôi sẽ cho anh một số phận còn tệ hơn cả cái chiết. Được rồi, vậy thì chúng ta sẽ xem ai bắt được hắn và giết hắn. Hơn chục tên lính nô lệ cận chiến đồng loạt lao về phía Lâm Vũ. Lâm Vũ thi triển phong đao thuật. 4 tên lính nô lệ đầu tiên lao tới đều bị chém chi ngay lập tức. Cùng lúc đó, đuôi Lâm Vũ bị mái tóc dài kia thổi bay. Thấy vậy, Diệp Điệp cười khẩy, một tên phàm nhân không thể làm người mệt mỏi đến chi. Hắn tưởng Lâm Vũ bị thương, nhưng sau khi Lâm Vũ chém chi 2 tên nô lệ, hắn nhận ra Lâm Vũ hoàn toàn không bị thương. Phần dưới của hắn cứng cáp như vậy, không phải quần thường. Đây là quần cấp vàng. Trong lúc hắn còn đang kinh ngạc, Lâm Vũ đã dựa vào đao pháp cuồng phong, chém xuyên vòng vây, hướng về phía phu nhân lao tới. Chỉ thấy hắn bỗng nhiên một tay kéo bật cây chuối lên cả gốc, rồi cất vào trong chiếc vòng tay. Bạn nhận được cây chuối nhỏ một cây. Đó là loại chuối tôi thích ăn nhất. Hãy để lại cây đi. Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Tiếp nối tập trước, Lâm Vũ dựa vào đao pháp cuồng phong phá vòng vây thoát ra, nhổ bật cây chúa lên, khiến Diệp Diệp chú ý. Một luồng khí màu hồng cuộn về phía Lâm Vũ. Hammer. Hệ thống nhắc, ngài đang bị tấn công mê hoặc, hiện tại đang trong trạng thái miễn dịch. Tốt lắm, cơm hộp tình yêu lập đại công. Lâm Vũ rút cung tên ra, lại bắn chi thêm 3 tên thổ dân. Như vậy thì chỉ còn lại 4 tên thổ dân thôi. Xem ngươi chịu đựng được bao lâu. Cả người Lâm Vũ bị luồng khí hồng bao trùm, giả vờ lảo đảo, nghiêng ngả, trông như sắp chịu không nổi phải không? Cơ hội tốt, mau bắt sống hắn đi. Tên nô lệ này là của ta. 4 tên nô binh tay không lao về phía Lâm Vũ. Khoảnh khắc sau, Lâm Vũ bỗng tỉnh táo trở lại, thi triển kỹ năng cuồng phong cao phản dẫn. 4 tên nô binh bị chém chi tại chỗ. Diệp Diệp thấy Lâm Vũ lao về phía mình, vội vã quạt cánh bay lên. Hứ, biết bay à? Lâm Vũ ngã ngửa xuống đất, cả người bất động. Diệp Diệp, lại đây nào. Diệp. Ở giữa không trung, Diệp thở phào nhẹ nhõm. Không có người đàn ông nào có thể chống lại bột bướm của ta. Thật tiếc, cuối cùng ngươi vẫn chưa thoát khỏi trận đấu. Diệp từ từ hạ xuống. Mắt nàng nhìn về chiếc vòng lưu trữ trên tay Lâm Vũ. Hắn nhặt một con dao ngắn, chuẩn bị chém vào mu bàn tay của Lâm Vũ. Lâm Vũ trên đất bất ngờ vùng dậy, đẩy Diệp ngã xuống đất. Diệp hoảng hốt, cố gắng vùng vẫy, cánh vỗ liên tục, nhưng bị đè xuống, hoàn toàn không thể bay lên, và bột ma cuộc dường như không còn hiệu quả. Vô dụng, chiêu thức của ngươi với ta không hiệu quả. Lâm Vũ liên tiếp tát vào mặt Diệp bốp bốp. Diệp lập tức bất động, nhưng nước mắt vẫn tuôn rơi. Thông báo, bạn bị tấn công mê hoặc, hiện tại miễn dịch. Thật đáng tiếc, từ khi nhận hộp cơm tình yêu, ta đã trở thành nam nhân thép, khóc lóc, lau nước mắt, giả vờ đáng thương hoàn toàn vô dụng. Lâm Vũ lấy ra dây thừng, trói Diệp lại, để ngăn nàng bay đi. Hắn còn trói cả 2 cánh của nàng. Ngươi đúng là một người đàn ông thiếu lãng mạn. Kiểu trói này là sao? Làm đau ta rồi. Kiểu trói gì vậy? Người châu Á tất nhiên là dùng cách trói kiểu châu Á. Lâm Vũ khoác hắn lên vai, đi về phía con Linh Dương. Con Linh Dương sợ hãi nhìn kẻ lưu manh. Đi cùng ta từ nay nhé. Con Linh Dương vốn đã được thuần hóa, bây giờ dù đã trở lại hoang dã, nhưng vẫn nổi lại theo bản năng vì nhớ chủ cũ. Dám từ chối ta? Lâm Vũ hô một câu, đập con Linh Dương bất tỉnh tại chỗ. Lâm Vũ thu dọn những mũi thương vứt rải rác trên đất và những vũ khí như kiếm ngắn, công cụ gỗ, xác nhận không bỏ sót gì. Hắn kéo một chân ngựa, chọn quay về. Chỉ một khoảnh khắc sau đã xuất hiện trong lãnh địa của mình, vứt Diệp xuống đất. Chuyến đi này của là thu hoạch lớn. Nhiệm vụ hoàn thành, bạn nhận được 15.000 bạc trắng.
Ba người lùn tuy đã chi hết, nhưng bắt được Diệp Diệp, nhiệm vụ cũng được tính là hoàn thành. Hiện vẫn là lính đánh thuê cấp sắt đen, trong cùng một ngày không thể nhận thêm nhiệm vụ khác. Trước tiên hãy sắp xếp mọi thứ ổn thỏa. Hắn phát hiện lúc này trên đất, Diệp Diệp đang hoảng sợ nhìn kẻ trinh sát đêm của mình, không thuộc đơn vị có thể chiêu mộ, mà thuộc dạng hoang dã, bị ta thuần phục hoặc chi ết. Ta sẽ không khuất phục. Người giết ta đi. Lời nói này khiến Lâm Vũ hơi trùng xuống. Trước đó trinh sát đêm mê hoặc như vậy, lúc này lại cứng rắn như vậy. Thuần phục thất bại. Tỷ lệ thành công 1%. Tỷ lệ thấp quá. Rất tốt, người cứng miệng. Nói xem, ngươi là động vật phải không? Động vật tất nhiên có cách trừng phạt của động vật. Trong lãnh địa của ta có một con bò đực, hắn thích những con như người nhất. Động vật cái, da mềm, thịt non. Ha ha ha. À, bảo bối của ta, con bò đực lớn đâu rồi? Lại đây với ta. Con bò chạy như điên đến. Diệp Diệp tái mét mặt. Không, đừng để nó đến gần. Ta sai rồi, giết ta đi. Ta chưa từng trải qua chuyện này. Cầu ngươi giết ta ngay lập tức. Nước mắt Diệp Diệp tuôn rơi như mưa. Lâm Vũ nghe vậy hơi trùng xuống, nghe lời này. Diệp Diệp vẫn là một đầu bếp à? Nhìn trạng thái của hắn, quả nhiên vào trạng thái hoảng sợ. Thuần phục thất bại. Tỷ lệ thành công hiện tại 19%. Trạng thái bất thường cũng chỉ có tỷ lệ thành công thế này. Động vật thông minh hàng đầu khó nhận thật đấy. Được thôi, là bạn ép tôi thôi. Kích phát chí mạng 100 lần, bạn đã thuần hóa thành công. Con bò tót sừng lại đột ngột trước mặt Diệp Diệp. Cậu thực sự thuần hóa được tôi. Kỹ năng thuần thú của cậu cấp mấy vậy? Chúng tôi tộc Diệp Diệp vốn không bị thuần hóa đâu. Nhìn vào thuộc tính của Diệp Diệp, Lâm Vũ ngạc nhiên thầm. Dù ba thuộc tính cơ bản chỉ ở mức trung bình, nhưng kỹ năng đặc biệt và kỹ năng sống của cậu ấy vẫn cực kỳ đáng gờm. Sau khi choáng váng, Lâm Vũ nhìn Diệp Diệp ngồi bệt trên đất, há hốc mồm kinh ngạc. Cậu ấy, không biết nên gọi tôi là gì nhỉ? Lễ nghi với thú cưng đó. Kính chào chủ nhân. Tốt lắm, từ hôm nay sẽ gọi cậu là Tiểu Diệp. Nhiệm vụ đầu tiên là giúp tôi sắp xếp chiến lợi phẩm. Theo tôi nào, Lâm Vũ quay người hướng biệt thự đi. Tiếp theo tập phim, sau khi Lâm Vũ truyền tống trở về, thuần hóa Diệp Diệp để làm việc cho mình. Lâm Vũ trồng cây chuối xong, ba người đến kho hầm dưới đất. Lâm Vũ đổ hết đồ trong vòng tay ra, cùng hai cô thú cưng sắp xếp theo từng loại, sắt, đồ gỗ ngắn. Tất cả được đưa lên sàn đấu giá. Lâm Vũ nhận ra hiện tại vàng, ngọc bích loại xa xỉ trước tỷ lệ 1:200, giờ tụt xuống 1:150. Một số món được bán cực rẻ, thậm chí chỉ 1:130. Lâm Vũ trực tiếp mua 1.000 vàng, 1.000 ngọc bích, 8.000 sắt. Như vậy đã đủ nguyên liệu cho hộp xương chiến tranh. Tiếp theo, Lâm Vũ sử dụng 3 cuộn bùa rèn trực tiếp. Sử dụng cuộn rèn, kỹ năng rèn từ cấp 0 lên cấp 5, cảm giác rất nhiều kiến thức tràn vào đầu. Cấp 5 rèn, đã có thể thử rèn trang bị cấp sắt đen. Cấp 5 kỹ năng rèn, đã có thể thử rèn trang bị sắt đen. Ánh mắt anh hướng tới lò rèn không xa, suy nghĩ một lúc. Vì lò rèn tạo nhiệt cao, cần kế hoạch xây dựng riêng khi rèn tiếp theo. Chốc lát sau, Lâm Vũ đến ngoài biệt thự lớn, lấy ra cốt lõi căn cứ, chuẩn bị sử dụng. Bầu trời bỗng xuất hiện ánh sáng dịu dàng, rải rác khắp lãnh địa của mình, bắt đầu cải tạo. Thế giới thần đạo này thật sự lộng lẫy vô cùng. Bạn đã sử dụng cốt lõi căn cứ, diện tích lãnh địa của bạn tăng 10%, độ màu mỡ của đất tăng 10%, nguồn thủy sản tăng 10%. Tiểu Diệp, trong dãy núi tín này có gì vậy? Toàn là núi liên tiếp mà thôi. Còn lại tôi cũng không biết. Lâm Vũ gật đầu. Sau khi thu hồi suy nghĩ lan man, anh chuẩn bị xây hộp xương chiến tranh. Chốc lát sau, Lâm Vũ đặt chiếc thùng sắt này. Trên gác nhỏ có cửa sổ mới trên mái nhà, có làn sương mỏng tỏa ra từ cửa sổ nhỏ của gác. Hộp xương chiến tranh chỉ có hiệu quả với kẻ địch, không ảnh hưởng đến sinh linh trong lãnh địa Ngọc Lính. Xương chiến tranh đã lan ra toàn bộ căn cứ. Mức nhận diện trong xương hiện tại 30%. 30% chỉ có thể nhìn thấy một phác thảo thôi. Lần sau nâng cấp tiếp, nâng cấp sẽ giảm mức nhận diện xuống 0%. Thế thì hoàn hảo rồi, ha ha ha. Sau khi xong tất cả đã là buổi chiều. Bạn lấy ít lương khô ném vào nhà tù. Tiểu Diệp vỗ cánh bay về nhà tù. Còn Lâm Vũ bắt đầu chuẩn bị bữa tối. Sau bữa tối, Lâm Vũ nằm trong thùng gỗ, bắt đầu thực hiện điều cấm kỵ của mình, xem xét tài sản. Căn cứ hiện có 7 vạn bạc. Lâm Vũ tiêu 39.000 bạc, tăng sức mạnh, thể chất và thuộc tính nhanh nhẹn,
Chỉ số vệ sinh giảm nhiều, bởi trong căn cứ có nhiều đậu phụ thối, cùng với rất nhiều quần áo của người đã chi ết chưa bán, khiến chỉ số vệ sinh giảm tới mức giới hạn, nếu giảm thêm sẽ bị bệnh. Bản thân bị bệnh thì không sao, nhưng nếu tù nhân hoặc hai cục cưng bị bệnh, thật phiền toái. Đợt tấn công cuối tháng này đã kết thúc hoàn toàn. Tỷ lệ sống sót 47,168%, ngày mai chính thức bước vào mùa hè. Mọi người chuẩn bị công tác mùa hè. Rất nhiều sinh linh vô tội đã kết thúc, cầu nguyện cho họ. LC, tốt hơn là cầu nguyện cho bản thân, đừng chi ết trong đợt tấn công cuối mùa hè nhé. Mùa hè đã tới, dự trữ thực phẩm là vấn đề lớn. Mọi người đã chuẩn bị xong chưa? Không có đá lạnh rất khó bảo quản thực phẩm. Tôi nghĩ mùa hè nên tìm cách giải quyết. Con cá khổng lồ trong hồ, như vậy sẽ có thêm nguồn thủy sản, và lại có thể câu cá được thứ tốt. Tôi không quan tâm. Mùa hè đầy cỏ, thực phẩm dễ kiếm. Mùa hè đã đến, mùa thu sẽ không còn xa. Mở rộng thêm ruộng đất, dự trữ thức ăn cho mùa đông. Mê mơ, mùa hè mưa nhiều, nhưng đất sẽ rất lầy. Mọi người cũng phải chú ý vấn đề vệ sinh. 3 tên tù Phương Vũ Mộng đã thử tuyển chưa? Đã tuyển được 1 người. Tỷ lệ thành công là 70%. Biết thuần thú, biết tuyển mộ. Quả là vận may lớn, 3 người lại xuất hiện ở cùng một căn cứ. Có lỗi gì với thế giới này không vậy? Sáng sớm vừa tỉnh dậy, Lâm Vũ nhìn thấy thông báo 2 tên tù đã bị bán, thu được 30.000 bạc. Trong lòng hắn nghĩ thầm, lần này lại thấy Tiểu Diệp cũng ngủ trên giường. Hôm qua đêm còn nói ngủ trên chiếu mà, sao lại leo lên đây? Tiểu Diệp mơ mơ màng màng tỉnh dậy. Nhìn thấy Lâm Vũ đang nhìn mình, tớ không phải muốn ngủ cùng cậu. Là vì bị cậu thuần hóa, không kiểm soát được bản thân. Chứ không phải chủ động muốn ngủ cùng cậu. Mặt cậu đỏ quá, có gì mà xấu hổ vậy? Hình tượng phóng túng trước đó là giả vờ, thật ra là một cô bé trong sáng dễ thương. Tớ khi nào phóng túng chứ? Được rồi, mớ phấn của cậu dính lên giường rồi, một lát lau sạch giường nhé. Nói xong Lâm Vũ quay người bước ra ngoài. Mớ phấn đáng ghét. Tôi đã thu cánh lại mà cậu vẫn không thấy à? Bữa sáng Lâm Vũ và Huyền Khâu Tử ăn rất vui vẻ, Tiểu Diệp thì có vẻ khó ăn hơn. Tớ đi dạo trên thảo nguyên một chút, nhìn bóng lưng Tiểu Diệp. Huyền Khâu Tử tỏ ra rất tò mò, Lâm Vũ thì phần nào hiểu ra. Hắn đi ra thảo nguyên tìm hoa. Ôi nuôi thú không dễ dàng chút nào. Ăn xong sáng, Lâm Vũ đưa 4 tù nam còn lại ra khỏi nhà tù. Các ngươi 4 người đi khai thác mỏ. Làm việc nghiêm túc, làm xong mới được ăn. Nếu lười biếng, tao sẽ giết ngay lập tức, hiểu chưa? 4 tù này không mạnh lắm, lại vừa dùng tay vừa dựa chân, không thể chống lại việc tắm mưa. Văn Yến ngoan ngoãn đi đến mỏ. Còn Huyền Khâu Tử và Tiểu Diệp vừa đủ 2 chiếc cần câu thì để họ đi câu cá. Lâm Vũ tiếp tục hoàn thành công việc hàng ngày. Làm những công việc này, bây giờ Lâm Vũ đã rất thuần thục, 1 giờ là xong hết. Ánh mắt hắn hướng về những đồng thú, da và quần áo. Trên những bộ đồ này đều ghi tên người đã chi ết. Mặc những bộ đồ này sẽ tăng nguy cơ bệnh tật. Muốn thanh tẩy còn phải nhớ nước thanh tẩy. Nhưng nước thanh tẩy rất hiếm, nằm trong dương, rất quý giá. Những bộ đồ của người chi ết nếu đốt đi thì tiếc. Sau khi nghiên cứu một chút, Lâm Vũ nghĩ ra cách may và công nghệ này. Có bàn làm việc tái chế, có thể biến những thứ như quần áo tái chế thành nguyên liệu thô, nhưng sẽ mất 70% nguyên liệu. Lâm Vũ vội lên sàn đấu giá tìm bản thiết kế. Kết quả không có bản thiết kế tái chế nào. Có người đề nghị trả giá riêng. Chẳng bao lâu, ngay lập tức cửa sổ giao dịch hiện ra. Hạ tiện nhân tộc, cậu cần thứ này, tôi có giá cố định 20 vạn bạc, thiếu 1 đồng cũng không bán. Mê mơn, cái này 4444. Lâm Vũ lộ vẻ mặt kỳ quái. Chẳng phải chính là quái vật lúc trước kiêu ngạo vô đối sao? Thứ này chỉ đáng 1 vạn. Thế này, tôi trả hơn 2 vạn, gấp đôi để mua quan tài của cậu. Ha ha, cậu nói gì cơ? Các người tộc người ngoài việc nói nhiều, còn có tài cán gì nữa? Tao bán cho người khác có thể rẻ hơn, bán cho người tộc người thì gấp đôi, 4 vạn không bàn cái. Lúc này hắn nghĩ ra điều gì đó, miệng mỉm cười, đặt 4 vạn bạc lên. Đồ côn trùng ngốc, giao dịch đi, Lâm Vũ thầm nhủ. Chí mạng bội 100 lần kích hoạt, giao dịch thành công, cả đời này. Lâm Vũ vui thầm trong lòng, bản thiết kế đã trong tay. Ở phía bên kia, loài côn trùng ngẩn ra. Sao lại chỉ 400 bạc? Cậu lừa tôi, đồ khốn, tại sao chỉ bán có 400 bạc? Tôi chỉ đặt 400 bạc lên mà thôi, cậu bị mù à? Đúng rồi, các người côn trùng có nhiều mắt phụ, nhìn thêm vài số không cũng là bình thường, khuyên cậu nên móc mắt phụ thừa đi, mới có thể nhìn rõ số liệu. Tạm biệt, hắn thầm nghĩ. Đòn chí mạng trong giao dịch thật tuyệt vời, đao lửa vô đồ luôn. Tầng hầm biệt thự, Lâm Vũ trực tiếp xây dựng bàn tái chế vải. Hắn bỏ quần áo người chi ét vào để thử. Sau khi bàn làm việc kêu gì, xuất hiện 10 đơn vị da hiêu, 10 đơn vị vải bông,
Tuyệt vời, nửa ngày trôi qua. Quần áo người chi ết chẳng còn một mảnh. Thật sự có nhiều nguyên liệu thực vật hơn. Tổng kết, nhận được 503 đơn vị da hươu, 721 đơn vị vải bông, 460 đơn vị lông dày, 777 đơn vị da thường. Xem điểm vệ sinh căn cứ, quả nhiên tăng 5 điểm. Bán những nguyên liệu này thì quá phí. Tất cả có thể dùng để may quần áo, may chân đệm sang trọng, còn có thể làm sofa. Ngày mai để Tiểu Diệp gia công thêm kỹ năng may của hắn, nhưng yêu Vi Ba rời biệt thự. Lâm Vũ nhìn vào khoảng đất trống đầy đá, bắt đầu cắt đá. Cho đến tối, Tiểu Diệp và Huyền Khâu Tử cũng trở về, mỗi người lấy 2 thùng. Tổng cộng 4 thùng. Lâm Vũ mở ra, 3 thùng, đều là tài nguyên cơ bản như quy ngơ sắt, nhưng một thùng chứa hạt giống. Ngày mai bỏ lớn có thể cày đất. Tối ăn cơm xong, tắm xong, Lâm Vũ mở đấu trường. Loại phòng này lại xuất hiện. Quả nhiên việc chửi ban ngày, vẫn cần đấu trường ban đêm giải quyết. Đang thiếu tiền, nhưng con trùng này mang đến, hắn trực tiếp vào một phòng 2.000 bạc của côn trùng, mua đến, thuốc diệt côn trùng đến, mua cố gắng tiêu diệt con rết này. Lâm Vũ đầu với đối thủ là một rết nam. Nhìn rất oai phong, kích thước lớn. Nếu trước đây tôi sợ cậu, nhưng bây giờ khác rồi. Tôi đã bỏ nhiều bạc để tăng thuộc tính. Từ hôm nay, tôi sẽ đuổi cậu ra khỏi đấu trường. Lâm Vũ lao lên. Cú đao cuồng phong chém sát. Cú đao cuồng phong là chí mạng. Thanh thiên cung đao trên tay vung mạnh. Vỏ giết nam, hoàn toàn không chống nổi đao nhanh của Lâm Vũ. Có tốn 3,8 giây. Lâm Vũ trực tiếp rời đấu trường. Vừa về nhà, đã thấy Tiểu Diệp nằm trên đệm trên sàn. Nái ngủ. Tiểu Diệp, lên giường ngủ đi. Mặt Tiểu Diệp đỏ bừng, ngồi dậy lên giường. Sáng hôm sau, Lâm Vũ nhận được một bắc. Khi xây dựng, tiêu hao vật liệu giảm 5%. Kéo dài 10 ngày, tuyệt vời, dồn công sức 2 ngày, mà lại nhận được bắc tốt như vậy. Đi trên sàn, quay sang nhìn Huyền Khâu Tử, lần này cậu ta không nhận bắc, nhưng Tiểu Diệp có bắc. Thợ may NV tăng 3, kéo dài 1 ngày. Thời gian ăn sáng, Lâm Vũ phân công công việc. Huyền Khâu Tử, lát nữa đi thu sản phẩm nước ở hồ cá trước, rồi đi câu cá. Tiểu Diệp, kỹ năng thần thú và may của cậu cao. Lát nữa đi vắt sữa bò và thu thập trứng, rồi đi may quần áo. Tôi vẽ phác thảo cho cậu, cứ làm theo kiểu này là được. Lâm Vũ dính chút sữa lên tay, bắt đầu vẽ. Chủ nhân, sửa như vậy có bán được không? Có ngại không? Chắc chắn bán được. Cậu thực hành trước, tôi sẽ thử bán. Hiểu rồi, sau bữa sáng. Lâm Vũ cầm trứng bạch tuộc vua, đi ra hồ nhỏ, thâm niệm trong lòng. Quả nhiên có gợi ý. Chí mạng thành công, hiệu suất sinh trưởng bạch tuộc vua tăng 100 lần. Trứng trong tay bắt đầu biến đổi nhanh chóng. Lâm Vũ vội đặt chú bạch tuộc nhỏ xuống đất. Kích thước vẫn tiếp tục thay đổi. Thông báo quá trình sinh trưởng vượt ngoài lý thường. Đã xảy ra biến dị, hình thái sau biến dị, bạch tuộc ma đen kim cương. Lúc này, chú bạch tuộc nhỏ đã lớn bằng một căn phòng và vẫn không ngừng phát triển. Chút sau, nhìn kỹ, hai xúc tu dài bằng 2 căn phòng màu đen, trong mắt người khác đầy kinh ngạc. Bạch tuộc ma đen, sức mạnh 108, thể chất 155, nhanh nhẹn 69, kỹ năng đặc biệt lân điện biên. Ngươi xuống nước đi, đừng để bị cháy nắng. Nếu có đơn vị địch thì tùy cơ ứng biến, bắt được thì bắt, không bắt được thì quát hắn. Con bạch tuộc khổng lồ khẽ gật đầu, âm một tiếng, để tránh đứng yên một chỗ. Hắn suy nghĩ một lát, cuối cùng chỉ nghĩ ra được một việc. Đất bên hồ rất màu mỡ, giờ đã có bạch tuộc lớn rồi, chẳng phải có thể trồng diện tích lớn bông sao? Nếu kẻ địch tấn công từ hướng này, chắc chắn sẽ nhắm vào dụng bông. Đến lúc đó, bạch tuộc ẩn trong hồ tung chiều dòi xét. Tuyệt diệu, lập tức gọi đại công lại đây. Cây ruộng ở khu đất cao bên bờ hồ. Như vậy thì, phong tuyến phía bắc và việc trồng bông cơ bản đã được giải quyết. Một con cá chấm cỏ nặng 3-4 cân bị ném lên bờ. Đúng rồi, bạch tuộc lớn mỗi ngày đều có thể cung cấp thủy sản. Sản lượng thủy sản của mình tăng thêm 10%. Vừa hay có thể nhờ bạch tuộc bắt cá giúp. Vài hôm nữa rảnh thì lấp cái ao lại. Cứ xả nước, dẫn nước mãi dính đầy bùn đất, làm giảm tiêu chuẩn vệ sinh. Giờ đã có bạch tuộc lớn, không lo thiếu thủy sản nữa, ha ha. Chốc lát sau, Lâm Vũ vừa dầm mưa vừa cắt đá chậm rãi, vừa thao tác trên giao diện xây dựng. Lực phòng thủ này, kỹ năng khai khoảng dưới cấp 20, đều không thể đào nổi loại gạch đất này. Lâm Vũ nhanh chóng tính toán diện tích trong tường rào, khoảng hơn 11 vạn mét vuông, đúng là một khoản khổng lồ. Hơn nữa nếu thật sự lát loại gạch này, thì phải rời toàn bộ vườn rau ra ngoài, phải mở rộng thêm một khu đất trồng mới, đồng thời dùng tường bao quanh. Như vậy sẽ liên quan đến việc mở rộng căn cứ. Lâm Vũ suy nghĩ một lát, cuối cùng vẫn quyết định lát loại gạch phòng thủ này. Hắn chuyên tâm bắt đầu cắt đá. Dù là lúc nào đi nữa, gạch đá luôn là vật liệu cần thiết nhất.
3 ngày tiếp theo, Lâm Vũ đều miệt mài cắt đá. 3 ngày này, cơ hội bạo kích của thật chưa dùng đến. Chiều hôm đó, Lâm Vũ cắt xong trụ đá cuối cùng, không ngờ số gạch đá đã đạt đến 25 vạn khối. Một trong những nguyên liệu của gạch phòng thủ đã hoàn thành. Lâm Vũ nhìn về phía cổng đá, bỏ giáp vàng vẫn không ngừng. Vận chuyển đá tới, Lâm Vũ chuẩn bị tiếp tục cắt, thì Tiểu Diệp lại bay tới. Chủ nhân, quần áo ngoài dặn làm đã hoàn thành rồi. Lâm Vũ xuống hầm xem thử. Áo lót thực nghiệm đã hoàn tất, trông cũng khá ổn, trực tiếp đăng lên sàn đấu giá, giá bán cao đến mức vô lý đến 50.000 bạc một chiếc. Bộ nội y thủ công đầu tiên của thế giới thiên đạo chính thức lên kệ. Đủ mọi kích cỡ và kiểu dáng, tổng cộng 10 chiếc, ai mua trước thì được trước. Thần mẫu có được nội y màu lục rồi. Trời ơi, thật là tuyệt vời quá đi. Không còn lo bị cháy xể nữa. Chị em ơi, đây đúng là thứ chúng ta cần. 10 chiếc nội y nữ bị cướp sạch chỉ trong chốc lát. Trời ạ, bán chạy đến thế sao? Lâm Vũ phát hiện ra cơ hội kinh doanh khổng lồ. Hắn nhìn về đống nguyên liệu trước mặt, bắt đầu tự tay chế tạo nội y nữ. Chủ nhân, ngài là đàn ông mà cũng biết may quần áo sao? Sao lại xem thường ta thế hả? Không phải ta xem thường ngài đâu, mà cấp độ may vá của ngài quá thấp, chắc chắn sẽ thất bại. Nếu ta làm ra được đồ có phẩm cấp, thì ngươi phải hôn ta một cái. Chủ nhân, nếu ngài thật sự làm ra đồ có phẩm cấp, đừng nói hôn một cái, mà bảo ta quỳ xuống hôn tay ngài cũng được. Nhưng nếu ngài không làm được, thì phải đi tìm mật hoa cho ta. Ngươi xem cho kỹ đây. Lâm Vũ thầm niệm trong lòng một tiếng, rồi bắt đầu thao tác, kích hoạt bạo kích gấp trăm lần. Máy may lập tức phát sáng rực rỡ. Một chiếc nội y tỏa ánh sáng trắng rơi ra. Nội y nữ cấp bạc đến tăng độ thoải mái, tăng khả năng phòng ngự, tăng hiệu quả định hình cơ thể. Ngài đã chế tạo được nội y cấp bạc. Cấp độ may và tăng lên, hiện tại đạt cấp NV2. Cấp bạc rồi, phát tài rồi ha ha ha. Hắn lập tức đăng bán lên sàn đấu giá, giá tăng vọt lên 3 vạn bạc. 3 vạn. Một chiếc nội y này có giá tương đương cả một căn nhà dân. Ha ha ha, trời ơi. Nội y cấp bạc đó nha. Ta cũng nhìn thấy rồi, tăng hiệu của định hình. Trời ơi, định hình luôn sao? Thật là chức năng tuyệt vời. Hu hu, ta mua không nổi. Sau khi đăng bán được 10 giây, chiếc nội y cấp bạc đã được mua mất. Lâm Vũ kiếm được một khoản lớn. Hắn lập tức tiêu sạch 3 vạn bạc đó, mua hết tất cả quy ngờ sắt rẻ về. Bây giờ tổng cộng cơ sở lại có 25.000 quy ngờ sắt. Lâm Vũ dự định tiếp tục nỗ lực. Điều này khiến cậu nghĩ đến một việc. Hồi nãy mấy người nói gì nhỉ? Không biết tình hình của bạn ra sao? Tiểu Diệp ở ngoài ông thực sự quỳ xuống, nhẹ nhàng hôn lên ngón tay Lâm Vũ. Mình đi câu cá đây. Vì không gian lận, thời gian tới, Lâm Vũ dùng 2 lần tấn công chí mạng để chế tạo đồ lót nữ, nhưng cấp độ may mặc của cậu quá thấp, 2 lần đều ra đồ bạc. Đưa lên cửa hàng đấu giá là bán hết ngay. Tiền của phụ nữ thật dễ kiếm, ha ha, kiếm được. Lâm Vũ lại đi mua quy ngờ sắt. Chẳng mấy chốc, tầng hầm chất đầy quy ngờ sắt. 2 ngày sau, Lâm Vũ lại làm ra 2 món đồ lót kiếm được 90.000 bạc, nhưng nguyên liệu đã hết. Khoảng thời gian này tập trung làm đồ lót. Cấp độ may mặc của Lâm Vũ nâng lên NV4. Bây giờ đã đủ quy ngờ sắt và gạch để xây nền. Gạch và quy ngờ sắt bạc cũng tích trữ được khá nhiều, chỉ thiếu vàng. Lâm Vũ định đi khai thác mỏ để thúc ép tù nhân của mình tiếp tục cố gắng để khai được vàng. Nhưng vừa tới mỏ, phát hiện tù nhân không còn. Nhìn vào thông báo, người thiên đỉnh mua toàn bộ tù nhân của bạn ẩn danh. Bạn nhận được 50.000 bạc. Thôi, không còn sức lực rồi, chỉ còn cách tiếp tục bắt. Hiện tại 80.000 dùng để xây nền, 5.000 để dự phòng. Số tiền còn lại có thể tăng thuộc tính không? 30.000 bạc nhanh chóng tiêu hết. Chỉ số của Lâm Vũ cũng có thay đổi. Số lần chí mạng hôm nay đã dùng hết. Lâm Vũ dự định hôm sau mới tiếp tục. Trước tiên đi khai thác mỏ. Thông báo, cấp độ khai thác của bạn tăng. Hiện tại NV6U. Lâm Vũ nhanh chóng khai thác. Kết thúc một ngày bận rộn. Trước bữa tối, mở các dương mà Huyền Khâu Tử và Tiểu Diệp để lại khi đi câu cá. 2 dương trước đều có đồ ăn, nhưng mở dương thứ 3 thật sự khiến Lâm Vũ sáng mắt. Khóa bắn tự động. Khóa mini tự động trước mắt nhanh chóng to ra. Quả nhiên giống như trên tường thành. Đúng là món đồ tốt. Lâm Vũ rất hài lòng. Khóa tự động được gắn lên tường phía tây của khu vực. Sáng hôm sau, Lâm Vũ chạy dưới mưa đi vắt sữa bò. Chí mạng bội 100 lần kích hoạt. Con bò cảm thấy kiệt sức, nằm mềm nhũn trên đất nghỉ ngơi. Còn Lâm Vũ thì mang nửa xô sữa đặc biệt đặt lên tháp thức ăn. Chẳng bao lâu, cả căn cứ tràn ngập mùi sữa thơm. Cậu vừa cắt đá vừa chờ đợi kẻ tấn công đến. Đến chiều, có cảnh báo xuất hiện. Một nhóm lính bộ tộc Sitaser bị mùi sữa thu hút, bắt đầu tấn công lãnh thổ của bạn. Lâm Vũ lập tức lao ra trước Liêu Wang Hà. Nhìn về hướng đông, có 10 người từ từ tiến về phía này. Đúng 5 nam 5 nữ, họ cùng nhìn về hướng căn cứ, nhưng phát hiện cả khu căn cứ bị bao phủ trong sương mù, không nhìn thấy gì bên trong. Đội trưởng, căn cứ đối diện chỉ thấy mờ mịt tường thành. Bây giờ phải làm sao? Hay là chúng ta không đi tìm nguồn mù nữa? Rút lui thôi, sao phải vội?
Không thấy cũng không sao, lãnh thổ này chúng ta đã tấn công gần đây. Phòng thủ mặt trước rất mạnh. Ngược lại, phía Nam và Bắc tương đối yếu. Ngoài ra theo tình báo, trong lãnh thổ có một con huyền khâu cực kỳ quý giá. Tân thủ lĩnh Chu Hiền đã giữ nó lâu rồi. Nếu có thể bắt được bằng một mũi tên, chúng ta sẽ tránh mặt trước, đội của các cậu tấn công phía Bắc. Còn chúng tôi tấn công phía Nam, cẩn thận bẫy trên đường. Hai đội ngay lập tức tiến về hai hướng Nam Bắc, từ từ tiến lên, tất cả đều nằm trong tầm mắt của Linh Yên. Bột tinh bột của cậu đủ không? Có thể thay thế được mấy người, nếu là điều khiển, mỗi lần chỉ điều khiển được một người. Nếu là làm họ rối loạn, mỗi lần có thể làm rối hai người. Tốt, vì cậu và Huyền Khâu Tử đều theo tôi lao ra, chúng ta bắt sống. Đội đầu tiên đã vòng ra mặt hồ, cả nhóm cẩn thận tiến lên. Trong đó một lính súng nam đột nhiên phát hiện gì đó. Bên hồ là một khu trồng trọt, hình như trồng bông, ngay lập tức phá khu bông. Vừa mới châm lửa một cây bông nhỏ, từ trong hồ nước đột nhiên xuất hiện một bóng đen, hình như là một kẻ thông thái khổng lồ hoặc một gã lực lưỡng, đã nhấn chìm hẳn xuống. 4 người còn lại trong nhóm ngoại tộc đều sững sờ. Nhưng ngay khoảnh khắc sau, 4 trụ cột tâm trí thay đổi, bị cuốn thẳng xuống nước. Một người cố gắng, hầu như lập tức rơi xuống nước, nhưng sau vài lần vùng vẫy, đã bị ngập nước và ngất đi. Lâm Vũ nhìn thấy tất cả, mắt lộ vẻ vui mừng khôn xiết. 5 chiến binh bản địa tinh nhuệ bị bắt sống ngay lập tức, quả thật là loại quái vật cấp kim cương. Dù chỉ là lúc còn non cũng mạnh mẽ như vậy. Nhóm tiến công phía Nam gồm 5 người, vẫn chưa biết chuyện gì xảy ra. Họ vẫn cẩn thận dò xét các bẫy có thể xuất hiện trên mặt đất. Lâm Vũ dẫn 2 người nhỏ mở cổng thành, xông ra ngoài. Nhóm 5 người đang thám thính phía trước, đột nhiên cảm thấy nguy hiểm, ngẩng đầu lên, thấy cánh cửa đá đã mở. 2 kỵ binh xông ra từ bên trong, cung thủ nhắm bắn. Một nam một nữ, 2 cung thủ lập tức kéo cung lên, nhưng kiếm sĩ vẫn chưa xuất chiêu. Đột nhiên ngửi thấy một mùi hương, ngay lập tức trong đầu xuất hiện đủ loại ảo giác, ngất xỉu ngay tại chỗ. Đây là bồ tào của Tiểu Diệp đã biến thành trạng thái bất thường. Đội trưởng trung niên ngẩng đầu lên, nhìn lên bầu trời. Một thiếu nữ xinh đẹp có đôi cánh dài bay lượn. Diệp Diệp, trời ơi, ở đây có Diệp Diệp. Người này rõ ràng sửng sốt. Một viên đá với tiếng gió rít đập trúng trán anh ta, không phát ra tiếng động. Mắt người chi ét lấy sáng như sao, ngã nhào xuống đất. Lực của Huyền Khâu Tử thật sự rất mạnh. Thành thạo ná, sức mạnh bùng nổ. 2 lính cận chiến còn lại, phản ứng đầu tiên là chạy trốn, bị Lâm Vũ đuổi kịp, đánh ngất xuống đất. Chút sau đó, 10 người chỉ còn lại trong trang phục cơ bản, bị ném vào nhà tù, chính thức trở thành tù binh vinh dự. Kiểm tra thuộc tính của 10 người này, Lâm Vũ phát hiện đội trưởng trung niên có một đặc tính riêng, cùng với một nữ cung thủ cũng có đặc tính riêng, phẩm chất ổn định. Đây là kỹ năng thần thánh của một bậc thầy thủ công, nhưng 2 người này các thuộc tính khác khá tệ. Nữ cung thủ có nhiều nốt sẹo trông khá xấu. Người đàn ông còn có đặc tính phản nghịch, dễ nổi loạn. Không sao, muốn nổi loạn thì cứ cho phép. Trước tiên bắt kiệt sức họ một lần, ha ha. Ngày hôm sau 10 người bắt đầu khai thác mỏ làm việc. Lâm Vũ chuẩn bị di chuyển toàn bộ vườn rau ra ngoài, nhưng chỉ trong chốc lát, tường rào vườn rau đã được dựng lên, tường thấp 2 mét. Ngoài ra trên tường còn đặt các thanh chắn để ngăn leo trèo, rất hiệu quả. Phía bắc hướng về hồ nhỏ, dê tưới tiêu, khoảng cách đến tường căn cứ của thủ lĩnh sông chỉ khoảng 10 mét. Trong phạm 6 hỏa lực, Lâm Vũ vừa để đại bò cày ruộng, vừa bắt đầu cẩn thận di chuyển rau sang chỗ mới. Sau 2 ngày làm việc, mảnh vườn 2000 m² cuối cùng cũng xong. Lâm Vũ thở phào, điểm căn cứ tăng vọt thêm 150 điểm. Những ngày này, 10 tù binh cùng một nhóm côn trùng khai thác mỏ, đào ra đủ loại đá, nhưng vàng vẫn chưa đủ. Với 10 tù binh này, thức ăn tiêu hao quá nhanh, còn phải bù lỗ. Như vậy không ổn. Phải nhanh chóng bán tù binh đi. Tôi câu cá ra một cái dương, bên trong có một cuộn giấy chuyển đặc tính cá nhân. Chắc là để chuyển đặc tính của tù binh sang bản thân mình. Tôi không có tù binh, các người có cần không? Tù binh là gì? Ăn được không? Tù binh nhà tôi đều đã được chiêu mộ, không cần chuyển đặc tính của họ nữa. À đúng rồi, Lâm Vũ hình như có tù binh, Lâm Vũ có ở đó không? Lâm Vũ vui mừng trong lòng, đây chẳng phải là thứ tôi cần sao? Tôi lại quan tâm đến cuộn giấy này. Elsie, bạn muốn đổi gì không? Không cần, tôi tặng bạn. Nguyện thần nữ ban phước cho bạn ngày càng mạnh mẽ. Anh ta trực tiếp gửi khung giao dịch, đặt cuộn giấy lên đó. Lâm Vũ, tôi không có thứ gì muốn. Bạn giao dịch đi. Ôi sao ngại quá Lâm Vũ. Đặt cây cung sắt lên. Tôi không giỏi bắn cung. Tặng bạn cây cung sắt Lâm Vũ. Cảm ơn, giao dịch thành công. Bạn nhận được cuộn giấy chuyển đặc tính cá nhân. Nhìn vào cuộn giấy trên tay, Lâm Vũ chạy thẳng đến người có đặc tính thợ mỏ. Sử dụng, cuộn giấy phát ra ánh sáng, quanh người đó xoay tròn một vòng. Chút sau, người đó ngất xỉu trong mỏ. Nhìn lại cuộn giấy trên tay, đã thay đổi. Cuộn giấy đặc tính thợ mỏ. Sử dụng xong sẽ nhận được đặc tính thợ mỏ. Tốt, Lâm Vũ dùng đặc tính của hắn ngay lập tức.
Lại thêm một thợ mỏ, anh ta định tự mình ra mỏ. Xem có thể khai thác được gì tốt. Gần đây Mở Dương kiếm được chút tiền. Nghĩ mua vài nữ tù binh chiêu mộ. Xem xét về thuộc tính và tuổi tác. Các bạn có gợi ý gì không? À đúng rồi, Lâm Vũ, mấy tù binh lần trước có được chiêu mộ không? Hay đều bán hết? Lần trước bán hết rồi. Nhưng mấy ngày nay gặp một sự kiện đặc biệt. Lại bắt được vài tù binh. Ô, sự kiện đặc biệt riêng lẻ, nghe nói mức độ nguy hiểm rất cao. Lâm Vũ, bạn rất giỏi sao? Còn sự kiện riêng lẻ nào nữa không? Tôi tưởng đều là cùng giải quyết trong một khu vực. Lâm Vũ bắt được vài nữ tù binh. Nói ra các bạn có thể không tin, vừa đúng 5 nam 5 nữ, trong đó có một người đặc tính khá tốt. Tôi sẽ tìm cách nhận đặc tính của hắn. 4 người còn lại, tôi bán rẻ cho các bạn. Nói xong, lại chụp màn hình thông tin của 4 nữ tù nhân và đăng vào nhóm ông Kalatatazaba. Các bạn chọn trước đi. Thật ra 4 người này tuổi và thuộc tính đều gần giống nhau. Tôi chọn cô cung thủ. Chốc lát sau mọi người đều chọn xong, Lâm Vũ bán một người 10.000 bạc trắng, đưa ra thị trường ít nhất cũng 13.000 một người. Giao dịch thành công, bên Lâm Vũ còn lại 6 tù nhân. Lưu Đại lúc này lại nhắn riêng. Lâm Vũ, cô gái mà cô giữ lại, nếu giải quyết xong vấn đề thuộc tính, có thể đưa cho tôi không? Không vấn đề gì, chính là nữ tù nhân này, không biết có phù hợp với thị hiếu của anh không? Để tôi kiếm thêm một cuộn sách nữa. Nữ binh sĩ dùng súng, bán cho anh 5.000. Không sao, không sao, thị hiếu của tôi khác với con người và yêu tộc. Những gì anh không thích, tôi chắc chắn sẽ thích. Anh thật sự là anh em của tôi. Sau này có việc gì chỉ cần nói một câu, tôi sẽ lên núi lửa xuống hỏa hầm, cũng không nhíu mày chút nào. Đây là anh nói mà. Đóng kênh trò chuyện. Lâm Vũ tìm trong sàn đấu giá, phát hiện không có ai bán cuộn sách truyền thuộc tính. Thế giới thiên đạo đông người như vậy, không thể chỉ có Elacy là tìm được cuộn sách. Chắc chắn con hàng tồn kho, chỉ là không muốn đem ra bán. Hiện tại thứ tôi có thể đem ra giao dịch, chỉ có nội y nữa thôi. À, 2 ngày nay số lần chí mạng còn chưa dùng. Haha. Nhận làm nội y nữ cấp bạc tùy chỉnh. Chỉ đổi bằng cuộn chuyển đổi đặc tính cá nhân. Có người nhắn riêng, gì vậy? Người này có thể làm ra vật phẩm cấp bạc. Người làm nội y bạc đó, bạn là nam hay nữ? Có thể làm bạn không? Tôi không cần cấp bạc, chỉ cần đồ thường là được. Có thể làm cho tôi một cái không? Tôi trả tiền, bất cứ gì cũng được. Chỉ là không có cuộn chuyển đổi mà tôi muốn. Đang thất vọng thì một tin nhắn riêng thu hút sự chú ý của anh. Cuộn mà bạn cần tôi có. Để tôi hỏi bạn, bạn thật sự có thể làm ra nội y cấp bạc ổn định không? Làm ổn định cấp bạc là vận may của người tộc. Bạn cứ yên tâm. Vậy tôi hỏi bạn, bạn là nam hay nữ? Có gì khác không? Có, trả lời nhanh đi. Lâm Vũ im lặng sau đó. Sau một hồi suy nghĩ, anh hiểu ra chắc đối phương là một cô gái ngại ngùng. Tôi là nữ. Khâu Tử, Khâu Tử, lại đây. Khâu Tử lập tức chạy tới. Khâu Tử đến đây, giơ tay ra. Khâu Tử trên mặt lộ vẻ tò mò, nhưng vẫn ngoan ngoãn giơ tay ra. Một đôi tay nhỏ trắng ngần. Lâm Vũ ngay lập tức chụp ảnh và gửi đi. Tay của bạn thật đẹp, nhỏ nhắn, xinh xắn. Bạn chắc là một cô gái tầm 16, 17 tuổi phải không? Chị đừng nói mấy chuyện này nữa, cứ cho tôi số đo của bạn đi, để tôi tranh thủ làm cho nhanh. Mê mơn, cái này tôi không rõ lắm. Cô biết là số đo gì nhỉ? Vậy đi, tôi sẽ tìm thứ gì đó làm tham khảo cho bạn. Một lát sau, đối phương gửi ảnh tới, lại là một quả dưa hấu nhỏ. À, ra vậy, được rồi, tôi hiểu rồi. Ngày mai giờ này lại liên lạc. Cuộc trò chuyện kết thúc, Lâm Vũ nhíu mày, làm cái vòng ngực lớn như vậy sẽ tốn gấp 5 lần vải so với bình thường. Một lúc sau, Lâm Vũ lấy lại những bộ quần áo thối rữa trước đó để thu hồi nguyên liệu. Không lâu sau, Lâm Vũ đã thu được khá nhiều vải, bắt đầu thao tác trên bàn may, kích hoạt đòn chí mạng 100 lần. Máy may bắt đầu phát ra ánh sáng lấp lánh. Ngay sau đó, tại cửa xuất vật phẩm, một chiếc áo ngực màu tím cỡ lớn xuất hiện. Nội y nữ cấp vàng tăng cường khả năng phòng thủ, tăng cường hiệu quả tạo dáng, tăng cường sự thoải mái. Chức năng đặc biệt, nhiệt độ thoải mái tối đa tăng 60%. Nhiệt độ thoải mái tối thiểu giảm 60%. Wow, thật sự là cấp vàng sao? Cấp may của bạn chưa đủ. Nội y nữ cấp vàng này có khuyết điểm. Khi điểm kết nối bên phải bị tấn công, sẽ giải phóng năng lượng yếu, đồng thời làm giảm sức phòng thủ của vật phẩm. Quả nhiên vấn đề cấp độ kỹ năng không đủ xuất hiện. Thông báo, kỹ năng may vá của bạn đã nâng lên NV5. Lâm Vũ nhìn chiếc áo ngực trong tay, ở phía bên phải, quả nhiên có một điểm khuyết. Điểm này rất nhỏ, nếu không nhìn kỹ thì thật sự không thấy được. Thôi kệ, anh hùng không che giấu sự hoàn mỹ. Nói chung, chiếc áo ngực cấp vàng này thật sự rất tuyệt vời. Ngày mai lại liên lạc với cô gái ngực lớn. Lâm Vũ tranh thủ lúc trời tối còn chút thời gian, anh tiến vào mỏ, đào liên tục một hồi, nhìn thấy 5 tù binh nam đứng ngây người. Sau một hồi đào điên cuồng, Lâm Vũ đứng dậy nghỉ ngơi một chút, nhìn những tù binh bên cạnh. Thấy chưa? Sau này làm việc phải làm như tôi. Còn các người thì cứ lề mề như vậy, có phải đàn ông không? Lãnh chúa, lực lượng và cấp độ của ngài quá cao, chúng tôi chỉ có thể học một sợi lông vàng.
đột nhiên xuyên qua lồng ngực người này. Cả nhóm đều ngây người khi chứng kiến cảnh này. Thông báo, bạn đã đào điên cuồng, khiến vị vua bọ vàng Kasija tức giận. Ông ta sẽ dẫn dắt bầy côn trùng tấn công lãnh địa của bạn. Trên vách đá của mỏ, một con bọ vàng khổng lồ từ từ xuất hiện. Các bạn và những con côn trùng ở tuyệt địa trước đi, để tôi cản những con côn trùng. Tù binh và những con côn trùng nặng nhọc chạy đi rất nhanh. Không lâu sau, con bọ vàng khổng lồ xuất hiện. Lâm Vũ cầm thanh đao thiên cung, ánh mắt đầy sự kinh ngạc. Vỏ của con bọ này không lẽ làm từ vàng? Bọ cạp vương vàng Kosiger, vỏ được chế tạo bằng vàng cấp vàng, rất cứng và có tính dẻo dai, sức mạnh rất lớn, sợi vỏ có độc. Giới thiệu này khiến ánh mắt của Lâm Vũ tràn đầy tham lam. Con bọ vàng không tấn công ngay, có vẻ như đang đợi đàn em của mình. Từ bức tường đá, một đám bọ vàng nhỏ bò Đông ra, đúc, ít nhất 5-60 con, tất cả đều có vỏ vàng. Những con bọ vàng nhỏ lao thẳng về phía Lâm Vũ. Lâm Vũ chém đôi con bọ nhỏ lao lên đầu tiên. Một nhóm côn trùng cũng chạy vào phá hoại lãnh địa của tôi. Ngay sau đó, đôi của bọ cạp vương vàng đâm tới, bị thanh đao thiên cung đánh rơi. Nhưng Lâm Vũ cảm thấy cánh tay bị tê liệt, biết rằng mình đang ở thể yếu về sức mạnh. Một lúc sau, đôi của bọ cạp vương vàng tiếp tục đâm về phía Lâm Vũ. Nếu không phải anh ta có tốc độ tránh né cao, em rằng đã không còn sống. Thêm vào đó, những con bọ vàng nhỏ lao tới. Lâm Vũ quay người bỏ chạy. Diệp Diệp, Diệp Diệp cứu tôi. Lâm Vũ vừa chạy ra khỏi mỏ, lớn tiếng gọi cứu viện. Diệp Diệp thực ra từ khi trốn khỏi tù binh đã nhận ra có điều không ổn, lập tức bay lại gần. Cô bay xuống, vội vàng ôm lấy chủ nhân của mình. Cô vỗ cánh bay lên một lần nữa. Chủ nhân, ngài có sao không? Không sao, may có em. Diệp Diệp bay về căn cứ. Chúng ta sẽ dựa vào công trình phòng thủ để ngăn cản chúng. Tốt, không lâu sau, Diệp Diệp ôm Lâm Vũ bay lên đài quan sát. Lúc này, bọ cạp vương vàng đã dẫn theo đàn như một làn sóng tấn công vào căn cứ. Cùng lúc, máy phòng thủ bắt đầu nổ súng. Một hòn đá đập vào người một con bọ nhỏ, con bọ vàng bằng cỡ con bê. Ngay lập tức, con bọ bị đá nát đầu, chị ép ngay tại chỗ. Lục Kiện bắn ra những viên đá. Vỏ của những con bọ rất cứng, mặc dù anh cũng có thể gây sát thương, nhưng rất hạn chế. Lâm Vũ ném một chiếc lao ra ngoài. Chiếc lao chọc chi ết một con bọ nhỏ. Lâm Vũ không dừng lại, liên tiếp ném lao. Chỉ trong chốc lát, đã giết chi ết 10 con bọ vàng nhỏ. Nhưng số lượng bọ vàng quá nhiều. Không lâu sau, chúng đã lao vào trong vòng 100 mét. Lâm Vũ lại giết thêm 3 con bọ nhỏ. Nhưng trong lòng anh ta lại có một cảm giác bất an. Chỉ còn 30 mũi lao, nhưng bầy bọ ít nhất còn lại 40 con. Cộng thêm con bọ cạp vương khổng lồ. Khi bầy bọ tiến đến gần bờ hào phòng thủ, chúng không dám tiến thêm. Bọ sợ nước. Lợi dụng cơ hội này, Lâm Vũ ném hết tất cả mũi lao còn lại. Anh không tấn công bọ cạp vương, mà tấn công như con bọ nhỏ. Rất nhiều bọ nhỏ bị lao xuyên qua. Bọ cạp vương giận dữ gầm lên, nhưng vẫn không dám xuống nước. Mây nén đá vẫn liên tục phóng đá, bởi vì đá chỉ đập vào đầu bọ cạp vương mà không có tác dụng mấy. Vỏ ngoài của bọ cạp vương quá cứng, chẳng để lại một vết tích nào. Bầy bọ không qua được hào phòng thủ, giống như mục tiêu cố định, chỉ có thể bị tiêu diệt từ từ. Chẳng mấy chốc, tất cả những con bọ nhỏ đều chi ết, chỉ còn lại một con bọ cạp vương giận dữ. Lâm Vũ thử sử dụng kỹ năng điều khiển từ xa, nhưng hệ thống báo không thể điều khiển động vật ngoài tầm kiểm soát. Nếu cứ tiếp tục như vậy, bị chặn trong căn cứ chẳng phải là chuyện tốt. Phải nghĩ cách giết con bọ cạp vương này. Diệp Diệp, em đi làm mồi nhử, dẫn con bọ lớn ra bờ hồ. Đến lúc đó, con bạch tuộc lớn của chúng ta sẽ xử lý nó. Chủ nhân, ngài muốn để cô gái dễ thương như vậy làm mồi nhử sao? Chỉ có em mới biết bay à? Nếu tôi biết bay thì tôi tự đi rồi. Đi nhanh lên, sau khi thành công tôi sẽ thưởng cho em. Em có thể mua hạt giống hoa về trồng được không? Tôi thích hoa mẫu đơn hoặc hoa huỳnh quang, phấn hoa cũng được. Lúc đó tôi sẽ mở một khu vườn nhỏ ở sau nhà chúng ta. Đây là em nói đấy nhé, không được lừa tôi đâu. Khâu Tử, chúng ta cùng đi nhé. Diệp Diệp ôm lấy anh, bay lên, bay về phía bọ cạp vương vàng. Con bọ hôi, tới đây đuổi theo tôi đi. Bọ cạp vương vàng không thèm để ý, cặp mắt của nó vẫn chăm chăm nhìn vào Lăng Vũ, tỏa ra ánh sáng căm thù. Diệp Diệp lại dùng phấn hoa, nhưng sự quyến rũ không có tác dụng. Khâu Tử, để cậu xử lý. Cậu lập tức lấy ra một chiếc ná, bắn một viên đá ra ngoài. Viên đá chính xác trúng vào mắt bọ cạp vương vàng. Lại một viên đá. Mắt còn lại của nó cũng bị tấn công. Nó lập tức nổi giận, đuổi theo Khâu Tử. Diệp Diệp giang đôi cánh, ôm Khâu Tử bay về phía bờ hồ. Bọ cạp vương vàng đuổi theo, nhưng khi đến gần bờ hồ, nó lại dừng lại. Khâu Tử, bắn đi. Con bọ vàng đang trong trạng thái lộ ra, chỉ thấy bọ cạp vương vàng không quan tâm mà lao thẳng về phía Khâu Tử. Đôi bọ lập tức quét qua. Diệp Diệp nhanh chóng né tránh. Cú quét đuôi của con bọ là tuyệt chiêu sát thủ. Ngay lập tức tấn công của con bạch tuộc đen cuộn chặt vào hai càng lớn của con bọ và đuôi bọ đáng sợ, rồi giật mạnh nhưng không thể kéo nổi bọ cạp vương vàng. Một bên giật mạnh, một bên lùi lại. Lúc này ai cũng không thể làm gì được ai. Trời ơi, lên đi! Con bò đực lao ra ầm ầm, một cái đầu húc mạnh vào mông của bọ cạp vương. Ngay cùng lúc đó, một viên đá chính xác trúng vào mắt con bọ. Con bọ khổng lồ lùi lại mấy bước trong cơn đau dữ dội. Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé.
Chốc lát sau, nhìn bọ cạp vương bất động, trong mắt Lâm Vũ lộ ra vẻ bất lực. Hai chiếc càng lớn và đuôi của bọ cạp vương đã bị xé đứt trong nước. Đáng tiếc, không còn cơ hội thuần phục nữa. Cho dù có thuần phục, em rằng cũng không còn sức chiến đấu. Lâm Vũ cắm thiên cung đao vào miệng bọ cạp vương, khuấy vài lần, kết thúc sinh mạng của nó. Bạn đã tiêu diệt bọ cạp vương, nhận được dương báu ngẫu nhiên cấp hoàng kim. Dương trang bị cấp hoàng kim. Trứng của bọ cạp vương. Dương báu của tiên vương không thể bảo quản lâu dài. Nếu không sử dụng trong 24 giờ sẽ tự động phân giải. Lâm Vũ mở dương trang bị, một đôi song đao tuyệt đẹp xuất hiện trước mặt. Bạn đã mở dương trang bị cấp hoàng kim. Nhận được đạo cụ song đao nhạc dương. Cấp hoàng kim, có thể tiến giai. Sau khi cầm lên, Lâm Vũ hơi nhíu mày. Đôi song đao này thật nặng, sau này phải tăng thêm sức mạnh sao? Lâm Vũ cất song đao cùng một dương khác. Cả trứng bọ cạp đều cho vào vòng tay trữ vật. Hai thứ này, đợi sau khi hồi phục số lần bạo kích rồi mới xử lý. Trước tiên phải đem bọ cạp vương và đám bọ cạp con giải quyết đã. Bận rộn xong hết thảy, đã là 11 giờ đêm. Tổng cộng thu được 7.038 đơn vị sao hoàng kim, 26.506 đơn vị sao thịt bọ cạp. Còn nhận được một món trang bị sinh vật có thể tái chế. Kim vương chi vị châm, cấp bạc, chứa độc tố thần kinh kịch độc, cứng rắn và sắc bén vô cùng. Đến lúc đó dùng nó làm đầu thương, gen thanh trường thương hoặc giáo dài gì đó. Chỉ cần sượt ra cũng đủ lấy mạng người. He he he. Lâm Vũ giao bán 10.000 đơn vị thịt bọ cạp. Bán xong tất cả những việc này, hắn chuẩn bị tắm rửa rồi đi ngủ. Sáng sớm, Lâm Vũ nhận được hiệu ứng Bắc, hiệu quả giấc ngủ tăng 50%. Kéo dài trong 3 ngày, nói cách khác, trước đây phải ngủ 8 tiếng mới thấy thoải mái. Giờ chỉ cần ngủ 4 tiếng là đủ rồi, tương đương có thêm 4 tiếng làm việc. Bỏ con trâu già ba si kia cũng chẳng tiếc. Sau khi ăn sáng xong, hắn bắt đầu xây dựng gạch nền phòng thủ với tâm trạng phấn khích. Từng viên gạch được hắn bấm đặt xuống. Mất trọn cả buổi sáng, Lâm Vũ mới lát kín toàn bộ khu tường bao. Cách nền bạc viền vàng, biệt thự trông thật lộng lẫy, tường bao cao lớn và kiên cố, những con thú nhỏ đáng yêu. Nếu đổi biệt thự thành cung điện, thì chẳng khác nào nơi ở của đế vương. Thật tuyệt, nhờ vẻ đẹp của căn cứ. Bạn nhận được Bắc Cung nhiệt hành động trong một ngày. Lâm Vũ nhìn bảng đánh giá mà giật mình kinh ngạc, điểm đánh giá căn cứ đã lên tới 3.400, trước đó chỉ khoảng 800 thôi. Sau khi lát gạch nền xong, điểm tăng vọt thêm 2.600. Tháng này phần thưởng chắc chắn lớn rồi, nhưng có vẻ quy mô đợt tấn công sẽ khốc liệt hơn. Lâm Vũ vui mừng đồng thời cũng trở nên cảnh giác. Đến lúc phải tăng cường phòng thủ hắn rồi. Lại mở giao diện xây dựng. Trước đây đã hứa với Tiểu Diệp sẽ xây một khu vườn, không thể nuốt lời được. Xung quanh biệt thự một vòng, những bồn hoa hoa văn ngọc bích lần lượt hiện lên, lại khiến điểm đánh giá căn cứ tăng thêm tận 400 điểm. Hoa huỳnh quang, nghe mùi hương bay về, Tiểu Diệp mặt đầy hưng phấn. Chủ nhân, người thật sự xây vườn rồi ạ? Chắc tốn nhiều tiền lắm phải không? Ta có phải đã đưa ra yêu cầu quá đáng rồi không? Đúng là tốn không ít. Nhưng ta đã hứa với nàng rồi. Tiểu Diệp đỏ mặt chạy đi, nhẹ nhàng múa trước một đóa hoa huỳnh quang. Lâm Vũ nhìn lại, bạc chỉ còn 22.000, liền dùng luôn 20.000 điểm vào sức mạnh để tiện sử dụng hơn. Song đao nhạc dương vang lên trên nền gạch nẹp. Lâm Vũ suy nghĩ về hướng phát triển tiếp theo của căn cứ. Hiện tại điểm đánh giá căn cứ đã quá cao rồi, tăng cường phòng thủ vẫn là việc cấp bách nhất. Đây là ưu tiên hàng đầu. Thứ hai là phải tìm một nguồn thu nhập ổn định. Hiện tại ta chỉ có bàn may và bàn rèn, vẫn phải dựa vào các kỹ năng thủ công này để kiếm tiền mới là con đường vững chắc nhất. Chốc lát sau, Lâm Vũ đến biệt thự, chuẩn bị giao dịch với Vũ Muội ngực lớn. Muội, món ta đặt làm đã có chưa? Lâm Vũ trực tiếp đặt áo ngực đã hoàn thành. Lên khung giao dịch ơ. Màu tím trông thật đẹp mắt. Khoan đã, đây là đồ lót cấp hoàng kim sao? Trời à, may mắn thật, ra đồ hoàng kim rồi. Còn xuất hiện một cuộn kỹ năng đặc tính. Em là vẫn chưa đủ đâu. Được rồi, ta thêm cho huynh 30.000 bạc, được chứ? Đó là toàn bộ tài sản của ta rồi. Tốt, hợp tác vui vẻ nhé. Giao dịch bắt đầu đến giao dịch thành công. Bạn nhận được 30.000 bạc và cuộn chuyển đặc tính cá nhân. Này muội, ta còn chưa biết tên của muội đấy. Sau này nếu có đồ tốt, chúng ta lại trao đổi tiếp nhé. Tôi là anh yêu, lưu lại lịch sử trò chuyện, sau này còn liên lạc được. Thì ra là muội Vũ à. Thế nhé, tạm biệt. Lâm Vũ sử dụng cuộn chuyển đặc tính cá nhân, chuyển đặc tính ổn định của nữ tù binh kia sang cho chính mình. Theo như thỏa thuận, hắn đem nữ tù đó giao dịch cho Ngưu Đại, đổi được 5.000 bạc. Hôm nay vẫn chưa dùng lượt bạo kích, vừa hay còn một dương ngẫu nhiên cấp hoàng kim. Mở ra đến kích hoạt bạo kích 100 lần. Bạn mở dương ngẫu nhiên cấp hoàng kim, nhận được đạo cụ hộp thu lôi và kim dẫn lôi, kèm theo bản thiết kế. Trời ơi, hộp thu lôi, đây là điều kiện tiên quyết để mở khóa nhánh công nghệ lôi điện. Thứ này trong cửa hàng hệ thống còn chẳng có bán, chỉ có thể câu cá hoặc nhận từ thùng tiếp tế trên không mới có xác suất cực nhỏ để xuất hiện. Vậy mà ta lại mở được nó. Nhưng khi nhìn đến nguyên liệu chế tạo thì cười không nổi nữa. Thật sự là một khoản tiền khổng lồ. Đây rõ ràng không phải công nghệ dành cho giai đoạn hiện tại. Hắn lại mở xem nhánh công nghệ lôi đình này. Sau khi chế tạo xong chiếc hộp này, sẽ có thể mở khóa vũ khí phòng thủ kiểu lôi cơ tháp. Ngoài ra còn có bẫy lưới điện và cả lôi đạn những thứ đáng sợ như thế. Đắt quá, chỉ có thể tích góp dần thôi. Giờ hắn định xây thêm một cái máy giấm nát để tăng cường phòng thủ cho căn cứ. Bạc thì không thành vấn đề,
Quy ngờ sát trước đó cũng đã khai thác được cả đống, không lo thiếu hụt, chủ yếu là vấn đề gỗ, cứ mua mãi thế này không phải cách. Lâm Vũ suy nghĩ một lát, quyết định trồng một khu rừng nhỏ cách hồ nhỏ chừng trăm mét, bao quanh một vòng quanh hồ. Hắn mở phần hướng dẫn thế giới thiên đạo để tìm giống cây con thích hợp đem trồng. Khi xem qua danh sách, phát hiện ra một loại cây gọi là hương diệp thụ, giá trị dinh dưỡng gần như không đáng kể, nhưng sản lượng gỗ cao hơn loại thường một chút. Chỉ là chu kỳ sinh trưởng hơi dài. Tuy nhiên đất trong lãnh địa của hắn màu mỡ và nhiệt độ cao cũng có thể bù lại điều đó. Quyết định rồi đến trồng hương diệp thụ. Lâm Vũ mua ngay 500 cây giống, tất cả chất đống ở bờ hồ nhỏ, rồi bắt đầu đào đất. Tiểu Khâu Tử đang câu cá bên hồ cũng chạy lại giúp. Chủ tớ hai người bắt đầu trồng dọc theo bờ hồ. Đang đào thì Tiểu Khâu Tử bỗng kêu lên. Lâm Vũ chạy đến xem thì phát hiện cô bé đào được một chiếc dương. Bạn nhận được dương chuyên dụng của Huyền Khâu Thánh Nương 1. Cô nàng này cứ cách một thời gian lại tạo ra một chiếc dương chuyên dụng theo nhiều cách khác nhau, có khi ra được món hàng ngon đấy. Ha ha ha. Mở ra thì thấy bên trong là một chiếc lọ nhỏ, chất lỏng silic nguyên chất đến không màu, không mùi. Sau khi uống vào trong vòng 2 giờ sẽ cưỡng chế toàn bộ thuộc tính của người uống về 10 điểm. Đồng thời phong ấn cấp độ và mọi kỹ năng đặc biệt. Trời đất, ra luôn một bình thuốc độc à. Mà nói thật, thứ này dùng để chống lại đợt tấn công, có vẻ chẳng có tác dụng gì cả. Lâm Vũ cất lọ silic nguyên chất vào vòng tay, rồi tiếp tục làm việc. Cấp độ trồng trọt của bạn đã tăng lên vì xá u. Một hơi trồng liền 500 cây, cấp độ cũng đã tăng lên rồi. Lúc này đã hơn 9 giờ tối, Lâm Vũ chuẩn bị về nhà tắm rửa rồi đi ngủ. Sáng sớm hôm sau, Lâm Vũ mới phát hiện vài tên tù binh phương Nam còn lại cũng đã bị bán đi, lại có thêm 5 vạn bạc. Hắn lập tức dùng 4 vạn rưỡi mua 3 vạn khối gỗ. Bắt đầu xây dựng tháp kiếm, đặt tháp kiếm tại góc tường giao nhau giữa tường phía đông và phía nam, vạn 6 tấn công lên đến 200 mét. Bước ra một khoảng đất trống ngoài tường thành, Lâm Vũ từ vòng tay không gian lấy ra quả trứng của Kim Bọ Cạp Vương, trong lòng thầm niệm kích hoạt bạo kích 100 lần, hiệu suất nở của trứng Kim Bọ Cạp Vương tăng lên gấp 100 lần. Quả trứng trong tay khẽ rung động. Lâm Vũ vội vàng đặt nó xuống đất. Chú bọ cạp con nhanh chóng lớn dần, chỉ trong chốc lát, Kim Bọ Cạp đã to gần bằng con bò mẹ, rồi mới ngừng phát triển. Kim Bọ Cạp Vương đến trí tuệ tối cao, giai đoạn ấu niên cấp vàng. Sức mạnh 86, thể chất 120, nhanh nhẹn 47, kỹ năng đặc biệt tâm kim. Kim Bọ Cạp Vương mỗi khoảng thời gian sẽ mang đến cho bạn một khối vàng. Chỉ số thật sự rất ấn tượng, đặc biệt là kỹ năng tầm kim kia, ai mà cưỡng lại được sức hấp dẫn của vàng cơ chứ. Lâm Vũ tỉ mỉ kiểm tra thuộc tính của bọ cạp thì ngẩn người ra. Trời đất, con bọ cạp này có kỹ năng đào mỏ cấp 10 cơ à. Hắn lập tức dẫn Kim Bọ Cạp vào mỏ khai thác. Đào mạnh lên cho ta. Kim Bọ Cạp vàng cũng không hề chậm chạp, chỉ vài cú đã moi ra một khối vàng to bằng nắm tay. Bạn nhận được vàng 60. Tốt, tiếp tục đào. Đào cho ta đến khi cạn mỏ luôn. Bạn nhận được bạc 100, đồng 30, sắt 90. Hiệu suất khai thác của Kim Bọ Cạp của thật cực cao. Hơn nữa đá vụn ít tí rõ rệt, khoáng sản hiếm lại tăng nhiều, không hổ là kỹ năng khai khoáng của Bảo Ngọc châu Âu. Bất chợt, Lâm Vũ nhận được thông báo, Kim Bọ Cạp Vương đào mỏ quá mức, đã chọc giận cự mã Ngô Công. Từ vách đá trong mỏ bò ra một con rết khổng lồ. Kim Bọ Cạp Vương lập tức lao lên, một phát quấn chặt lấy con rết, chiếc đuôi nhọn xuyên thủng lớp vỏ ngoài của nó, trực tiếp đầu độc khiến con rết chi ách ngay. Sau đó nó không tiếp tục đào mỏ nữa, mà cúi đầu ăn luôn. Thôi được, trí tuệ tối cao vẫn kém trí tuệ cao cấp một chút, dù sao cũng chỉ là bản năng, nhiều lúc vẫn hành động theo bản năng thôi. Muốn ăn thì cứ ăn đi vậy. Một con rết khổng lồ chẳng mấy chốc đã bị ăn hết một nửa, phần còn lại bị đám côn trùng dưới đất gặm nhấm. Bọ giáp vàng và bọ giáp bạc thì chẳng hứng thú. Trong chốc lát cả hang mỏ đầy rẫy côn trùng. Lâm Vũ nhìn thấy rất nhiều đá tích tụ trong mỏ, mới phát hiện ra vấn đề. Hiệu suất của Kim Bọ Cạp quá cao, bọ mộng và bọ giáp vàng kéo CQ không theo kịp tiến độ, gây ra nhiều bất tiện hơn. Hơn nữa giới hạn sản lượng khoảng mỗi tháng chỉ có 10 vạn đơn vị, chưa tới nửa tháng là mỏ sẽ cạn kiệt. Nghĩ đi nghĩ lại, Lâm Vũ cảm thấy phải giao cho Kim Bọ Cạp Vương việc khác mới được. Vườn rau đã có cô ấy trông coi, hồ nhỏ có bạch tuộc lớn trấn giữ, vậy thì để Kim Bọ Cạp vàng đào mỏ buổi sáng, buổi chiều vận chuyển. Khi xong việc ở mỏ thì rảnh rỗi ra rừng nhỏ diệt sâu bọ. Với cấp độ trí tuệ của nó, chỉ có thể làm được những việc đơn giản thế thôi. Ra khỏi mỏ xong, Lâm Vũ nhìn con đường nối từ mỏ về căn cứ. Do CQ đi lại thường xuyên, đã hằn rõ hai vệt bánh xe sâu, làm giảm hiệu suất vận chuyển nghiêm trọng. Muốn giàu thì phải làm đường trước. Thôi, để lúc rảnh hẵng tính. Buổi chiều trời mưa giông, Lâm Vũ vẫn làm việc theo nhịp sinh hoạt hàng ngày. Bất ngờ có thông báo xuất hiện, sản phẩm của bạn đã được đấu giá, nhận được 5 vạn bạc. Thịt bọ cạp của ta được mua hết rồi à? Không biết là vị đại gia nào có khẩu vị độc đáo như vậy, lại kiếm được một món lớn, ha ha ha. Vui quá nên Lâm Vũ cũng ngừng cắt đá luôn. Anh đi vào phòng tắm, chuẩn bị xây một bể tắm lớn, mở bảng xây dựng ra. Trời ạ, tắt thế này sao? Công trình như bể tắm không giống như giường, không thể kích hoạt bạo kích, không có con đường tắt nào cả. Lâm Vũ cắn răng, chọn xác nhận. Trước mắt lóe sáng, trong phòng tắm xuất hiện một bể tắm lớn tuyệt đẹp. Lúc này nước nóng đang từ từ chảy vào bể. Bể tắm sang trọng đến cấp vàng. Tốc độ hồi phục mệt mỏi tăng 40%. Độ sạch sẽ tăng 40%.
tăng tỷ lệ nhận được buff tích cực. Độ thoải mái cũng tăng lên, xem bảng trạng thái, từ 3.800 điểm tăng lên 4.550 điểm. Điểm vệ sinh cũng đạt tới 90. Một bể tắm sang trọng thế này, không tắm thử thì đúng là có lỗi với bản thân. Lâm Vũ cởi sạch, thoải mái tự mình vào bể nước nóng. Bất ngờ có thông báo xuất hiện, do điều kiện vệ sinh của căn cứ gần đây được cải thiện đáng kể. Lãnh địa của bạn được một nguồn sức mạnh thần bí ban phúc. Nhận được hiệu ứng Bắc. Phúc lành mùa màng bội thu, phúc lành mùa màng bội thu, tất cả cây trồng trong lãnh địa lập tức chín đồng loạt. Ồ, thật là một bất ngờ lớn, một niềm vui quá sức tưởng tượng. Toàn bộ cây trồng chín ngay lập tức. Trong vườn rau của mình có biết bao cây trồng, bông vải mới gieo được vài ngày, bao nhiêu cây non cũng chỉ mới trồng không lâu. Lúc này Tiểu Diệp vội vã chạy vào. Chủ nhân, khi con và Tiểu Khâu Tử đang câu cá bên hồ, thì phát hiện tất cả cây hương diệp đều lớn vọt lên rồi. Hơn nữa khi quay lại, hoa trong vườn đều nở rộ, đẹp quá. Đây chẳng phải là phúc lành mùa màng sao? Tiểu Diệp ngạc nhiên thốt lên, rồi chới khựng lại. Lúc này mới để ý đến chiếc bể tắm lớn trước mặt. Ôi, bể tắm đẹp quá đi. Chủ nhân, người đang tắm à? Con cũng muốn tắm thử phải không? Sau này sẽ có nhiều thời gian mà tắm cùng. Giờ thì đi xem vườn rau nào. Cả khu vườn, mọi loại cây đều đã chín hết. Lúa chín vàng, ngô cũng đầy bắp, khoai tây cũng thu hoạch xong, rau xanh và cà chua đều thu hoạch hết. Giá rau hiện nay lại tăng lên. Đợt này có thể nói là lời đậm. Phải nhanh chóng thu hoạch và gieo lứa cây mới. Những cây chín như thế này sẽ thu hút thú nhỏ đến nhìn trộm. Lúc đó, A Đài cũng không thể quản nổi cả mảnh vườn. 3 người chủ đến tớ cùng làm. Trước tiên thu hoạch bên này đã. 3 người ở vườn suốt đến 9 giờ tối. Cuối cùng thu hoạch xong tất cả cây trồng. Và lứa hạt giống mới cũng đã gieo xong. Sau khi tổng kết, hôm nay thu hoạch tổng cộng 35.000 đơn vị của rau trong kho. Trước đây khó mà tưởng tượng được mảnh vườn này lại có thể thu được nhiều rau đến vậy. Lâm Vũ mang từ hầm những loại rau đông lâu ngày ra ngoài, thay bằng 5.000 đơn vị rau tươi mới, đặt vào hầm. Sau đó đưa 32.000 đơn vị rau lên sàn đấu giá. Trời ơi, có người giao bán hơn 30.000 đơn vị rau rồi. Mọi người nhanh tay mà mua. Nhưng chỉ sau vài khoảnh khắc, rau trên sàn đã bán sạch. Thu về trọn vẹn 320.000 bạc trắng. Nghĩ tới ngày mai vẫn còn thu hoạch bông vải và nhiều gỗ nữa, cứ vui vẻ cười ha hả. Đêm đó Lâm Vũ khó ngủ, ngồi bên cửa sổ nhìn lên bầu trời. Giá mà có một ly rượu vang. Anh suy nghĩ liệu sau này có thể làm rán nho, làm rượu vang. Bỗng nhiên ánh mắt anh dừng lại, phát hiện điều gì đó. Bên ngoài tường thành, cạnh hào bảo vệ, hình như có 2 bóng đen đang do dự. Là người. Phúc lành mùa màng thu hút bọn trộm từ bộ lạc gần đó. Chúc mừng bạn đã phát hiện họ. Lâm Vũ lặng lẽ xuống lầu. Lúc này 2 tên trộm đã nhảy qua hào, lén lút tiến về căn cứ. Tháp canh không hề phản ứng, như thể bọn họ đã hòa nhập vào ánh trăng. 2 người này cực kỳ nhanh nhẹn. Tường cao 5 mét, nhưng dưới sức mạnh hợp lực, họ cũng trèo qua được. Nhưng ngay khi vừa chạm đất, họ va ngay phải Lâm Vũ. 2 lưỡi dao song song yêu trong tay Lâm Vũ xoay chuyển. Dao, mỗi nhát làm cho 2 người bất tỉnh. Người đã bị khống chế. Lâm Vũ kéo họ vào nhà tù, lục soát họ một lúc. Quả thật tìm thấy nhiều thứ giá trị. Một miếng vàng to bằng nắm tay, 3 chiếc vòng tay và nhẫn tinh xảo. Còn có một cuốn sách thuật ẩn, kỹ năng đặc biệt cấp bạc. Học xong có thể vào trạng thái ẩn nấp bất cứ lúc nào. Trong trạng thái ẩn nấp, sẽ không bị công trình phòng thủ phát hiện. Đồng thời xác suất bị sinh vật phát hiện giảm 50%. À, còn có thứ này nữa. Lập tức chọn học. Lâm Vũ lại có thêm một kỹ năng. Xem qua thuộc tính của họ đều thuộc hệ nhanh nhẹn, cũng không có đặc tính cá nhân gì hay ho. Quy tắc cũ, nam thì giao bán, nữ thì giữ lại bán cho nhóm của mình. Sáng hôm sau, Lâm Vũ vừa ăn sáng vừa chat nhóm. Tối qua tôi gặp vụ trộm, bắt được một nữ tù binh. Ai muốn mua không? Tôi không cần. Phát hiện mấy thổ dân này chẳng có giá trị gì, lãng phí thức ăn. Tôi cũng tạm thời không cần. Tôi cũng không lấy con mèo chưa thuần hóa trước đó, chỉ còn thiếu chút chống cự thôi. Vậy thì tôi không khách sáo nữa. Giao dịch thôi Lâm Vũ. Hộp giao dịch mở. Lâm Vũ giao hình ảnh nữ tù binh. Giao dịch thành công. Bạn nhận được 15.000 bạc trắng. Mùa hè đã tới mọi người. Mùa thu còn xa nữa không? Sau khi vào đông, nguồn thực phẩm có thể chỉ còn hải sản. Có nên đưa việc xử lý con cáo quái vật lên kế hoạch không? Cuối cùng cũng sắp tới sao? Tôi cũng đang tìm cách. Các bạn nghĩ sao? Nếu tích tiền xây tháp kiếm bên hồ bắn chi S nó có được không? Ý tưởng này có ngu ngốc quá không? Con cá đen lớn sẽ không để bạn bắn thoải mái đâu. Cảm giác hơi ngu thật. Tôi nghĩ ra một cách. Các bạn xem điều 822 trong hướng dẫn thế giới thiên đạo. Mọi người xem xong, phát hiện điều này nói về việc lập nhóm. Thế giới thiên đạo có chức năng lập nhóm. Điều kiện là mở khóa công nghệ khách thăm hoặc lính đánh thuê. Một trong hai thôi. Lập nhóm GS quái thú lớn, vật phẩm rơi ra sẽ nhiều hơn so với khi một mình. Mê mâng, LC chị. Ý bạn là chúng ta sẽ mở khóa hết công nghệ khách thăm trước, rồi tập hợp lập nhóm vào căn cứ của ai đó, cùng nhau tiêu diệt quái cá đen. Đúng vậy. Vật phẩm rơi ra từ cá đen cũng không tệ.
Nếu thuộc lãnh địa của mình mà bị giết, nếu đi đến lãnh địa người khác chia phần, chẳng phải tuyệt sao? Ha ha ha, tôi đồng ý. Tiện thể chúng ta cũng thử làm một con gà, mọi người cũng làm quen với diện tích. Hi hi. Chỉ trong bữa sáng, nhóm nhỏ này đã lên kế hoạch tiếp theo. Lâm Vũ dẫn Tiểu Khâu Tử và Tiểu Diệp đi thu hoạch bông và chặt cây một vòng quanh hồ đủ. Thu hoạch 20.000 đơn vị bông có thể dùng trực tiếp làm quần áo. Nếu có đủ gia thú, con có thể làm thảm sang trọng kết hợp với gia thú. Ha ha ha. Thu hoạch bông và chặt cây, trồng bông và cây chỉ trong 2 ngày. Lâm Vũ cuối cùng hoàn thành xong công việc. 20.000 bông, 30.000 gỗ. Số gỗ này vừa đủ để xây tháp. Lần xây tháp này được dựng ở chỗ nối tường phía Bắc và Tây. Nhân lúc trước kiếm lời một mẻ, Lâm Vũ quyết định xây thêm 2 tháp nữa. Như vậy, 4 phương Đông Tây Nam Bắc của căn cứ, mỗi phương dựng một tháp. Toàn bộ căn cứ trở nên hùng mạnh. Nhìn qua đánh giá hiện tại của căn cứ, 3 tháp và một bếp vừa đủ 5.000. Nhớ lại mấy cú đánh chí mạng gần đây, Lâm Vũ đi ra thảo nguyên. Anh lấy da của trứng rắn đã thu được trước đó. Lâm Vũ thầm niệm một câu trong lòng. Cô đánh chí mạng 100 lần kích hoạt sự sinh trưởng của trứng rắn, hiệu suất tăng 100 lần. Chút sau, trước mắt xuất hiện một con rắn khổng lồ vảy đỏ. Bằng đồng cực kỳ, sức mạnh trưởng thành 50, thể chất 75, nhanh nhẹn 21. Vảy rắn khổng lồ đỏ theo thời gian sẽ rụng ra, thu thập để làm nguyên liệu may mặc và các vật dụng khác. Trời ơi, đồ tốt thế này. Gia nhập rừng rắn chắc chắn sẽ tăng giới hạn chất lượng. Con rắn đi theo Tiểu Hồ Ly và Bạch Tuộc. Sau khi đuổi con rắn đi, cô gái bắt đầu thêm nước vào, chi tiêu thẳng 130.000 bạc, lấy ra song đao ngạc dương vung vài đường. Lâm Vũ cảm thấy tinh thần sảng khoái, cơ thể tràn đầy sức mạnh. Hôm nay thu hoạch khá nhiều, tiếp tục quay lại chặt đá. Ngày thứ 2, Lâm Vũ trong lúc chặt đá, nghe thấy một tiếng vỡ, vội vàng chạy ra xem, hóa ra xe mỏ bị hỏng, đá vết đen và các loại khoáng sản vung vãi khắp nơi. Đoạn đường từ căn cứ tới mỏ thật sự cần lát kỹ càng. Nếu không, chi phí vận chuyển quá cao. Mở trang xây dựng, Lâm Vũ quyết định lát gạch chống cháy dày đặc. Có thể chống cháy, chống mưa, chống đào bới phá hoại, chống ăn mòn. 5 có thể nói là lựa chọn một lần cho tất cả. Anh bắt đầu click xây từng viên một. Cuối cùng, anh không chỉ lát xong đường từ căn cứ tới mỏ, mà còn lát hết trong mỏ. Mua thêm một xe mỏ cho trâu kéo. Đứng trên tường, Lâm Vũ vô cùng hài lòng, nhìn con đường đá mới xây, bỗng nhiên nhớ ra một chuyện, tự mình đi được, địch cũng đi được mà, đường này xây tốt quá, chẳng phải chỉ làm tăng tốc độ di chuyển của đối phương thôi sao? Mà tháp kiếm và xe trang sức của tôi thì chẳng nhận đường. Tháp kiếm thì thôi, xe trang sức cứ nhắm vào địch mà quăng loạn xạ, không phải cũng phá luôn đường của mình à? Nghĩ đến đây, Lâm Vũ mở giao diện cửa hàng, tiêu 10.000 bạc để mở khóa công nghệ bẫy tự động. Rồi mở tiếp một giao diện khác, bẫy này hay đấy. Có loại Pheta và trung lập, sẽ không bị kích hoạt, vậy là người nhà không gặp nguy hiểm nếu lát trên con đường bên ngoài. Địch đi vài bước là lập tức ngã. Hay hi. Lâm Vũ nghĩ liệu có nên bố trí bẫy quanh tường, nhưng sau khi đọc kỹ hướng dẫn, phát hiện ra bẫy kích hoạt theo cơ chế, chỉ có thể đặt trên gạch lát đã lát sẵn. Vòng ngoài tường chưa lát gạch. Trước hết xem qua các loại. Có loại sắt, có loại bạc và đồng, 3 loại có sức mạnh như nhau, loại sắt rẻ nhất. Loại đồng dẫn điện được, kết hợp công nghệ sét cực kỳ hiệu quả, loại đồng quá đắt. Sắt thì chọc chúng người gây uốn ván, mà tôi cần bắt sống, chưa uốn ván tốn nhiều thảo dược. Không tốt cho việc kiếm tiền, là lãnh chúa phải tính toàn diện. Lâm Vũ chọn làm bẫy bằng bạc, xây 10 bẫy cơ khí, cứ 150 m chôn một cái, chỉ cần địch vào phạm 62 m, lần đầu tiên sẽ không tự động nổi lên, đi xuyên qua gạch đá chọc chúng kẻ địch. Sau khi xây xong, tiền chỉ còn 20.000. Nhìn điểm căn cứ, lát nhiều gạch cộng với bẫy. Lần này điểm lên 5.500 cũng được, lần này không tăng nhiều lắm. Chốc lát sau, Lâm Vũ dẫn Tiểu Diệp trở về tầng hầm biệt thự. Tiểu Diệp, may ván này giao cho em rồi. Làm đồ lót nữ nhé. Vải đều có sẵn ở đây, em tự dùng nhé. Ừ, được. Chủ nhân, em muốn chuyển một số hoa phát sáng từ vườn về đây, để nơi này thêm đẹp, và cũng cung cấp ánh sáng. Ánh sáng đốt chói mắt tôi khó chịu. Điều này em nhắc tôi đúng. Ừ, việc di chuyển hoa cũng để em bố trí. Thích sao thì làm vậy, em tạm làm việc ở đây trước. Sau này chúng ta xây hẳn một phòng làm việc riêng, bên trong đầy hoa, được chứ? Em nhớ rồi. Chủ nhân, anh không được thất hứa. Lâm Vũ gật nhẹ, trong lòng lại ghi nhớ video về ánh sáng.